tín hiệu hóa học. Và đây phải có những chất này làm cho nó phát triển lên thì nó mới được nuôi nấng, cho nên đặt là sự sinh học. Tế bào ung thư kích thích sự phát triển các mạch máu mới. Đây. Cái cuối cùng là cái xâm lấn và di căn. Tôi minh họa cái này thì tất cả đồng nghiệp đều biết. Từ cái tế bào nó xâm lấn, nó vào mạch máu, rồi nó ra mạch máu, nó đi khắp nơi thì nó phát triển. Này mà nói nhanh thôi, chúng ta theo hai đường, mạch máu và bạch huyết. Nhưng mà tôi đã có cái hình khác. Hình khác không phải cái ông này dùng, nhưng mà không trong tài liệu thì không có cái này, tài liệu tôi đưa vào ha. Có lý thuyết là hạt mầm nền đất và sự di căn, the seed and soil hypothesis. Hình đây là ông Paget, là ông nhà giải phẫu thời xưa, thời của ông Halsted. Thì năm 888 ông mổ, ông nghiên cứu rồi ông nói nó đi, ung thư nó đi, người ta không tin. Ông nói nó mọc mầm lên cái đất tốt này kia. Đó thì đến ông Fiedler 1984, nghĩa là 100 năm sau thì mới xác định được là có sự di căn. Ông Halsted hồi xưa ông mổ khiếu thật rộng, tốt lắm này kia, không có tái phát, không có này kia. Nhưng mà khi nó có rồi, ông nói không phải nó đi đâu cái khác á. Nghĩa là không biết cái sự di căn. Phải 100 năm sau của ông này, ông mới chứng minh được lý thuyết của ông này. Thì đây, thì cái hình minh họa đây. Như vậy vừa rồi tôi dùng hình ảnh để tôi minh họa, để minh họa 6 cái là triệu chứng cốt lõi. Đấy. Cái thứ nhất, năm 2000 tới năm 2011, cũng trên báo đó, cũng hai người này vào tháng 4 năm 2011 thì tóm lại là 6 dấu hiệu cốt lõi. Cái nói hồi trước đó đúng còn nó, nhưng mà giờ coi lại thì mấy ông đề nghị thêm là ló dạng các cái dấu hiệu khác nữa. Rồi hai cái ông phân biệt cái khác là đặc điểm hỗ trợ. Đây hai đặc điểm hỗ trợ. Tóm lại là hai cái thêm ló dạng trong theo 6 cái, hai cái đặc điểm hỗ trợ vẽ trong hình sơ đồ này. Cái loại nó dẫn như thế này với những biểu đồ. Tôi xin đi tiếp. Thì bài báo 2011 đó là cập nhật quan trọng, nhận định 6 dấu hiệu cốt lõi ban đầu còn nguyên, nhưng mà giờ thêm 2 dấu hiệu đặc trưng ló dạng, rồi 2 dấu hiệu hỗ trợ, vậy là thêm 4 dấu hiệu nữa, gồm lại là đó là nền tảng, thì được trích dẫn 88.000 lần. Thì cập nhật lại đàng hoàng, cập nhật 6 cái rồi tôi vừa trình bày, nhưng mà nó bổ sung thêm 4 cái. Tránh né sự tàn phá miễn dịch. Sau này chúng ta biết là có miễn dịch để trấn áp ung thư, nhưng mà giờ thêm chuyện là nhưng mà không suy xiển, tại vì có thể tránh né được sự tàn phá miễn dịch. Nghe khó hiểu quá, miễn dịch với bao nhiêu cái khác, nhưng mà giờ chúng ta biết cái dòng chảy miễn dịch, nghiên cứu nhiều lắm cái hay của miễn dịch, nhưng mà tới ung thư thì thấy rằng là sự tàn phá miễn dịch, nhưng mà tế bào ung thư có thể né sự miễn dịch, biết bao nhiêu chuyện. Và trong cái phần này thì các tác giả nhắc thêm đây là báo trước tiên liệu và làm củng cố chắc về các liệu pháp miễn dịch ung thư. Thứ hai, rồi tới cái khác là mất sự điều hòa các năng lượng tế bào, nó rối quá. Tôi không nhắc lại, nhưng mà đây thí dụ như là tế bào ung thư thì nó lại chơi lại cái hiệu ứng Warburg, thành ra cái năng lượng tế bào đó nó tăng lên chẳng hạn. Hai đặc điểm mới, hai đặc điểm khác nữa, gọi là viêm thúc đẩy khối bướu. Chúng ta đều hiểu, nhưng phân tích ra bộ gen mà
bộ gen mà nó nói, nhưng mà cái viêm đó là tưởng là chống lại, có đóng góp phức tạp. Rồi rồi cái bộ gen thì bị đột biến, chúng ta gen ung thư thì đột biến ha, mà bộ gen thì nhưng mà bây giờ thì cái gen ung thư thì đã bất ổn và đột biến. Chúng ta nhớ năm 1953 ha, cái cấu trúc xoắn đôi của DNA thì được trình bày, 1962 thì được xác nhận, và từ đó thì chúng ta chiêm ngưỡng nó hoàn chỉnh, nó này kia đủ thứ, không biết rằng là khi mà có lý do gì đó thì nó bất ổn và đột biến và gây ra nhiều thứ. Thì cái chỗ này tôi muốn triển khai nhiều, thêm một chút là né tránh sự hủy diệt của hệ miễn dịch, avoiding immune destruction. Thế sao? Mới đây, ngày 2018, hai ông này được giải Nobel y học về các chốt kiểm miễn dịch. Các chốt kiểm miễn dịch đó là gì? Đây, mới ban đầu thì đây ha. Thì cái hình này để mà diễn tả tế bào ung thư ha. Nhưng mà tế bào T, đáng lẽ tế bào ung thư T đánh tế bào ung thư, nhưng mà tế bào ung thư có lúc nó bị mỏi mệt, không bị được vì có cái ctNA này ha, thành ra nó làm nó mỏi mệt. Cái này là chốt kiểm miễn dịch, tôi vừa dịch chữ đó ha, chốt kiểm miễn dịch. Bên này ha, thì công này ông trình bày chúng ta đã quen rồi, nhưng mà các cái tế bào T mỏi mệt trong cái việc mà chiến đấu vì có những cái này. Những cái này là chốt kiểm miễn dịch thì là gì? Là tại vì có hệ miễn dịch, không lẽ là hệ miễn dịch đánh hết tất cả tế bào trong cơ thể không? Phải có cái gì né nó chứ. Thì né nó thì cơ thể né bằng các cái chốt kiểm này ha. Nhưng mà các tế bào ung thư sao vẫn mượn được cái này để chơi lại đó, thì diễn tả cái đó. Cho nên là cái chốt kiểm dịch này hai ông này nghiên cứu xong đề nghị các cái chất gọi là ức chế chốt kiểm miễn dịch, và nó là hiện giờ là cái liệu pháp miễn dịch ung thư hay nhất ha, hay nhất. Thì tôi ráng kể ra để thấy là cái hay của cái nghiên cứu và cái vận dụng. Hình này ha, mất sự điều hòa chúng ta có thể hiểu được. Tôi xin qua nhanh. Rồi hai đặc điểm khác là cái viêm mà thúc đẩy khối bố. Mình tưởng viêm là nó chống được khối bố, có thật, nhưng bây giờ nghiên cứu sâu nữa, có lúc cái sự viêm đó lại làm tăng cường sự sinh ung thư ha. Hình này các hình ở minh họa. Rồi sự bất ổn và sự đột biến của bộ gen, tôi nói nãy rồi, tìm được bộ gen rồi nghiên cứu rồi hiểu các cơ chế, và cuối cùng thấy rằng là bộ gen đó nó được cần thì nó được sửa chữa đấy, thì nó là như vậy. Nhưng mà có những cái xáo trộn thì nó ra xáo trộn thì nó trở nên bất ổn. Mà khi bất ổn vậy ha, bất ổn vậy là liên hệ với ung thư. Hình ảnh đây tôi không đi sâu vào nữa. Thành ra mỗi cái này các ông tổng kết đưa thêm vào 10 năm, đưa thêm vào mà còn cẩn thận lắm. Vậy thì sao? Chỗ này thì năm đó 2011 đã có ứng dụng rồi. Hai ông đề nghị một cái sơ đồ. Sơ đồ đây, các tính chất đây, các tính chất của ung thư đây, thì những cái chất, có những cái chất phương pháp là ức chế lại ha. Thuốc là ức chế và cụ thể là chúng ta thấy nào, hồi nãy chúng ta có nghiên cứu này, thì tất cả những cái này ha, nó phơi bày cái chỗ hở hay sự hở lưng của tế bào ung thư. Nói nó hở không hỏi hở, muốn bít cái đó lại mệt lắm. Thì cái phương pháp là đánh ngay các cái đặc trưng đó cụ thể ha. Thì ở hình dưới này tôi ghi lại cái tựa của trong tạp chí đó ha, là hai ông này đề nghị nè, là liệu pháp tôi dịch nhắm trúng đích nè ha, nhắm trúng đích trong điều trị ung thư. Trong cái chỗ này
trong chỗ này tôi dịch lại là nhắm trúng đích. Tôi đã đưa cái kỹ nhắm trúng đích này lâu, khoảng 2000, khoảng 2010, 2013. Tại vì nói tiếng Anh thì không được, nhưng mà chưa có ai dịch cả. Thì lúc đó tôi nghĩ là nhắm vào cái mắt các đích nhắm này. Mà bây giờ thì nó có dịp để cho mọi người chia sẻ cái vụ đó. Đúng là nhắm trúng cái đích nhắm. Có nơi người ta gọi là một mục tiêu, nhưng mục tiêu thì làm như nó không thể hiện bằng nhắm trúng đích. Đấy, thì các ông khi mà tổng kết cái này rồi, thì trong cái tổng kết, ông tổng kết luôn các cái liệu pháp nhắm trúng đích này và lại đề xuất và nhấn mạnh thêm. Cho nên đây là một cái mở ra đây. Khi này thì một lát phần sau thì lại có 15 năm sau, ông Hanan ông sẽ nói rằng tôi đề nghị thêm nữa chẳng hạn. Nhưng mà có cái thấy nhắm đúng vô tấn công ha. Tuy nhiên hiệu quả đáng kể trong thời gian ngắn. Ung thư có khả năng thích nghi rất nhanh và biến thể kháng thuốc sớm xuất hiện. Như vậy thì tấn công, vậy thì hay quá đi, tấn công ráo nạo hết mấy cái dùng hết cái thuốc chẳng hạn, khối u sẽ bị hủy diệt, nhưng mà cơ thể không chịu nổi đâu, Thành ra có cách nghiên cứu để phối hợp, tôi gọi là kết hợp nhuần nhuyễn các liệu pháp giúp điều trị hiệu quả. Để nhiên câu này không thì phần sau tôi sẽ trình bày nó nhiều. Nhưng mà vậy thì các bước đi từ từ. Thì trong cái này tôi minh họa cái điều này tôi thường cũng nói với các bạn, nhưng mà trong cái buổi này thì chúng ta đưa nó trở vào cái chuyện là cái hay của cái công trình nghiên cứu này, quy kết hết mọi cái. Thì đây, cái liệu pháp nhắm trúng đích. Đây, nhưng mà về từ lúc đó tôi đặt cái chữ này ra, nhưng mà mới đặt còn có những người khác đặt cái gì hay hay không biết. Nhưng mà sau đó thì nó còn có cái là biotherapy, là cũng dùng cái này, cho nên tôi để là sinh trị. Tại vì sao? Có một lúc tôi viết sách giáo khoa thì tôi mới đề nghị mấy cái phương pháp trị phẫu trị, xạ trị, hóa trị này kia, nhưng mà tới miễn dịch thì lại là và nhắm trúng đích thì là sao? Miễn dịch mà để chỉ trị vô là miễn trị thì không được, phải không? Tôi ngưng đó, tôi dùng chữ liệu pháp miễn dịch. Cái liệu pháp chống Covid thì cũng vậy, nhưng mà sao thì có một cái từ mê man luôn, là cái chữ biotherapy. Đây chữ này chỉ cái targeted therapy và cái liệu pháp miễn dịch nữa, thì là hai cái này ra chữ này ha, biotherapy. Thì giờ tôi mới giải thích lý do vậy, nhưng mà hiện giờ chúng ta vẫn dùng này. Có người là bớt chữ nhắm đi ha, nó dường chữ trúng đích không, tôi cũng thích. Nhưng mà có người nói liệu pháp đích ha, nó làm như nó không ổn ha. Cái đó là tôi tạm hơi nhận xét như vậy. Thì về cái này nó rất lớn, là các đích nhắm phân tử các đặc trưng của ung thư. Vậy thì tế bào ung thư đây hay là tế bào hư đi thì thành tế bào ung thư, thì nó ra mấy cái tính chất chúng ta vừa bàn nãy giờ và còn nữa. Nhưng mà trong cái phần liệu pháp nhắm trúng đích thì có lúc làm nó gọn lại như thế này. Những cái chúng ta vừa nói đây, xác định rõ nhiều cái hình này ra nhiều, phải không? Thì cái hình này là tôi mượn sách nhưng mà tôi thay đổi rồi, đánh vào cái đánh vào cái đột biến ha, đúng, đánh vào gen đột biến đúng ngay nó thì trúng đích ha. Đánh vào đó thì nó ra liệu pháp nhắm trúng đích. Thì nhân cái này ha, tôi dùng những hình ảnh minh họa những kinh nghiệm này kia, và cái lúc này thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái liệu pháp này tôi dùng chữ là nở rộ liệu pháp nhắm trúng đích. Quả thật năm 2000 năm 2000 ờ, năm 1998, trước đó 1997 thì hai cái thuốc này
nhất là thuốc trastuzumab điều trị ung thư vú đây ha. Rồi có thêm cái 2002 này mà bây giờ kể ra rồi kể còn nữa mà tôi không để dài quá, quá trời quá đất, quá trời quá đất. Vậy thì là cái gì, là nở rộ chứ gì nữa, phải không? Bằng từ những nghiên cứu tổng hợp lại mà ra như thế. Đây thì tôi chiếu hình và dùng rất nhiều loại ung thư, một lát nữa thì tôi thêm nữa chẳng hạn. Như vậy thì cái hình này chia sẻ các đồng nghiệp mà thú vị quá. Nhiều đồng nghiệp nay đã nắm cái bảng này rồi, nhưng mà trong cái buổi trình bày hôm nay, cái quá trình phát triển đó, thì cái này lồng vô để chúng ta cùng thấy nở rộ. Rồi cũng nở rộ đó, tôi đưa thêm vài cái bên đây. Thì ông này là người ông tìm ra cái HER2 đó ha. Hình vẽ minh họa thì áp dụng qua điều trị ung thư vú đây ha. Điều trị ung thư vú đây, đánh vào cái HER2 ha, đột biến. Thì đây, và chúng ta vừa chiếu ra rất nhiều. Một cái khác rất thú vị là đánh vào cái đột biến của cái gen HER2 ha, rồi được biết. Nhưng mà đến tôi để cái năm mà không nhớ năm cho chứng tỏ đàng hoàng, thời gian sau mới đây thôi, 2011 thì chuẩn nhận trastuzumab điều trị carcinoma dạ dày tiến xa và hợt dương. Dạ dày thì đâu có biết được, mà sao biết có nó đây thì không biết là cơ quan nào nhắm vào nó và đánh, thành nó mới ra cái chuyện này. Nhưng mà không phải chuyện chơi suy nghĩ, mà là FDA, từ lỡ FDA đàng hoàng vào năm đó. Cho nên ung thư bao tử mà có biểu hiện quá đáng ở hạt 2 ở 20%. Ông này đề xuất và nghiên cứu, thì tôi thấy ông trình bày ở Âu Châu, thì tôi mới là nói chuyện với ông và nói đề nghị một công ty, nhưng mà tôi đề nghị sang Việt Nam trình bày cái này, tại cái này hay quá. Thì chuyện này trước mắt chúng ta thôi. Như vậy ha, để minh họa cái gọi là hallmark của ung thư. Về sự sinh mạch hồi nãy nói đó, thì cái ông này nổi tiếng về đời ông đau khổ. Ông là một bác sĩ phẫu thuật, nhưng mà ông nói rằng là cái ung thư nó sinh mạch. Đây là cái phát đồ của ông đây, diễn tả nè, bị ung thư nè, đây nó thành ra rất là to nè nha. Và ông nghiên cứu và ông đưa cái thuốc điều trị cái này, sao người ta cười ông, nhưng cuối cùng sau 30 năm thì xác nhận rằng là cái người này nói đúng, có thuốc liệu pháp ức chế sự sinh mạch. Tôi đặt là chữ này, tôi dùng chữ là kháng sinh mạch, thuốc bevacizumab, tên thường gọi Avastin. Rồi sau có những cái khác chặn sự sinh mạch đi. Đây, sự sinh mạch nhiều quá, tế bào ung thư. Nhưng mà ung thư thận không được tìm được thuốc điều trị cho đến những năm này thì mới bắt đầu có thuốc này dùng ức chế V-shape rõ ràng. Rồi sau có tới đây 5 thứ thuốc để điều trị ung thư, mà trước kia thì không có thuốc gì hết. Thì đây là cơ chế là kháng sinh mạch trong một tính chất chúng ta bàn hồi nãy. Chót nhất, tôi lấy một thí dụ chót nhất thì nhắc lại cái này. Hồi nãy tôi nhắc lại cái này ha. Ông nói rằng tế bào ung thư như là hạt mầm, tới một chỗ nào tốt thì nó mọc lên ha, vậy gọi sự di căn. Ông này nhấn mạnh điều đó nhưng mà không chứng minh được. Ông này 100 năm sau mới chứng minh được. Thì tôi cũng hân hạnh được gặp ông này, nói chuyện với ông vài câu thôi ha. Nhưng mà giờ mới nhắc lại thì cơ chế chúng ta chiếu đây. Nhưng mà vận dụng nó gì ha? Vận dụng nó gì? Phẫu trị, hóa trị, xạ trị, nhưng mà còn liệu pháp nhắm trúng đích nữa. Vậy nó nằm trong nguyên lý điều trị tra mô thức. Thôi cái ung thư này hồi trước tôi chỉ có mổ thôi. Sau này thì rộ lên nhiều thứ, mới là tôi làm cái hình này đây. Cái hình này là ung thư hình vẽ đàng hoàng, ung thư đại trực tràng giai đoạn 4, hết làm gì được, dùng xạ trị, dùng hóa trị,
ha, dùng mổ và dùng liệu pháp nhắm trúng đích. Cái này đây thì gom lại, nó là liệu pháp điều trị nhắm điều trị đa mô thức. ha. thì, thì bao nhiêu thứ đó, thì tôi gom cái này, những hình ảnh này là tôi lấy thí dụ chỗ khác, nhưng mà trong những quá trình nghiên cứu và theo dõi thì hôm nay tôi mới gom ra cho cụ thể, chứ nói không thể mà tôi nhìn thấy quá cụ thể. Đó là đợt thứ hai 2011, hai ông, giờ còn có một ông à, một ông là năm này, một ông là ông này, còn ông này thôi. Tôi coi lại coi, vậy thì ông kia tiêu tùng rồi, năm nay là 84 tuổi, nhưng không biết còn sống không, nhưng mà 82 tuổi còn. Tôi coi lại ha, nghĩa là chắc là nghỉ ngơi khỏe, không phải như tôi mà bị bác sĩ Tuấn nè ha, biểu trình bày cái bài đó, trình bày bài đó, một cái bài cực lắm, mình học hỏi nhiều nữa mà ha. Nhưng mà nói nhưng ông này còn sống, ông kia còn sống, nhưng một mình ông này làm, ông trẻ hơn, ông trẻ hơn, thì ông gom lại hết. Ông gom lại theo kiểu của ông, nó cũng cái dấu hiệu này, vòng tròn này, trong này nhiều lắm, lặp lại từng cái thì mất công. Nếu là 2022 thì Hanahan cập nhật lại các dấu hiệu đặc trưng được đó, nhưng mà cái chiều hướng mới chút ha, hiểu biết đủ thứ chuyện, rồi thêm này kia, thì 2022 có 11.000 trích dẫn. Thì khi mà cái 22 đó ra thì tôi coi lại, thì có một điều rất hay là tháng Giêng đó ha, tháng Giêng đó có một bản là thích lắm, tán tụng lắm, tôi trích lại đó. Năm mới đem đến một chương mới trong cuốn sách thiêng liêng của sinh học ung thư. Coi mấy cái vừa rồi là cuốn sách thiêng liêng ha, của khoa học sinh học ung thư. Và các dấu hiệu này, cộng đồng khoa học chào đón nồng nhiệt phần mới nhất của Thiên Sử Thi. Nhiều nhà nghiên cứu chia sẻ niềm phấn khích ha, khi thấy lĩnh vực tìm tòi được xác nhận là một trong những nền tảng của sinh học ung thư. Đây trích đàng hoàng, trích hoàn đàng để mà thấy là ta thích thú về cái này, mà việc mặt khoa học. Và như thế thì ông này ông nhận là ông dùng chữ là cũng đặc trưng đó, nhưng mà những chiều hướng mới, trong đó đề nghị nhiều lắm, nhiều lắm, nói ra một lát nữa thì tối mặt. Nhưng mà trong cái bảng nè, trong cái bảng đó ha, thêm mấy cái điều mới nè, thêm mấy cái điều mới nè. Mấy điều mới có gì? Tế bào lão hóa ha. Bên này có một chỗ hay lắm, mở khóa tính co giãn kiểu hình. Tôi mê cái này lắm, không biết diễn tả làm sao, lát sát nói chút xíu. Đây ha, đây thì có cái khác, tái lập trình không đột biến, ngoại di truyền. Ngoại di truyền là ngoài di truyền đó, nhưng mà có hai cái này chúng ta nghe nói hiểu liền ha, là các microbiome đa dạng. Tôi dùng chữ này thay dùng chữ hệ sinh vật, nó là microbiome đa dạng. Đây nhiều thứ lắm, trong đó thì ông này ông trình bày nè, trong một đó đưa cái này vào, rồi nó đây dùng cái hình này diễn tả đủ thứ ra của tác giả, thì chúng ta mới để ý cái hệ sinh vật nó hay mà đa dạng, chỗ ruột chỗ này chỗ kia đều có hết đó. Lúc nữa bên này thì nói tế bào già đâu có làm gì nữa, không sao. Không, không, này và cái sau nhấn mạnh là các tế bào lão hóa coi chừng có vai trò trong việc chống lại ung thư, nhưng mà coi chừng có thể giúp đỡ ung thư, bị các cái tế bào ung thư ở trong môi trường nó dụ. Chữ ông dùng như thế thì chỗ này nghe thấy lạ không, mà thú vị không, thì tôi nhấn mạnh cái chỗ đó. Cho nên ha, bên này cái này thì nói về tính dẻo kiểu hình, cái kiểu hình và sự bị phá vỡ nhiều thứ, nhưng mà tóm chung như thế này là thường
tế bào rồi tới biệt hóa rồi nó phát triển vai trò của nó. Nhưng mà tế bào ung thư thì sao? Tránh được sự biệt hóa và mở khóa được cái gọi là tính dẻo kiểu hình để tiếp tục phát triển, khóa lại ha, gọi là khóa lại. Nhưng bây giờ không khóa lại mà mở ra tính dẻo kiểu hình. Dẻo là dẻo nhẹo đó ha, ra đủ thứ hết, bớt biệt quá, nhiều biệt quá, ít biệt quá gì đó, lung tung beng. Sư tôi xin lỗi trong hợp này dùng chữ lung tung beng. Tế bào ung thư hay quá đi, ghê quá đi, nhưng mà phải nói hay quá đi, biến chuyển vô cùng, thì nó gom vào cái tính chất thế này. Cho nên mở khóa, đây là cái khóa nè, mà mở khóa ha. Rồi thì có tái lập trình nữa thôi, không nói qua mệt lắm. Nhưng mà các microbiome đó, thì cái hình biểu tượng đây nói là những đóng góp to lớn với sức khỏe bệnh tật của con người được công nhận. Một số vi sinh vật có thể bảo vệ hoặc gây hại cho sự phát triển, tiến triển và đáp ứng điều trị. Nghĩa là phức tạp lắm chứ không phải chơi. Hồi đó giờ lúc sau này, thí dụ đi học thì tôi mới biết rằng có microbiome này, rồi uống biolactin rồi nói mọi người đó. Nhưng mà bây giờ đi sâu vô nữa nó giúp ha, nó giúp cơ thể, nhưng mà nó cũng có thể phá cơ thể, đưa ra một điều rất lớn ở chỗ này, microbiome. Đó, đây là diễn tả mấy vi sinh vật. Cái nữa là tế bào lão hóa có một vai trò phức tạp nổi lên như một hướng điều trị mới. Canh chừng coi tính toán chứ không phải lơ mơ đâu, thấy tưởng thường chúng ta đâu có ngờ được ha. Nhưng mà đây là các nhà khoa học tổng kết, sửa đổi, tổng kết đàng hoàng. Đó, cái hình chiếu thêm đó, hai cái đó nhắc vào. Tóm lại là sao? Thêm nhiều dấu hiệu đặc trưng, cân nhắc rồi. Tôi kể ở đây rồi viết lại tiếng Anh luôn này kia hết, là của cái ông này vừa rồi. Ha. Ông một mình ông, nhưng mà trong các bài báo cáo ông nói lúc nào ông cũng nói ông và ông kia. Ha. Đây, phút chót tôi lại thời gian đi sâu vào và nghĩ vậy thì cũng hơi tốn thời gian, nhưng mà tôi nghĩ là các đồng nghiệp cũng sẵn sàng. Thay vì bác sĩ Tuấn nói là tôi nói về cái lễ, cái kỷ niệm lễ ngày hôm nay, thì các phần này thêm một chút, tôi chuyển các điều này ha. Đây, chót nhất ngày 16 tháng 4, 16 tháng 4 2026, mới đây thôi, mới khoảng chúng ta hôm Tết là nghỉ ngơi là chúng ta, thì tôi suy nghĩ cái này mà cũng một tác giả đó thôi, chắc là ông kia lớn tuổi rồi để một mình ông lo ha. Thì trong này diễn tả bằng mấy cái hình, tại cái bài nhiều lắm và có một số hình thôi, còn hình khác thì tôi minh họa. Thì cái này cái hình trong cái bài mới hình một đây ha. Đó. Thì các cái tính chất hồi nãy kể lại, nhưng mà gọn bớt một chút, mấy kia tách ra khác để phân biệt, gọn một chút ha. Trên này tôi chiếu ra đây ra bản tóm tắt chín khả năng riêng biệt, thu thập khác nhau ở các giai đoạn khác nhau của quá trình phát triển và tiến hóa của khối bướu. Cái chữ khối bướu đây có người chưa quen. Tôi thấy thường anh em dùng chữ khối u thì đúng quá rồi. U bướu thì cũng như nhau ha, như nhau, nhưng mà ở trong Nam thường nó có bướu ha, cái bướu của con bò, cái bướu con này kia, hay là cái bướu cổ ha. Thì cái từ mà thường ngoài Bắc dùng thì là khối u. Đúng, chữ khối u nó từ chữ oncology, onco của ông Galen, là một cái cục, một khối. Thì trong cái đặt tên bệnh viện ung bướu ha, thì trước đó thì là trung tâm ung bướu, trước đó thì là khoa ung bướu bệnh viện Bình Dân. Tôi là trưởng khoa. Thì giáo sư Dương Quang Trung nhắc tôi, có cái gì hay không, có cái từ gì hộ không? Thì tôi đã suy nghĩ lâu rồi. Hội nghị về suy nghĩ là có chữ oncology. Oncology là onco là cái cục bướu, cục u đó ha. Mà dính tới cái này không phải là vậy là lành đâu, nó có thể ác trong đó, thì đưa chữ ung vô, thành ra ung bướu.
chữ ung ưu thì đưa vô được ưu thì nó trùng lắm. Thành ra là tôi đề nghị chữ ung bướu thì nó ra khoa ung bướu. Thì giáo sư Dương Quang Trung nói chữ này làm dùng nó đi ha. Nói ung thư người ta quen, người ta sợ lắm ha. Nhưng mà không phải ý vậy không, mà thật ra là nó có nghĩa của nó oncology, onco ha. Thành ra chữ bướu, chữ u như vậy, cho nên khối u thì thường quen dùng, nhưng mà tôi lại dùng chữ khối bướu, nó cũng đi theo cái ung bướu đó. Lý do vậy xong ở đây tôi đề chữ ung bướu. Thứ hai là nè, tôi dùng chữ khối bướu hay là khối u ha, khối bướu hay khối u đó. Thì cái hình này tổng hợp của những cái hình trước, và đặc biệt ở trong này hay là cái lõi ha, cái lõi của cái ung thư ha. Thì có nhiều hình khác nhau vô đây lắm ha. Nhưng mà nó gồm những cái cũ và lưu lại những cái điều có và bổ sung thêm. Thì đó thì tôi tóm tôi gọi là cái cập nhật của ông Han một mình ông nóng hổi quan trọng ha. Thì là gì? Khuôn khổ hallmark tiếp tục đóng vai trò nền tảng trong nghiên cứu ung thư, tổng hợp dữ liệu trong nhiều thế kỷ để hướng dẫn các liệu pháp nhắm trúng đích và kết hợp. Trong này tôi sẽ giới thiệu các bạn chữ khuôn khổ hallmark. Chữ này là tới ý nghĩa cái đặc trưng thôi tiếng Anh, nhưng mà tới hai ông thì đưa vô này thành ra một cái cách đưa của ông, nó thành ra hallmarks of cancer, rồi biến thành nó là một cái khuôn khổ, một cái quan điểm, concept. Cho nên là có khi dùng chữ khuôn khổ hay chữ quan niệm, không thôi là sau này tới lúc dùng chữ cũng chữ đó, nhưng mà tôi lại mượn một cái đồng nghiệp dùng chữ giàn giáo. Là một nhà xây thì phải có dàn dựng lên đó. Thì mấy cái đó nó mấy từ đó xin giới thiệu. Thì tóm lại cái 2006 mới nhất ở đây như thế này thì có chữ này. Cái này là các dấu hiệu cốt lõi, khỏi nói nữa, hồi nãy vẫn còn. Nhưng có 4 chiều kích của ung thư ha. Đây là kể ra 4 chiều, đi sâu vô mắc công lắm. Nhưng mà sự chi phối thần kinh cũng được đưa vô, các tế bào truyền tải vô của vi môi trường đưa vô, lát tôi triển khai đó. Và mấy cái hệ thống đó, nó tương tác với nhau thành như vòng tròn, nó xoay nhau chẳng hạn. Đấy, thì ý nghĩa là vẫn còn cái ý nghĩa vai trò nền tảng trong nghiên cứu ung thư ha. Vậy thì khung lý thuyết này là bản đánh giá hơn 25 năm về khái niệm ban đầu, nhấn mạnh tầm quan trọng của những khả năng này ở các mức độ khác nhau trong hầu hết các dạng ung thư ở người, hầu hết ở người, chứ không phải nói hết ráo. Thì tóm là hỏi cái mới có gì ăn? Thì trong này tôi xin phép tôi nói tiếp. Đây, một cái hình của tác giả đây ha. Thì là bây giờ, hồi nãy thì mấy cái vòng thôi ha. Bây giờ nè, có mấy cái vòng tròn này, có mấy cái vòng tròn này nè. Nhưng mà trong này là tóm hết mấy cái đặc trưng đã có hình tượng chúng ta thấy rồi. Nhưng mà có những cái vòng tròn này thì tôi mới ráng ghi ra chứ tôi nói không hết được. Vòng tròn A ha. Vòng tròn A là cái này nè, là các đặc trưng đó còn đó. Vòng tròn B là các tính chất kiểu hình kiểu hình. Vòng tròn B ở đây, B ở đây ha. Rồi vòng tròn C, các tế bào truyền dấu hiệu đặc trưng của y môi trường là ở trong này đây ha. Rồi tất cả nó trộn với nhau và các tương tác toàn thân ha. Hồi nãy mấy lần trước là vẽ hình riêng lẻ, nhưng bây giờ ông đưa một khái niệm vô, nếu mình thấy thì như là rất triết lý, nhưng mà thật là nó uyển chuyển ha. Mà nếu nói ai theo trưởng thì là đạo pháp đó, những chiêu thức đó ha. Thì đúng rồi, cho nên là tôi đọc cái này nha, mà tôi ráng gọn lại, ráng suy nghĩ lắm nhưng các đồng nghiệp chia sẻ thôi. Dòng A, các dấu hiệu đặc trưng ung thư, những khả năng sinh học cần thiết một tế bào bình thường phải đạt được để thành ác tính là nhiều đây đó. Thứ hai, B, tính chất kiểu hình hỗ trợ nhiều thứ lắm, những cơ chế cho tế bào ung thư ha. C, các tế bào trong vi môi trường, ở này là vi môi trường nè ha. Hồi trước là coi thường nó lắm, nhưng mà
một hệ sinh thái phức tạp. Các tế bào bình thường trong khối u bị các tế bào lừa, lừa, tôi nhấn mạnh, hoặc điều khiển để phục vụ cho chúng. Đó, chúng ta sẽ có cái hình, nhưng mà trong này nhiều thứ lắm, nhưng mà tránh là tế bào ung thư, nhưng mà nó lừa mấy khác, lôi cuốn mấy khác. Thì cái chỗ này hay quá đi, các mối tương tác, mấy cái vòng tròn này nó tương tác với nhau. Đây, các chất kiểu hình nè, cái hình đầu nãy đó thì tóm lại đó là gom mấy cái này lại với nhau. Tới hình dần cái hình thôi cũng thấy rất là nhiều chuyện, các dòng trường này. Nhưng tôi đi tiếp là có chỗ này ngộ lắm đó. Tôi xin nói này, đây là cái vi môi trường, micro environment, là cái này. Nhưng mà giờ cái vòng tròn để diễn tả từng khúc, các nguyên bào sợi, các neuron thần kinh, các tế bào miễn dịch, tế bào miễn dịch, các tế bào nội mô, các tế bào lão hóa ở đây gom chung cái này. Mà các tế bào ung thư thì nó tránh là nó ở trong này, nó dụ dỗ, tác giả nói vậy đó, các đại thực bào luôn, hay miễn dịch nè, đủ thứ gom lại thì là tế bào truyền dấu hiệu đặc trưng của cái TME, là cái môi trường đó. Đây nè, tôi xin đọc chỗ này là tác giả dùng, mà sau này tôi nghiên cứu, tôi đọc rồi tôi mới hiểu được đó. Thành ra tôi phải dịch lại. Vòng tròn xoay quanh là mấy cái vòng tròn này nè, diễn tả khái niệm ung thư không phải là một tập hợp các tế bào đơn độc, mà là một cơ quan phức tạp nơi các tế bào ung thư chi phối và được nuôi dưỡng bởi một hệ sinh thái gồm nhiều loại ung thư bình thường khác hoạt động sai chức năng. Tế bào bình thường hoạt động sai chức năng là bị tế bào ung thư ảnh hưởng rồi. Sự tương tác này, rồi dùng chữ sự tương tác này là chìa khóa cho sự tiến triển về sự kháng trị của ung tâm. Bao nhiêu cái mông lung lắm, rất hay, nhưng mà gom lại và cách diễn tả đó. Đây, cái vi môi trường khối bướu mà trong 2011 đó thì ông có đề vô rồi, là cái nhìn giản lược về môi trường khối là trong cái nhân nè, tế bào ung thư không. Nhưng mà bây giờ sau này ta đã nghiên cứu nhiều thứ lắm. Tôi lấy cái hình 11 năm trước để diễn tả, đã nhìn nhận cái này rồi nó thay đổi cái này. Thì nhắc lại cái liệu pháp nhắm trúng đích điều trị ung thư chúng ta cũng đã biết là đã nói rồi, nhưng mà tôi nói sâu hơn một chút. Thì ở đây liệu pháp nhắm trúng đích, nhưng mà cái này quan trọng lắm. Hai cái yếu tố sinh ung mà đánh là có một cái thì đâu được, thành ra phải đánh bằng nhiều cái kích thích hoặc tiếp cận hệ mạch máu, thì phải đánh cái này, nó là đây. Bên này phá hủy miễn dịch, có cái immune checkpoint inhibitor là thuốc ức chế chốt kiểm. Này tôi cũng đã nói nhiều, nhưng mà ở đây thì để trình bày nằm trong cái này, có thuốc ức chế chốt kiểm miễn dịch, immune checkpoint inhibitor, thì dùng nó bằng những cái tiến bộ này. Phía bên này thì lại cũng cái khác nữa, cũng giống vậy, nhưng mà khác một chút xíu về cái mất tính toàn vẹn của bộ gen, thì nó đòi hỏi khó khăn lắm. Ở đây ta có các chất ức chế, PARP chẳng hạn, thì diễn tả bằng này. Thì như vậy liệu pháp nhắm trúng đích, đa đích, phải dùng đa đích, đa đích, và như vậy nè, đây nè, thuốc đổ vô nhiều chỗ gọi là đa đích. Tôi cũng diễn tả cái này, đa năng và đa đích. Tôi dùng cái hình này đây, thì tôi mượn hình này, nhưng mà chữ này thì tôi đề nghị tôi dùng thôi. Thành ra có khi là nó chưa phù hợp thì không biết. Bên này liệu pháp đa đích cũng vậy, cái tuyến giáp hay cái gan, cái này kia như thế này, dùng một thứ là hai thứ, thì nói chung lại là nhiều cái lắm.
tôi gọi là đa đích và đa năng, dùng hình ảnh minh họa. Hai cái này của tác giả này, nhưng mà đi phụ theo cái này, tôi dùng cái này để minh họa. Ức chế chống kiểm miễn dịch thì cái này có cái là cái cua của tôi, nhưng mà cái này tôi thích nói lắm. Đây là chúng ta đây là các cái chốt kiểm miễn dịch đây ha, và có phương pháp điều trị. Hai ông này được giải Nobel đây vì ổng đề xuất ra cái ức chế chốt kiểm nè ha, chốt kiểm miễn dịch nè là cái này đây, và hai ông được giải Nobel. Thì từ cái đó sau này nó mới ra cái là ức chế chốt kiểm miễn dịch. Thì mới năm 2020 chứ không phải 26 nha. Bao nhiêu đây? Hồi trước mới có nhiêu đây thôi, mà giờ bao nhiêu đây? Ức chế chốt kiểm kinh khủng. FDA của Mỹ xác nhận mới nói được rằng cũng phát triển, gọi là thành tựu nóng hổi. Không biết nói ai rồi, nó nóng hổi thiệt. Đấy, thì bên đây cái hình này là của tác giả đây. Ông nói về cái tương lai của này, nhưng mà ông cũng nói thuốc ức chế chốt kiểm miễn dịch, tránh né sự tấn công của hệ miễn dịch. Cái ức chế kiểm đây là các chốt kiểm miễn dịch. Thì đây phải dùng cái này chẳng hạn. Thì tôi nói nhanh, tôi gom lại, nhưng mà các anh chị, các đồng nghiệp cũng đã thấy được là cái tầm hoạt động lớn quá, cái mức thành tựu quá hay. Đấy. Rồi chỗ này tôi nói, hồi trước tôi mổ một cái ung thư vú, mổ theo ông Hastet, rồi không có thuốc gì, không gì cả, đủ rồi. Thì đúng là có trường hợp tốt, thiệt tốt, nhưng mà có những trường hợp thì nó xấu. Vậy thôi, chịu thôi. Tôi nhớ cái thời đó cho tới bây giờ thì sau này trong các quá trình tiến triển đó, tôi mới đưa cái chuyện này là ông Hastet, ông mổ sư tổ rồi ha, đoạn nhũ tận gốc cắt hết ra, kết quả tốt lắm ha. Thì các thành tựu đó cho trước năm 1975 thì ở đây, nhưng sau 1975 thì hai ông này đăng bài báo ha, là từ đây cho tới đây chẳng hạn ha, là điều trị ung thư vú mà các thành quả cột mốc nó gồm có phẫu trị bảo tồn, có tamoxifen, rồi có trastuzumab, liệu pháp chống đối đầu tiên chẳng hạn, sinh thiết hạch đến các cộng lại hết. Thì sau nói thế giới là tới lúc này thì còn phẫu thuật Hansted, nhưng mà sau đó thì là nó cái khác, mẫu nhỏ cho thuốc này kia. Thì ông này ông mới làm một bài là ông Umberto Veronesi. Tôi có chụp hình với ổng, tôi đi vào hội nghị là tôi coi ổng là sư phụ, nói chuyện sư phụ. Thì 100 năm lặng lẽ theo phương pháp của ông này rất hay rồi, nhưng mà rồi bùng nổ là như thế này đây. Còn bây giờ thì tôi lấy thí dụ này, lúc đó mà bùng nổ vậy, bây giờ bùng nổ kinh khủng bằng cái những diễn tiến chúng ta biết. Thì ông này thì tôi tôn ông làm sư phụ, tại ông là sư phụ của mọi người, rồi tôi theo, rồi tôi dạy các đàn em. Nhưng mà sau thì tôi phải chuyển sang ông này là bảo tồn, và các phương pháp này thì ông này tôi coi là phụ Veronesi. Mà cái câu này, breast cancer timeline quiet 100 years and then boom, im lặng dùng thứ đó hoài, tới sao nổ lên, cái bùng nổ. Đấy. Tôi dùng cái hình này. Giờ bị điều trị ung thư chúng ta đều biết. Thì tôi gom có một bước tiến dài trong 50 năm, bùng nổ các liệu pháp này. Đến là hai cái này tôi nói nhiều nhất ha. Để mà nói rằng là một thứ không đủ mà do nhiều thứ mới kết hợp lại. Vì thế lưỡi dao tia xạ, thuốc men, có thêm sinh trị. Đó, tôi mới giải thích chữ sinh trị đây. Hai cái này là sinh trị, có thêm sinh trị, nhưng mà phải hài hòa, tối ưu, đi vào hướng ta bàn nãy trước đó ha. Tại như thế thì ở đây tôi lại nhắc lại là tôi đề nghị chữ phẫu trị, phẫu trị. Xạ trị thì có nhiều người biết là tôi đề nghị chứ nó gọn lắm. Thì chữ hóa trị thì thường dùng có thêm chữ liệu, thì tôi bớt đi thì hóa trị, nhưng mà không miễn trị được ha.
rồi bao nhiêu cái khác nữa. Nhưng liệu pháp chống trúng đích tôi vừa giải thích, mũi tên đánh đúng vào đó. Liệu pháp miễn dịch, ức chế chốt kiểm, này, gom lại có bao nhiêu đây. Rồi ở một cái thời đại chúng ta cũng theo được thế giới về chuyện này, thì tôi mới vừa đây thì tự nhiên có cái là trong lòng cảm động, là tôi mới đi thăm một viện bảo tàng ở Sài Gòn mình đây ha, thì tôi thấy được cái hình tượng Phật Bà Quan Âm nghìn mắt nghìn tay, mà cái này bản sao thôi, bản chánh nó ở Bắc Ninh lận, tôi chưa thăm đó, chụp hình Phật ngàn tay ở bảo tàng lịch sử. Thì tôi nói phải ngàn mắt ngàn tay, cũng như là những điều chúng ta mổ bao nhiêu phương pháp bao nhiêu phương pháp để mà phối hợp lại. Thì như vậy chúng ta ở một thời điểm như này, cho nói tâm linh một chút, cái hình đó minh họa hay là cái thực tiễn chúng ta minh họa cái hình đó một điều tốt đẹp vô cùng thôi. Tôi xin mạo muội đưa cái hình như thế, mạo muội thôi. Rồi gì liệu pháp đa mô thức đó, tôi chiếu sơ đồ đó, giờ chúng ta hiểu được hết thì những phương pháp nó đều đáp ứng hết ráo ha. Và liệu pháp đa mô thức đây thì tôi có một bài báo năm 2019 kỷ nguyên liệu pháp đa mô thức trong điều trị ung thư. Vậy thì kết luận lại 25 năm trôi qua, khuôn khổ hallmark, chỗ này tôi ngưng lại, cái chữ hallmark là cái chữ đặc trưng hay gì đó dùng, nhưng mà khi hai ông này dùng cái chữ hallmark of cancer rồi cái gì đó là biến nó thành một khuôn khổ, một khuôn mẫu, một dàn giáo xây dựng cho cái nghiên cứu về ung thư. Cho nên cái chữ khuôn khổ hallmark đó ý nghĩa nó khác, tôi đóng ngoặc kép lại, vẫn là một trong nguyên tắc tổ chức có ảnh hưởng nhất trong nghiên cứu ung thư. Hallmark tiếp tục soi sáng cái nhìn sâu sắc về sinh học đến đổi mới điều trị, nhắc nhở chúng ta rằng ngay cả căn bệnh phức tạp nhất cũng có thể nhượng bộ các khuôn khổ khái niệm chung để thống nhất khám phá. Có nghĩa là chúng ta có thể thắng bệnh ung thư, nhưng mà vậy lại diễn tả bằng cách đó ha, là có thể nhượng bộ các khuôn khắp khái niệm chung để khám phá thống nhất, bao gồm các nhà khoa học, bác sĩ lâm sàng, bệnh nhân và cộng đồng rộng lớn nữa. Rất vui mừng trước tiềm năng định hình, định rõ lại chữ này thì tôi đề xuất vô định hình nghiên cứu trong tương lai và thúc đẩy những tiến bộ mới. Nhưng mà tôi xin cái kết luận này thì tôi mượn của bài báo của trong báo cái ban biên tập của báo Cell Hallmark of Cancer 25 năm hướng dẫn khám phá và điều trị, để chứ không phải là ý tôi chỉ thêm bớt một chút xíu thôi, nhưng mạo muội không dám để không, mà phải để cho mình mượn cái đó. Như vậy thì kết lại cái gì? Cái hình này ha, hình này bông rất là thơm, bông rất là thơm, trái rất là to, chúng ta thấy đầy đường bây giờ. Nó là hoa hay là cây vô ưu ở trong chùa và nhiều nơi ở thành phố, là Phật tịch diệt ở dưới gốc cây này, ý rất là lành. Thì tôi đem cái ý lành chung, tôi chụp hình này, tôi chụp hai hình này nữa, sen đỏ, sen trắng, sen vàng, cũng là sen, cũng ý lành hết trong cái phần ta trình bày hôm nay. Và tất cả nó cho tương lai, thì là tôi chụp được hình đi, mấy nhỏ cười cười, tôi chụp hình nhờ tôi đưa vô đây thì nó gom lại gì để mà đúc kết Xin vỗ tay, nhưng mà chưa hết, còn thêm chút xíu nữa. Xin vỗ tay. Mừng cái này. Nói mệt quá. Nói. Thì nó thì uống được hả? Cho tôi 5 phút nữa. Trưởng ban tổ chức bác sĩ Tuấn nói, tôi nói trời ơi, mấy chục phút nói chuyện không đủ. Bác nói, thầy muốn nói nhiêu nói, không, xin 5 phút thôi. Đây, thì vậy, nay là 41 năm thành lập bệnh viện ung bướu, trung tâm ung bướu, và những người đầu tiên đó trong quản lý đó thì chỉ còn có tôi. Sau đây thì còn nhiều người, giám đốc như bác Phạm Xuân Dũng, bác sĩ Hoàng Minh ở hết, quá hay, và nhiều trưởng khoa đồ. Nhưng mà
còn lại ban đầu có mình tôi, thành ra tôi mới nhìn lại và nói như thế không phải riêng cho ung bướu. Anh giáo sư giám đốc bệnh viện Trung ương Huế có đây ha, anh chủ tịch hội ung thư Bùi Diệu có đây ha, anh giám đốc bệnh viện ung bướu Hà Nội có đây, anh Bùi Viên Quang. Lúc mà tôi ấy thì được bệnh viện nó nói kêu tôi tới chỉ tôi coi cái bảng bệnh viện ung bướu thành phố Hồ Chí Minh, có bệnh viện ung bướu Hà Nội ha. Rồi anh Tô Minh Nghị, ảnh ở cái chỗ mà ngay bây giờ người ta có cái đảo Hòn Khoai, nhiều chuyện lắm, nhưng mà anh có máy xạ trị ha. Tô Minh Nghị ở Cà Mau và ở Trà Vinh, không phải ở không phải còn Rạch Giá nữa, giờ là An Giang, hồi trước là Rạch Giá. Anh Hàn Quốc Tuấn, giám đốc bệnh viện ung bướu có chỗ Hà Tiên, chỗ này mà tính chắc 2 năm nữa mình đi ra cái chỗ hay ho đó chàng, có đây, có máy xạ trị chẳng hạn. Nhiều chuyện tôi kể từ người cha, tôi xin kể thêm người nữa, nhiều quá kể không hết. Anh Khai, gọi anh Khai, giám đốc bệnh viện ung bướu Cần Thơ, mới vừa có máy đầu tiên xạ trị gia tốc xịn và đương lắp một máy nữa, và năm tới nữa có thể là 2-3 máy nữa, quá tình hình vui vậy. Nhưng mà trong những nơi đó thì phải nói về trong các chuyện đó thì tôi ở ung bướu rồi, thứ hai là đi khắp nơi, có dịp đi khắp nơi để mà sâu sắc, để hiểu, để chia vui với anh em. Nơi nào có máy xạ trị gia tốc mới gì đó thì tôi giọt xuống, nơi nào có hội nghị tôi giọt xuống chẳng hạn ha, để nhắc lại là đây là một chỗ kỷ niệm về những cái bắt đầu đó. Thì tôi có mấy hình tôi chiếu đó, thì cái buổi đầu đây, này 40 năm là nói năm ngoái đó, năm nay 41 ha. Rồi tới này, cái hình ban đầu đây đó, người nào nhìn quen sẽ thấy rất nhiều người. Cái này ban giám đốc của trung tâm ung bướu, rồi cái người trưởng thượng của tôi đây ha. Rồi cái đó thì giờ chỉ còn một người trong ban giám đốc lúc đó, lúc đầu tiên đó. Rồi bao nhiêu cái hình thức thay đổi gì đó thì của bệnh viện ung bướu, một cái hình chiếu thôi. Thứ hai là cái cơ sở 2 của bệnh viện ung bướu có bác sĩ Tuấn hiện giờ giám đốc, trước đó thì là bác sĩ Phạm Xuân Dũng đã đóng góp để xây dựng nó nhiều lắm. Thì cái hình tôi chiếu đây, nhưng mà trong đó nó có cái hình ở đây là những cái lớp ung thư ung bướu ha. Ờ, đầu tiên ung bướu đầu tiên ở của bệnh viện này. Áo đây còn những cái này có người đã qua đời, có người đi chỗ khác, có người còn, nhưng mà hình ảnh chúng ta cùng xây dựng chung trong cả nước ha. Hình ảnh này những ngày hôm trước, và hình ảnh này chụp ở cơ sở 2. Ở đây hội ung thư Việt Nam thì tôi xin mỗi năm có cái bài báo chung hết kỷ yếu, nhưng mà khi tôi tôi lo cho hội ung thư Việt Nam thì làm thành ra cuốn này, một năm 7-8 cuốn. Đấy, dạ giờ vẫn tiếp tục nói chung vậy. Hội ung thư Việt Nam có thầy Ngô Tung Liên, không phải thầy Phạm Thị Liên, ở đấy ha. Và anh em những người này có mặt còn non choẹt hết. Đây tôi biết có một người là bác sĩ giáo sư Cung Thị Tuyết Anh, không biết này có đây không biết ha. Nhưng tôi kể hình sửa 35 năm kỷ yếu ha. Hai ông chủ tịch, phó chủ tịch, ông này là giám đốc bệnh viện ung bướu, trung tâm ung bướu trong bệnh viện ung bướu. Đây hai phó chủ nhiệm bộ có tôi với anh Đức và tổng thư ký. Và hiện giờ thì ngồi dưới kia anh phó giáo sư ha, Bùi Diệu, giám đốc của chủ tịch hội ung thư Việt Nam. Tôi ké cái là chủ tịch hội ung thư 10 mấy năm trước, và hiện giờ là chủ tịch danh dự. Và cái hình này chiếu chúng ta, tất cả chúng ta đều vui, của chúng ta, đóng góp chúng ta mà, gắn kết dài lâu, chung sức chung lòng, làm cho nhẹ gánh ung thư. Không phải chiến đấu chống ung thư, mà làm cho nhẹ gánh ung thư. Và ở đây ngó lại hết thấy đủ.
Rồi nhắc lại nhờ những quan hệ quốc tế, tôi chiếu hình sơ bộ đi Pháp là những cái nơi tôi gặp gỡ những ông bạn ha. Nhờ cái này mà tôi có khái niệm ban đầu, nhờ cái viện Gustavussi mà có ông giáo sư đầu tiên trưởng giám đốc bệnh viện đó ha. Trong cuốn một lát nữa tôi sẽ chiếu hình là La Maladie Cancéreuse năm 1968. Trong đó ông nhấn mạnh là phải có mổ, phải có xạ, phải có hóa, lúc đó chưa có mấy kia, để làm cơ sở cho phòng chống. Từ trước tôi đọc những cái đó, lúc mà xây dựng mạng lưới thì ý nó thấm vào đầu, cho nên ở cái viện Gustavussi đấy ha. Ở đây hội UICC, ở đây có một hình UICC của các đồng nghiệp có tôi đây ha. Đây năm 1974 tôi dự hội nghị cái UICC, năm sau đó 10 năm UIC tôi cũng dự đây. Tôi gọi là theo cái dòng chảy, nhờ những dòng chảy này, nhờ những cái liên lạc này mà học hỏi nhiều và nắm bắt. Cho đến bây giờ có bạn nói là có bài mới của thầy đó, có bài mới đó 226 đó. Tôi nói đâu cái nào, tôi coi lại liền, mà nó vô đi thì ráng vô, lại theo cái tinh thần của các thầy đây. Anh này thì là anh này là UICC. Hình sau là cái ông hồi nãy mà tôi mới vừa kể đó, Veneresi. Đây ông Hồ là già hơn hết mấy ông này, ông đã qua đời rồi. Ông chủ tịch hội ung thư Hồng Kông, ông là người khai sáng mở ra cái vấn đề là ung thư vòm hầu đấy ha. Ở đây chủ tịch ASCO ông Bonpon ha. Đấy, anh em đi hội nghị ở đây. Martin Pica đã từng là chủ tịch ECHO, thì qua này tham khảo những liên lạc, và những người này thì ung bướu đều có mời tới. Rồi tầm nhìn mới ló dạng đã trình bày rồi, tôi nhắc lại đi với cái này. Ông Hippocrates mô tả con cua, nhưng mà nói trị không hết đâu. Đúng vậy, bao nhiêu đó cho đến bây giờ 50 năm nay mới cái dùng chữ tầm nhìn mới ló dạng. Và trong cái trình bày này thì tôi thấy như hai ông này góp phần sự hiểu biết về ung thư nhiều lắm. Thành là chẳng hạn nhờ có cái thời cơ mới đó mà mới ló dạng tầm nhìn mới, biết sớm trị lành. Bông mai đây, tiểu thử ung thư sớm đây, và ý lành đây, làm cho nhẹ gánh. Thì tôi tóm chung lại đó là có ngọn đuốc soi đường, phòng ngừa, phát hiện, điều trị, chăm sóc, giảm nhẹ chung hiện giờ đã có. Thì sao cho nhẹ gánh ung thư, người người chung sức chung lòng mới xong. Tôi rất vui khi mà mỗi năm có hội thảo ung thư một lần ở đây và nhiều nơi khác. Nhưng mà khoảng mới gần đây thôi, bác sĩ Phạm Xuân Dũng và bác sĩ Tuấn tổ chức ngày kỷ niệm, cũng là ngày hội thảo luôn. Như thế này nó gom, nó ấm cúng, là cái hay đóng góp vào mọi chuyện phát triển ha. Cho nên chỗ này có chữ là đây nè, nó ta là mượn quốc tế này, chung sức chung lòng ha. Sao cho nhẹ gánh ung thư chứ không phải chống ung thư, người người chung sức chung lòng mới xong. Đây thành ra là tôi nói, có người nói trời ơi năm nay họ gặp năm ngoái, thầy 81 tuổi rồi mà thầy xong thầy đi nhiều vậy, còn sức vậy. Nó đi khỏe hơn, và mình đi mình nói thì tiếp tục mới nở ra bằng chứng ra đây. Đấy. Cái này phương châm tôi đã nói từ lâu. Bác sĩ ông chủ tịch hội ung thư hiện giờ ha, là anh giờ thường nói với tôi là phải ung thư biết sớm trị lành, phải phổ biến. Ảnh đốc thúc tôi nữa. Thì đây gồm là ung thư biết sớm trị lành, chần chờ bệnh trễ dễ thành nan y, cái hình minh họa đó, và có những ngọn đuốc soi đường đó. Hình này một cái hội nghị gom anh em hội ung thư lại ha, thì tôi muốn dùng cái chữ đặng nói rằng sao cho nhẹ gánh ung thư,
người người chung sức chung lòng mới xong. Cái hình giơ tay lên bắt tay là hình của tổ chức UICC chẳng hạn ha, nhưng nó gồm ý nghĩa để gửi gắm chung cái chuyện chung của chúng ta ha. Rồi có hình là dính giấy tờ thì tôi có cảm khái là tôi đưa vô. Cái ông này hồi nãy là Pierre Denoy, ông này là ông thầy của thầy tôi là giáo sư Đại Hoành, ông truyền nghề, ông dạy dỗ, ông thầy tôi, ông đưa lại cho tôi cái cuốn này. Cái cuốn này là của cái ông thầy này Pierre Denoy, tặng ông La Maladie Cancéreuse, in năm 1968, cũ lắm. Nhưng mà những khái niệm cơ bản, ông đã từng là chủ tịch UNCC, ông từng xây ra bản sắp hạng này cho tôi qua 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 Pháp. Tôi điện thoại liên lạc muốn thăm ông nói rồi biết là học trò của học trò tôi ha, nhưng mà ông không có ở đó mà ông ở nơi khác, không gặp được. Một năm sau thì ông qua đời. Nhưng hôm nay tôi muốn chiếu lại để cung kính nhớ là những bậc thầy là ông này Pierre Denoy, viện Gustavussi, viện lớn nhất nước Pháp đây. Nhưng mà ông này nãy tôi nói rồi đó, tôi có gặp ông. Cái cuốn này ra năm 2007, cái bài báo 2000 của ông đó thì ra năm 2000, trước cái này ha. Thì tôi có đọc cái này rồi tôi gặp ông, thấy ông báo cáo, tôi có chào ông cái, nhưng mà ông đi nhanh quá không kịp chụp hình thì nói khai lại hình ông này ha. Ung bướu học lâm sàng, cái chữ ung bướu đó nó là chữ oncology. Khi tôi đi hội nghị tôi mới biết và mới được giải thích này tôi mới hiểu, cho nên tôi chuyển nó thành cái chữ ung bướu học ha. Mà ta nói khối u hay là khối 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 bướu gì cũng được, nhưng mà tại sao tôi ưa dùng chữ khối bướu hơn? Giờ cái gì người ta cũng nói trời ơi, cái đó như là một khối u ác tính ghê gớm lắm. Thành ra cái chữ mà khối u ác tính nó ám ảnh ghê lắm, phải không? Nó ám ảnh nhưng mà nó không phải như vậy, cho nên tôi ưa dùng, tôi dùng chữ khối bướu, nhưng mà là khối bướu khối u thôi. Rồi đây những cuốn sách tôi có nhiều lắm, những cuốn sách dày như thế này, thế này à, vô mệt lắm, ráng vô. Nhưng mà cái này, cái bài hôm nay thì là hai ông này đưa những cốt tủy đó vô. Và tôi có cái hình khác nhỏ xíu, cẩm nang phòng trị ung thư, là sau này kiến thức bằng tiếng Pháp, tiếng Anh, nhưng mà phải chuyển thành tiếng Việt cho mọi người. Thì tôi để ké vô cái là có đóng góp. Đây, bức tranh phòng trị ung thư, thêm màu tươi sáng, thêm màu tươi sáng, thêm người tươi vui. Đó là rất là tặng nhau trong lễ kỷ niệm này. Và tôi cũng xin lỗi là ráng gom gọn mà không gọn được, thành ra là nó theo như bác sĩ Tuấn nói nhiều nói, tôi gom lại bớt, mà cũng là dịp được chuyển tải và chia sẻ những cái điều, những cái chuyện mà chúng ta học, chúng ta làm, và chúng ta sẽ học và chúng ta sẽ làm nữa. Xin cảm ơn mọi người, chúc sức khỏe mọi người hôm nay. Vâng, xin cảm ơn giáo sư Trinh Hùng. Thưa các đồng nghiệp, tuy là quá giờ nhưng mà chúng ta cũng phải thấy rằng là giáo sư Trấn Hùng rất là tâm huyết và cho một cái tổng kết sau nhiều năm của các tác giả về vấn đề nghiên cứu cơ bản. Và chúng tôi cũng nghĩ rằng đây là một cái tài liệu mà cũng mở ra cho cái hướng điều trị hiện tại và trong tương lai. Và tôi nghĩ rằng còn nhiều thách thức. Để đảm bảo thời gian, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu cái báo cáo thứ hai là tầm soát ung thư trong giai đoạn mới của tiến sĩ giám đốc Diệp Bảo Tuấn. Xin kính mời tiến sĩ. Dạ, kính thưa các thầy các cô, tiếp theo chương trình tôi sẽ trình bày một bài về à, tầm soát ung thư trong thời đại mới. Thì phần này chúng ta sẽ bàn về vấn đề tầm soát ung thư của thế giới đang làm gì và có gì mới trong vấn đề tầm soát trong thời gian sắp tới.
Thì chúng ta nhìn lại cái bức tranh về sức khỏe tại Việt Nam chúng ta, hiện nay dân số chúng ta là trên 100 triệu dân rồi. Tuổi thọ trung bình chúng ta là 73,3, tăng 1,8 tuổi so với năm 2000, cách đây 26 năm. Chi phí y tế hiện nay chiếm khoảng gần 5% GDP của cả nước, và nước chúng ta hiện nay được phân loại là quốc gia có thu nhập trung bình thấp. Thì trong hiện tại cũng như là trong thời gian tới, chúng ta thấy rằng là cái tháp tuổi của Việt Nam chúng ta theo hướng là già hóa. Hiện giờ chúng ta đang ở mức độ là dân số già hóa với khoảng 11% dân số Việt Nam là trên 60 tuổi. Và trong theo dự đoán thì năm 2025 thì chúng ta phải bước vào giai đoạn là dân số già. Về bức tranh về gánh nặng ung thư tại Việt Nam theo số liệu Local năm 2025, ta thấy rằng là cái số mắc mới hiện tại mỗi năm là khoảng 180.000 ca mới mỗi năm. Số ca tử vong là 120.000, số này cũng rất cao so với thế giới. Và số ca hiện mắc, tức là tính chung prevalent trong 5 năm thì khoảng là hơn 400.000 bệnh nhân ung thư đang hiện hữu. Thì thực trạng thì ung thư vẫn là nguyên nhân tử vong. Trước đây là đứng hàng thứ hai tại Việt Nam chúng ta. Và theo một nghiên cứu từ năm 2016 thì một trong lý do mà khiến cho tỷ lệ tử vong do ung thư của chúng ta cao đó là tỷ lệ bệnh nhân khi đến khám tại các cơ sở y tế ở giai đoạn 3, 4 rất là cao. Theo thống kê thì từ 50 tới 80%. Số này rất cao. Và chúng ta sẽ làm gì để giảm số này xuống? Thì về giới thì ở nam giới chúng ta thấy rằng là các loại ung thư hàng đầu vẫn là gan, phổi, dạ dày. Nữ giới thì là vú, phổi, đại trực tràng. Tỷ lệ tử vong ở nam giới có xu hướng cao hơn đáng kể so với nữ giới. Nhưng mà sau đại dịch thì câu chuyện lại khác đi. Hiện tại trên thế giới, ung thư là nguyên nhân tử vong do bệnh đứng hàng đầu, chứ không phải là tim mạch nữa. Mỗi ngày trên thế giới có hơn 26.000 người tử vong do ung thư. Trong đó bệnh do tim mạch chỉ có 25.840 trường hợp tử vong do bệnh tim mạch mà thôi. Chúng ta thấy thì 5 bệnh lý không lây nhiễm là nguyên nhân tử vong của 70% trường hợp tử vong trên toàn thế giới, trong đó đứng đầu là ung thư. Sau đó bệnh tim mạch, đột quỵ, đái tháo đường và các bệnh COPD. Thì để chúng ta thấy rằng là ung thư đang nổi lên là nguyên nhân tử vong do bệnh hàng đầu, không chỉ cho thế giới mà cả Việt Nam chúng ta. Xin qua cái slide này. Thì chúng ta làm gì? Thì ở châu Âu người ta cho rằng chính sách cải thiện kết cục cho ung thư thì có tính khả thi, không quá khó. Chúng ta phải ngăn ngừa thông qua thay đổi lối sống. Chúng ta phải tầm soát, phát hiện bệnh sớm và cải thiện điều trị ung thư bởi các nghiên cứu, bởi các phác đồ mới. Và cái tập trung nhất là vẫn là tầm soát, phát hiện sớm để làm sao giảm cái bệnh nhân tới khám ở giai đoạn muộn, để giảm cái chi phí điều trị, giảm cái tỷ lệ tử vong cho người bệnh ung thư. Thì trong những năm qua thì chúng tôi có dịp tham gia đoàn nghiên cứu của thành phố tại Nhật về mô hình Nisenok. Thì mô hình này hiện nay thì chúng ta cũng đã áp dụng rất nhiều. Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng là mô hình Nisenok ở Nhật ra đời từ năm 1954, đó là cách đây hơn 70 năm. Và lúc đó thì cả thế giới đang điều trị bệnh, còn ở Nhật người ta áp dụng mô hình này để chăm sóc bệnh nhân ngay từ khi chưa mắc bệnh. Chữ Nigen là con người, chữ Đốc là sự sửa chữa tàu biển, với triết lý rằng là mỗi con tàu định kỳ hoặc là trước khi ra khơi, sau khi ra khơi, dù không bị hư cũng phải vô sửa chữa tàu. Và giống như con người,
dù không bệnh cũng phải nên khám sức khỏe định kỳ hàng năm để làm sao phát hiện bệnh sớm. Đó là cái triết lý của mô hình Nizinok tại Nhật. Và tại Nhật hiện nay thì có hơn 1.700 cơ sở thu hút khoảng hơn 3,7 triệu người tới khám sức khỏe định kỳ hàng năm. Và đây là cái thống kê từ tháng 4 năm 2016 tới tháng 3 năm 2018, trong vòng 2 năm thôi. Thì đây là số liệu, đây là cái số bệnh nhân được kiểm tra, và đặc biệt là sau kiểm tra thì có những trường hợp nghi ngờ, và sau khi xác nhận lại thì chúng ta thấy rằng là ví dụ như chúng ta thấy ung thư đại trực tràng thì tỷ lệ phát hiện ung thư đại trực tràng qua tầm soát bệnh sớm thì chiếm tỷ lệ là 13,7 trường hợp trên 1.000 dân. 1.000 người tới khám thì phát hiện được 13,7. Ung thư vú thì 1.000 người tới khám thì phát hiện 13,3. Số liệu này rất là cao. Chúng ta nghĩ rằng nếu mà chúng ta không làm công tác này thì 13 người này sẽ đi về đâu? Sẽ tới bệnh viện ở giai đoạn rất trễ. Thì mục tiêu và đề xuất mô hình Nizinok tại Việt Nam chúng tôi có đề xuất thì hiện nay thì chúng ta nên phát hiện sớm ung thư khi bệnh chưa có triệu chứng lâm sàng, và phát hiện bệnh ở nhóm nguy cơ cao liên quan tới lối sống, và xác nhận tình trạng sức khỏe. Cái này mà thành phố cũng như cả nước chúng ta đang làm, đó là lập hồ sơ sức khỏe cho người dân trên địa bàn. Thì bên cạnh đó chúng ta cần có một quy trình làm việc hết sức chặt chẽ, không chỉ là xét nghiệm. Chúng ta cần phải chủ động hơn trong công tác phòng ngừa, trong công tác tầm soát cá thể hóa cho từng đối tượng, và phải liên tục, không phải cắt ngang một thời điểm mà phải theo dòng đời, và tích hợp nhiều liệu pháp. Ở các nước thu nhập trung bình thấp như chúng ta thì khó khăn vẫn là vấn đề nhân lực, là vấn đề hạ tầng, công nghệ, tài chính và các cái chuẩn tích hợp bệnh không lây vào chăm sóc sức khỏe ban đầu. Nhưng mà may mắn ở Việt Nam chúng ta thì chúng ta thấy rằng trong thời gian gần đây, chính sách chiến lược của nhà nước chúng ta cũng như tại các tỉnh thành thì đều theo hướng là tập trung vào tầm soát, khám sức khỏe định kỳ hàng năm, thậm chí là miễn phí cho người dân để làm sao phát hiện bệnh sớm hơn. Đặc biệt các bệnh nguy hiểm như bệnh ung thư, bệnh tim mạch. Thì nói về Nizinok thì Nizinok là một chương trình khám tự nguyện, tức là không bắt buộc, và có trả phí. Trả phí này thì có thể cơ quan trả phí hoặc người dân trả phí. Thì ngoài ra thì Nhật cũng có các chương trình khám bắt buộc cho các đối tượng như là khám học đường, khám cho người lao động, khám kiểm tra sức khỏe. Và cái Nizinok này nó có nhược điểm, đó là khi khám tự nguyện vậy thì là số liệu số liệu nó không tập trung, do phân tán ở nhiều cơ sở. Bây giờ chúng ta bàn về kỹ thuật cao trong tầm soát thì có gì? Hiện giờ thì có hai vấn đề. Một là cách tiếp cận khi khám tầm soát cho người dân thì sinh thiết lỏng có vai trò gì không? Thì theo các nghiên cứu hiện nay thì về mặt lý thuyết thì xét nghiệm máu tìm ctDNA và tế bào bướu lưu thông giúp tầm soát đa ung thư cùng một lúc. Tuy nhiên, các nghiên cứu cho thấy rằng là hiện nay sinh thiết lỏng nói chung chưa phải là phương pháp tầm soát ung thư thường quy cho đa số ung thư. Chỉ có một cái trường hợp đó là ung thư đại trực tràng ở người nguy cơ trung bình thì có thể có xét nghiệm chuyên biệt. Và các xét nghiệm máu phát hiện đa ung thư vẫn đang giai đoạn nghiên cứu triển khai và chưa được phê duyệt bởi các tổ chức uy tín. Thành ra thì chưa có khuyến cáo thực hành lâm sàng chính thức để dùng thường quy và không thay thế các chương trình tầm soát hiện nay. Còn AI thì trong phiên chút xíu đây, trong cái phiên kế tiếp thì chúng ta sẽ bàn tiếp về AI trong chẩn đoán hình ảnh. Thì chúng ta thấy AI tích hợp vào hệ thống chẩn đoán hình ảnh rất là tốt, giúp cho hỗ trợ bác sĩ chẩn đoán một cách nhanh chóng, chính xác, giảm sai sót và tăng tốc độ. Thì hệ thống AI ngoài ra còn ứng dụng trong nhiều cái phương pháp khác ngoài phương pháp chẩn đoán hình ảnh, như nội soi tiêu hóa, như trong CT scan, vân vân.
Thì tóm lại, ung thư hiện nay vẫn là gánh nặng bệnh tật hàng đầu trong nhóm bệnh nhân không lây, và chăm sóc sức khỏe ban đầu chuyển dịch từ điều trị sang phòng bệnh, phát hiện bệnh sớm như chiến lược của quốc gia chúng ta. Mô hình Nisinok điều chỉnh theo hướng tầm soát cơ bản toàn diện cho các bệnh không lây, đồng thời hướng tầm soát chuyên sâu ung thư cho các nhóm nhân số theo nguy cơ đang thực hiện, và hiện nay có nhiều nghiên cứu, có nhiều ứng dụng khoa học có tiềm năng có thể ứng dụng vào kỹ thuật cao trong tầm soát ung thư. Phần trình bày của chúng tôi đến đây là hết. Xin trân trọng cảm ơn sự lắng nghe của quý thầy cô và đồng nghiệp. Xin chân thành cảm ơn tiến sĩ Diệp Bảo Tuấn đã chia sẻ cho chúng ta những cái khía cạnh tầm soát ung thư. Thì vấn đề tầm soát ung thư là một trong những cái gọi là vai trò quan trọng trong cái kiểm soát bệnh ung thư. Thì cái xu hướng chúng ta cần phải đẩy mạnh các cái chương trình tầm soát. Thì thông qua bài báo cáo cũng gợi ý một số cái định hướng mới, đặc biệt là ứng dụng cái AI cũng như là cái ctDNA dần được nghiên cứu để làm sao cái vai trò của tầm soát nó được hiệu quả hơn. Để tiếp theo chương trình, xin trân trọng kính mời giáo sư Misenko đến từ Đại học Hồng Kông báo cáo về cái xu hướng phẫu thuật ít xâm lấn ung thư vú tam âm trong kỷ nguyên điều trị chu phẫu với miễn dịch. Xin trân trọng kính mời. Hello. Good morning, everyone. This is Dr. Michael Ko from University of Hong Kong, and it's a great honor and pleasure to be here in Ho Chi Minh City. And yeah, thank you for the invitation. So today, this morning, I'm going to have a very brief talk on the trends of minimally invasive surgery for triple-negative breast cancer in the era of perioperative immunotherapy. So these are the disclosures. So this morning I'm going to keep the talk very brief and concise. So I'm going to divide the talk into three parts. The first part is an overview of neoadjuvant therapy, followed by an update of post-neoadjuvant surgical treatment, and then immunotherapy with ablative treatment. And I'm going to talk about the beauty of synergy of the two modalities. So first of all, the overview of neoadjuvant therapy. So as we all know that systemic treatment before surgery, we call it neoadjuvant therapy. And the aim, first of all, is to improve the local regional control of the cancer before surgery, but also we can improve the breast conservation so that a lot of ladies can have their breast conserved after the neoadjuvant treatment. And of course, most importantly, the ultimate aim is that we want to improve the survival outcomes. There are examples of neoadjuvant therapy, including giving neoadjuvant chemotherapy alone. This is the very old school of management. But of course, nowadays, as we have heard from our speakers this morning, combination with anti-HER2 treatment, this is nowadays considered a gold standard for HER2-positive breast cancers, but also for triple-negative breast cancer, which was once considered a very aggressive tumor. And nowadays, we can make good use of the immunotherapy, for example, the Keytruda. And neoadjuvant therapy, as said, it is a systemic treatment before surgery, and therefore, two important components here as a surgeon. First of all, we need to monitor the treatment response. And for us, we do monitor the treatment response in the clinic, mainly by bedside ultrasound, what we call point-of-care ultrasound these days. And we monitor the patient's tumor size from time to time, making sure that the tumor is shrinking at the level that we're accepting. If this, like a non-responsive tumor, for example, during the neoadjuvant chemotherapy or other systemic treatment, we might need to intervene early. And secondly, we need to do a proper reassessment imaging, because point-of-care ultrasound is not replacing the conventional mammogram, ultrasound, or even MRI after the neoadjuvant treatment. And therefore, we always have to do a reassessment imaging to restage the disease before the surgery. So what should we do and when should we do neoadjuvant therapy? First of all, indication as said,
locally advanced breast cancers, those advanced T stage, advanced N stage, I'm not going to dwell into details of the protocol of neoadjuvant therapy because it takes another 5 lectures or more to elaborate. But I'm going to talk about principles. So first of all, locally advanced breast cancer, advanced T, advanced N. And then particular immunohistotypes, those aggressive tumors such as HER2-positive breast cancers or triple-negative breast cancers, these are the aggressive bad tumors that we know. And these are the tumors that are quite responsive to lots of different systemic treatments. And last but not least, of course, improved breast conservation. And therefore, as you can see from these principles, breast imaging and core needle biopsies are the prerequisite of a good pre-neoadjuvant planning. We want to know the T stage information, want to know the N stage information, and of course, we also want to know the immunohistotype of the tumor, the ER, PR status, the HER2 status, and in particular, for triple-negative breast cancer, we want to know the PD-L1 expression, just in case we want to give immunotherapy. So at the moment, neoadjuvant versus adjuvant therapy, there's no a single trial that can prove that neoadjuvant is better than adjuvant in terms of survival outcomes. However, there are lots of good benefits of neoadjuvant therapy. First of all, it allows better local regional control of the disease because those cancers that we're treating are, I would say, either aggressive or locally advanced. So if we can allow a better local regional disease control prior to the surgery, this is one advantage. Of course, we can also preserve the breast better. And most importantly, I would say for neoadjuvant treatment, the most important advantage is that we can monitor the treatment response in the patient's body. We can monitor the patient's response to the treatment that we're giving. If the patient's not responding good enough, we might need to give additional therapy. So pathological complete response, PCR, is a surrogate marker for good prognosis, as we all know. And for those non-PCR patients, there's a need for additional treatments after the surgery. So PCR, pathological complete response, this is a surrogate marker for survival and prognosis. This is all proven in the literature. However, the PCR rate varies from immunohistotype to another immunohistotype. Those luminal cancers tend to behave poorly in terms of neoadjuvant systemic chemo, etc. But for example, triple-negative breast cancer, HER2-positive breast cancers, these are the aggressive tumors, but these are the tumors that we want to target with chemotherapy. These are the rapidly proliferating cancers. As you can see from the table here, with the addition of pembro, for example, it improves, even further improve the PCR rate from 50% with chemo alone to 65% with the additional pembrolizumab after the addition of immunotherapy. And same token, HER2-positive breast cancer, as you know, nowadays, the dual blockade, trastuzumab, pertuzumab also adds on the benefit of improving the PCR. So this is a figure that I have cropped from a journal, Lancet, and published 9 years ago, summarizing different treatment strategies for different immunohistotypes, luminal cancers, triple-negative breast cancers, HER2 breast cancers. Of course, as said, these are the advantages of neoadjuvant therapy. However, as you can see, only 9 years, we are seeing rapidly evolving landscape for neoadjuvant treatment with the introduction of new modalities. For example, the immunotherapy for TNBC, as I kept mentioning this morning, it is considered a gold standard these days, at least in my institution or in lots of different hospitals in Hong Kong, but it's not even mentioned in this schematic diagram, and therefore you can see how rapid the evolvement of the neoadjuvant therapy it is nowadays. So what is immunotherapy? There are different types of mechanisms for immunotherapy. For example, monoclonal antibodies, the anti-HER2 treatment, but today I'm going to focus mainly on the immune checkpoint inhibitor. So immune checkpoint inhibitor, the PD-1 and the PD-L1 pathway. So the PD-1 is the receptor, okay? It's expressed on the activated T cells, B cells, those immune cells, etc. And act as a checkpoint
to dampen the T cell activation. And the PD-L1 is the ligand expressed on tumor cells and various immune cells. And this overexpression of the PD-L1 in the tumor cells bind with PD-1 and dampening the immune response of the host to the cancer. So the whole mechanism is that, for example, in TNBC, there's an overexpression of PD-L1, and this is a common phenomenon, and this binds to the PD-1 of the activated T cells, and therefore weakening the host immunity towards the cancer. And therefore, the PD-1 inhibitors, for example, pembrolizumab, acts as the blockade, preventing PD-1 to bind with PD-L1, restoring the cytotoxic activity of the immune cells. And this is especially true in very immunogenic tumors, such as those TNBCs with very high levels of tumor-infiltrating lymphocytes. And of course, we know that having immunotherapy alone is not enough, and therefore, usually we need to combine with chemotherapy to increase the release of the tumor antigens to improve the efficacy of the immunotherapy. So immunotherapy usually used together with chemo. So key clinical trials on the PD-1 inhibitors. There are different types of examples, but of course, the most famous one, I would say, of course, the KEYNOTE-522, everyone's talking about that. Phase 3 trial, and a very good, promising key outcomes findings, and we found increased pathological complete response and event-free survival, and these two are the single most important endpoints when we're talking about oncology treatment, and is currently approved as a neoadjuvant use for triple-negative breast cancer. So quickly, then, I would like to give you an update on the post-neoadjuvant surgical treatment. As I'm a surgeon, I would like to spend a little bit more time on these. So breast surgery options after neoadjuvant chemotherapy, of course, we divide it into the breast, we divide it into the axilla. For the breast, of course, we can still do mastectomy as the patient wish. The patient might want a peace of mind, for example. They might still want a mastectomy, even with if the tumor has shrunken a lot. But then, for a majority of patients, they might want to preserve the breast. So breast conserving surgery with oncoplastic technique is one example. And for the axillary management, if the patient starts with clinically node negative, so no cancers in the lymph nodes to start with, we can do sentinel lymph node biopsy. But the old school of thought is that once the patient started with node positive breast cancer, even if we've given the patient neoadjuvant therapy, turning from node positive to node negative, still we need to do axillary dissection, and this is the old school of thought. However, there's a paradigm shift nowadays because we're aware of the potential over-treatment surgically after neoadjuvant treatment. And therefore, for breast surgery, we're talking a lot more on oncoplastic techniques or even potential use of ablative treatments. And for the axilla, targeted axillary dissection is one example. So this the escalating trend of surgical options after neoadjuvant treatment. So as said, breast, we do a lot more oncoplastic techniques, and the axilla, I'm going to talk about targeted axillary dissection. So there are a few important things that we need to consider when we are contemplating on breast conserving surgery after neoadjuvant treatment. So first of all, pre-chemo, we need to have a proper planning, talk to the patient, we need to place a marker. These markers are placed at the time of core needle biopsy, for example, placed percutaneously under ultrasound guidance. As you can see from these pictures here, the ultrasound pictures, the needle poke into the center, the epicenter of the tumor, we put in the marker so that even if the tumor disappeared after the neoadjuvant chemo, as surgeons, we can still find the tumor. And of course, monitoring of the tumor response, very important, as mentioned. We need to do bedside ultrasound or the point of care ultrasound from time to time to monitor the tumor response, and we do intraoperative surgical planning, and we do intraoperative ultrasound as well to find the clip, and we remove the area with a good margin. So moving on to the management of the axilla after neoadjuvant chemotherapy. So the old school thought decades ago, N-positive cancer, even if it turned node negative after
the chemotherapy, systemic treatment, for example, we still do axillary dissection, but there's a potential over-treatment. As we all know, axillary dissection is bad. It can cause lymphedema, it can cause nerve injuries, problems, frozen shoulders, etc. So the current objective of the axillary surgery is no longer to clear the axilla. We want to just simply restage the nodal status. We want to restage the disease, especially when we're talking about modern neoadjuvant treatment. For example, the tailored regimen, Keynote 522 regimen, achieving better PCR rates. And therefore, we're thinking that this kind of aggressive axillary dissection might be an over-treatment for patients with good response. So the next question is, can we perform sentinel lymph node biopsy for those patients who are initially node positive, which turn negative after the chemotherapy or systemic treatment, and we simply do sentinel lymph node biopsy without axillary dissection? Is it possible? So there are a few number of trials trying to answer this question. But as you can see from the table here, the false negative rate is consistently, I would say, more than 10% in these 3 trials. And therefore, it seems not to be a safe option to just perform sentinel lymph node biopsy after systemic treatment, after neoadjuvant systemic treatment. And therefore, it comes with this refined technique for the axillary surgery. We call it targeted axillary dissection, which involves the marking of the positive lymph node before the chemotherapy. So we put a clip, we put in a marker. It can be a clip, it can be a metallic clip, it can be a mag seed, magnetic seed, into the lymph node. So those lymph nodes are metastatic lymph node. We put it into, put a clip into the lymph node by ultrasound, mark it, and then after the chemotherapy, after the systemic treatment, we remove that lymph node, that marked lymph node, together with sentinel lymph node biopsy. So it is a simple procedure, sentinel lymph node biopsy together with removal of that marked lymph node. We all send it for frozen section. So if the frozen section comes back to be negative, then we trust it. No further axillary dissection. If this targeted axillary lymph node biopsy or dissection turns out to be positive, so we proceed with axillary dissection. So this is a way to stratify patients with high risk or low risk of axillary disease after the neoadjuvant treatment. So there are different types of localization methods of the metastatic lymph node pre-chemo. As said, we can put in markers like clips, but nowadays in Hong Kong, we do put in this mag seed, which is a magnetic seed, which can be detected by a probe, like a probe to detect the magnetic field of the seed. So we place the seed into the lymph node, and during the operation, we detect the lymph node, we remove that lymph node together with the sentinel lymph node, we send it for frozen section, and we only do axillary surgery only when there's residual disease in the axilla. So evidence of this targeted lymph node biopsy is quite promising. There are a number of good trials in Netherlands, in MD Anderson Cancer Center, showing that the false negative rate is approaching like 2 to 3% in the good trials and approaching at most 7% in some other trials. So this is a much better false negative rate, I would say, for a procedure after neoadjuvant systemic treatment, and also offer a better detection rate. Finally, I would like to take this opportunity to talk something a little bit advanced, but this is something I would say new even in my institution. So cryoablation, and it's mainly used as an upfront procedure at this moment. So cryoablation, as you can see from the term, it is an ablative therapy, ablative treatment for breast cancer. There are lots of different ablative treatments for cancers, for solid cancers everywhere in the body. For example, we have cryoablation, for example. We have high-intensity focused ultrasound. We have microwave, we have RFA. So there are different modalities with different efficacies, but cryoablation, the efficacy is quite good, 75% plus or minus 28%. So this is a very good and promising
modality, and therefore we've started cryoablation in 2019. So it's a minimally invasive ablative procedure which can be done under local anesthesia. It can be done as a curative procedure, it can be done as a palliative procedure, but currently it is done as an upfront procedure. It's not done after neoadjuvant treatment. The aim is to destroy all the tumor cells within the cryo zone by repeated freeze and thaw, freeze and thaw, so that we create a huge temperature change from low temperature, extremely low temperature, to back to room temperature, and then go back to the freezing temperature. So this is the cryoablation system that we're using, the IceCure machine, which used the liquid nitrogen to create the frozen effect on the tumor. So this is the cryo probe inserted percutaneously into the tumor, into the epicenter of the tumor, creating a core temperature of negative 160 degrees to 170 degrees Celsius. And then the tumor is then ablated with these freezing cycles. So these are the images captured by the ultrasound intraoperatively. As you can see, we insert the probe into the epicenter of the tumor, we start the freezing, and once we started the freezing, you can see the formation of an ice ball. There's an ice ball engulfing the entire tumor. And just like breast conserving surgery, we need a margin. So we engulf the entire tumor with a margin, and I call it an ablative margin. So this is the ablative margin. We need to, not just to freeze the tumor, but we need to freeze the surrounding healthy area. So post-cryoablation, we still need to undergo adjuvant treatment as usual. We need to just treat it like a breast conserving surgery. We still ask the patient to go to the radiotherapy, just like those after lumpectomy. And because the tumor is not excised, and therefore the immunohistochemistry information heavily depends on the pre-ablative biopsy. So these are the initial evidence from the literature of cryoablation for breast cancers. Earliest can be dated back to 1985, but these are using, of course, different kind of instruments and limited to case reports, case series. The largest series was published 2 years ago, ICE3 trial. It is a multicenter, single-arm, non-randomized clinical trial focusing mainly on very small, tiny tumors, less than 1.5 centimeter, YAPI-positive, HER2-negative breast cancers. And they found that the ipsilateral breast cancer recurrence rate was 4.3%, which is equivalent to conventional lumpectomy. And the breast cancer survival after this treatment is also excellent, 96.7%. And therefore, the cryoablation has achieved FDA clearance in 2025. And for us in the University of Hong Kong, we started this study 2019, phase 1, we started with cryoablation, followed by excision. We want to know whether the tumor has been ablated. And then for phase 2, cryoablation without any subsequent excision. So we only do biopsy to confirm complete ablation. But we have expanded the indications. We expanded the indication of cryoablation not just on the luminal cancers, but also we include those TNBCs, and also we include those HER2-positive breast cancers. And also we expand the indication to all tumors less than 2 centimeters, which is T1 cancer. So we've got a publication, and currently we are in phase 2, still recruiting. According to the sample size, we still need 3 patients to go. So far, at the moment, the ablative rate 100% after the cryoablation. So we also presented this in the St. Gallen conference last year. So the results were quite promising. We, unlike ICE3 trial, which is limited to luminal cancers, non-aggressive cancers, we also apply it on triple-negative breast cancers. So anything else we can do for the aggressive tumor, of course, currently it is limited to a small cohort in our study, but is there a role of adjuvant treatments after cryoablation? And therefore, the last bit of the talk this morning, immunotherapy with ablative treatments. And I'm talking about the beauty of the synergy. So it's just like having the coffee in Vietnam. We add condensed milk together with coffee to improve the flavor of the coffee. So it's a synergy. So I would say
The immunotherapy together with the ablative treatment is also a type of synergy because the ablative effect causes necrosis, and this causes the release of the tumor-associated antigens. And then there's immune system activation with the addition of immunotherapy. Theoretically, there is a synergistic effect. And therefore, I'm not just talking about in principle. There are ongoing trials trying to evaluate this kind of synergistic effect, combining different ablative treatments together with immunotherapy. These studies are still ongoing, recruiting, and hopefully we'll get an answer pretty soon. So cryoablation is not the only ablative treatment that can be combined with immunotherapy. So for example, high-intensity focused ultrasound, which is a transcutaneous, even a scarless, I would say a scarless kind of ablative treatment because it doesn't even need a needle to poke into the tumor. It is like a reflective mechanism to create a high temperature at the focal point at the tumor. So we call it a high intensity focused ultrasound. So Patrick Dillon from the University of Virginia has started this trial combining the high intensity focused ultrasound and immunotherapy in hope for searching for potential treatment of metastatic breast cancers because it is the common belief that the ablative effect of the ablation together with immunotherapy is going to make a difference. So what is high-intensity focused ultrasound? So it's just like a convex lens converting all the energy source of the ultrasound beam into one focal point. So it won't burn the skin, but it will burn the tumor. It is converging all the ultrasound beam into one focal point. So it is focal, it is very precise, and it is minimally invasive. It is scarless. It can be done as a transcutaneous procedure. It can be done under local anesthesia. So this is the machine. There are different types of HIFU machines. This is a machine from France, Theraclone. And so as you can see, it's just a transcutaneous type of procedure without any invasive component. A machine console with a treatment arm, and then treatment transcutaneously. So in conclusion, this morning, ladies and gentlemen, neoadjuvant systemic treatment has changed the surgical landscape over the last decade or so. It improved the breast conservation. It also allowed de-escalation of axillary treatment, which I think is important because axillary complications is quite devastating. And there are, of course, potential roles for surgical ablation in combination with immunotherapy for triple-negative breast cancers. At least for our center, cryoablation is something that I'll think about it. And high-intensity focused ultrasound, something that we are doing for benign condition at the moment in Hong Kong, but something that we would love to explore in the future as well. So thank you very much once again for the kind invitation, and I'm happy to answer questions, and also the email here, happy to answer and keep connections here. Thank you very much. Xin cảm ơn bài báo cáo của giáo sư bác sĩ Michael Cole của Đại học Hồng Kông. Okay, please come back to sit, and then and because they don't have not enough the time, so that thank you very much. Okay. Xin cảm ơn bài báo cáo sau cùng. Thì như hồi chúng tôi cũng thấy rằng là sẽ trao đổi và xin ý kiến của Phó giáo sư Bùi Diệu cũng như là tiến sĩ bác sĩ Diệp Bảo Tuấn. Thì do cái thời gian của chúng ta đã đến và chúng ta còn một cái phiên kế tiếp, do đó chắc chúng ta cái phần thảo luận chúng ta sẽ không thể tiến hành được. Tuy nhiên các báo cáo viên thì vẫn còn ở sáng nay, cho nên nếu các thầy cô các anh chị có câu hỏi gì trực tiếp thì có thể mình sẽ gặp trực tiếp các báo cáo viên để chúng ta có thể trao đổi thêm. Thì trước khi bước chấm dứt cho cái buổi hội thảo sáng nay, phiên 1 sáng nay, thì cũng xin có một số cái ý kiến tổng kết cho cái phiên này. Chúng ta thấy 3 bài báo cáo ở 3 lĩnh vực khác nhau, tuy nhiên thực sự nó nằm ở trong một khối thống nhất chung. Nó là sự liên kết của các bài báo cáo với nhau. Bài báo cáo của giáo sư Nguyễn Trấn Hùng cho chúng thấy những cái phát triển mới nhất
những cái nghiên cứu mới nhất và những cái lý thuyết mới nhất trong cái tiến hành điều trị ung thư. Và chính nhờ những cái nghiên cứu đó, những cái lý thuyết mới đó, những khái niệm mới đó, chúng ta sẽ đưa đến 2 bài sau. Một bài của tiến sĩ Diệp Bảo Tuấn về vấn đề tầm soát ung thư, chúng ta sẽ thấy rất rõ ràng ở đây. Nhờ có những cái nghiên cứu mới về hiểu thêm về cái sự phát triển của ung thư thì chúng ta mới đưa ra được những cái phương pháp điều trị, những phương pháp chẩn đoán sớm, tầm soát và chẩn đoán sớm cho các bệnh lý ung thư. Và tiến sĩ Tuấn cũng đã cho chúng ta thấy một cái mô hình có thể nghiên cứu, đánh giá và áp dụng ở Việt Nam như thế nào. Đó là cái mô hình Nisendoc. Đây là một mô hình mà như chúng ta thấy là đã triển khai đến cả 100 năm, 75 năm ở tại Nhật Bản, rồi vài chục năm ở tại Nhật Bản, và cũng đem đến những cái kết quả. Tuy nhiên đây không phải là một mô hình tầm soát riêng biệt cho ung thư. Chúng ta sẽ cần phải phối hợp như thế nào trong cái chuyên ngành ung thư chúng ta, và những cái mô hình kiểu như Nisendoc, tức là một cái mô hình tầm soát bệnh lý tổng quát hơn. Và bài cuối cùng, một bài rất là thú vị, đó là điều trị ung thư vú hệ tam âm với những cái với cái miễn dịch mà neoadjuvant, tức là hóa trị tân hỗ trợ. Thì hiện nay rất là nhiều loại bệnh lý chúng ta đã sử dụng những khái niệm và tiến hành đó là hóa trị tân hỗ trợ, rồi hóa trị chu phẫu. Vâng, thì ở đây hôm nay chúng ta sẽ nghe bài của hóa trị tân hỗ trợ trên ung thư vú mà thể tam âm. Đây là một cái thể nói chung là thường gặp ở trên người trẻ tuổi, có những cái tiên lượng nó xấu hơn so với các nhóm khác. Tuy nhiên chúng ta sẽ để ý một điều là nếu chúng ta điều trị thích hợp, hiệu quả thì cũng còn 5 năm đối với loại bệnh lý này vẫn đến 60%. Đây là một điều lưu ý để tránh cái tình trạng mà chúng ta nghĩ rằng tam âm rồi thì chúng ta vấn đề điều trị chúng ta có thể không quá chú trọng, thì đến 60% vẫn còn sống còn 5 năm, tức là một tỷ lệ rất là cao trong hiện nay. Và một cái điều rất là thú vị có thể sẽ thay đổi hoàn toàn về cái bộ mặt trong chiến lược điều trị ung thư vú thể tam âm với khi chúng ta áp dụng cái hóa trị tân hỗ trợ với miễn dịch. Ở đây tác giả cho chúng ta thấy rằng là 3 điểm mà đang hướng tới, đó là chủ yếu của chúng ta là làm sao hướng tới chất lượng cuộc sống của bệnh nhân, thì chúng ta thấy đạt được 3 điểm. Chuyện thứ nhất là bảo tồn hoặc là tái tạo được tuyến vú. Chuyện thứ hai là vấn đề hạch nách, chúng ta có thể sẽ giải quyết một cách chọn lọc hơn. Thì chúng ta sẽ thấy nếu chúng ta sẽ coi lại một điều là 60% các trường hợp nào hạch nách đều có những cái biến chứng là bị phù phù bạch mạch ở mức độ này hoặc là mức độ kia. Và đây trừ khi chúng ta lo điều trị và thấy cuộc sống của người bệnh sống lâu dài thì chúng ta cảm thấy là ok, vậy là quá tốt rồi. Nhưng mà thực sự những cái biến chứng đó nó đem đến những cái giảm sút cái chất lượng cuộc sống của người bệnh rất là nhiều trong cái phụ áo khoác. Và thứ ba, tức là áp dụng những cái phương pháp ít xâm lấn hơn trong vấn đề điều trị ung thư tuyến vú. Và hiện nay thì vấn đề điều trị ít xâm lấn hơn cũng đang đi tới những cái tiến bộ rất là ngoạn mục. Thì chúng ta sẽ thấy ở đây các phương pháp như là dùng sóng và đốt bằng lạnh, đốt nóng, vân vân. Thì tôi nghĩ rằng là đây là những cái hướng và chúng ta sẽ tiếp tục đánh giá và nghiên cứu trong thời gian sắp tới, và sẽ mang đến một bộ mặt mới trong vấn đề điều trị ung thư, đặc biệt trong ung thư vú thể tam âm. Như vậy một lần nữa cũng xin cảm ơn 3 báo cáo viên, giáo sư Nguyễn Trấn Hùng, tiến sĩ Diệp Bảo Tuấn và giáo sư bác sĩ Michael Cole từ Đại học Hồng Kông. Cảm ơn quý thầy cô và tất cả các anh chị đã tham dự cho cái phiên hội thảo thứ nhất, phiên toàn thể thứ nhất của buổi sáng ngày hôm nay. Và chúng ta sẽ tiếp tục cho cái phiên toàn thể thứ hai sắp tới với các chủ tọa. Là chúng tôi cũng ở lát hồi sẽ có giới thiệu thêm, nhưng mà cũng xin báo thêm đó là bác sĩ Võ Hồng Minh Phước, bác sĩ Võ Đức Hiếu, phó giáo sư tiến sĩ Trần Mạnh Huy và tiến sĩ Trần Đặng Ngọc Linh. Xin kính mời tất cả quý thầy cô và các anh chị sẽ lại để tham dự cái phiên toàn thể thứ hai trong sáng ngày hôm nay. Xin cảm ơn tất cả. Vâng, kính thưa quý vị, và ngay bây giờ chúng ta sẽ bước vào phiên toàn thể 2 với chủ đề những bước tiến mới trong ứng dụng khoa học kỹ thuật vào ung thư. Phiên này cũng sẽ có 3 bài báo cáo đến từ các chuyên gia trong nước và quốc tế. Sau đây xin trân trọng kính mời các chủ tọa của phiên toàn thể 2 sẽ lên phía trên để điều phối chương trình. Xin trân trọng kính mời bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Đức Hiếu, bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Hồng Minh Phước, phó giáo sư tiến sĩ Trần Mạnh Huy và tiến sĩ bác sĩ Trần Đặng Ngọc Linh. Xin trân trọng kính mời. Và kính mời toàn thể hội nghị chúng ta cùng ổn định để bắt đầu phiên toàn thể 2.
Một lần nữa thì xin trân trọng cảm ơn các thầy cô trong chủ tọa phiên toàn thể 1 và chúng ta bước sang phiên toàn thể thứ 2. Phiên toàn thể thứ 2 thì chúng ta cũng sẽ tiếp tục có 3 bài báo cáo đến từ các chuyên gia trong nước và quốc tế. Chúng tôi xin trân trọng kính mời quý thầy cô chúng ta đến với bài báo cáo đầu tiên, ứng dụng AI trong chấm điểm hợp tu, hạn chế sai lệch để gia tăng cơ hội điều trị bằng ADC. Báo cáo viên sẽ là tiến sĩ bác sĩ Marina De Brot, một chuyên gia về giải phẫu bệnh, chuyên về giải bệnh vú và giải bệnh sinh học phân tử, hiện tại đang công tác tại Trung tâm Ung thư AC Camargo, Brazil, và cũng tham gia vào cái giảng dạy sau đại học cũng như được đào tạo chuyên sâu tại Brazil, Canada, Hoa Kỳ, Pháp. Cũng đã có những cái nghiên cứu sau tiến sĩ tại Đại học Toronto, Trung tâm Ung bướu, Memorial Sloan Kettering và Học viện Curie. Hiện tại thì bà cũng giữ những vị trí lãnh đạo quan trọng trong hội chuyên ngành giải phẫu bệnh trong nước và quốc tế. Xin trân trọng kính mời báo cáo viên online đến từ tiến sĩ bác sĩ Marina De Brot. Xin trân trọng kính mời. Yep. So we can start by saying hello to the pathologist again. Hey everyone, I am Marina De Brot. I'm a breast pathology at AC Camargo Cancer Center in São Paulo, Brazil. And I'm very pleased to give you this talk about AI-enhanced HER2 scoring, reducing misclassification to expand ADC access. It's an honor to be invited to talk to you a little bit about AI. And I'm sorry I couldn't be there in person, but I hope in the future I will be able to come. So these are my disclosures, which did not affect the content of this lecture. And also it's important to disclose that I'm not a computational pathology, I am a breast pathology. So our learning points are to provide an overall picture of AI in breast pathology, to examine the clinical relevance of HER2-low, HER2 ultra-low detection in breast cancer, to explore how computational pathology may offer consistency in HER2 scoring, and finally to review current technological challenges. So accurate HER2 IC scoring is essential for guiding breast cancer treatment, especially with the advent of new antibody drug conjugates. It became important to also identify cases with low levels of HER2 expression. So before the classification of HER2 breast cancer was binary. 85% of cases HER2 negative and 15% of cases HER2 positive. Now, within this 85% of HER2 negative cancers, we have a whole spectrum of expression, including score 0, HER2 null, score 0 plus with membrane staining, HER2 ultra low, HER2 low, including score 1 plus and score 2 plus with each negative reflex tests, and 15% of cases of HER2 positive breast cancers. It's important to emphasize that the differences between HER2 null and HER2 ultra low are very subtle, because HER2 ultra low shows faint and focal incomplete membrane staining. So it's very important to use the high magnification the high power magnification on your microscope, on your screen, to detect these cases. And recently, in June, beginning March 2025, but then another update in June of last year, the College of American Pathologists released a new updated protocols for biomarker reporting, including modifications in the way we should report HER2 expression. So we should, we must emphasize if we see a case of score 0 without any membrane staining, referring to cases of HER2 null breast cancer, and score 0 plus with membrane staining for cases of HER2 ultra low breast cancer. So we must
it must be clear in your report. Score 0+ with membrane staining for the medical oncologist to distinguish between cases of HER2 low versus HER2 ultra low breast cancer, and also include a note explaining the meaning and the clinical relevance of HER2 low and HER2 ultra low breast cancers. Approximately 65 to 70% of HER2 negative metastatic breast cancers express low levels of HER2, and these low levels are hard to detect. Many cases can be challenging, and pathologists disagree in roughly 30% of cases. Also, we see a considerable inter-observer variability, and the reports ranged from 26%, as low as 26%, to 88%. Many labs do not use the 4B5 Ventana clone for HER2. Sensitivity is variable depending on the assay and on the clone, the HER2 clone, and pre-analytical factors have critical importance. Then, with the emergence of whole slide imaging, together with a digital workflow, we have many changes in pathology practice. Digital primary sign-out, remote consultations, archiving slides for teaching, research, and conferences. More importantly, digital workflow allow us to use and implement artificial intelligence algorithms in routine pathology practice. So with AI, we can improve workflow and decrease the time to results, increase accuracy, efficiency, and consistency, reduce inter-observer variability and discordance amongst pathologists, allow second reads before sign out much more quickly, so is a method of quality control. It can help on time consuming tasks and allow precise quantification of parameters. In breast pathology, we have tools to help in the diagnosis of benign, atypical, and malignant breast lesions, including DCIS, LCIS, and invasive carcinomas. We have algorithms that classify and grade invasive breast carcinomas, quantification of mitosis, detection of lymph node metastasis, and quantification of biomarkers. We also have some algorithms that predict IHC status based on the H&E slides, and also algorithms to predict the molecular intrinsic subtype, genomic status for BRCA1 and 2 mutations, detection of genomic signatures such as microsatellite instability, homologous recombination deficiency, and oncotype recurrence score, prediction of pathological response to neoadjuvant systemic therapy, and also estimation of the prognosis. So all of those using the H&E slides to predict behavior and also genomic signatures. Finally, AI is very useful to evaluate IHC biomarkers. So we have different specific algorithms to evaluate ER/PR, HER2, including HER2 low and HER2 ultra low breast cancers, HER2 in situ hybridization, Ki67, PD-L1, and microsatellite instability. Talking specifically about HER2 IHC assessments, visual versus automated. So the evaluation, the manual evaluation of IHC is semi-quantitative by nature and subjective. So it's challenging for pathologists to precisely estimate the percentage of neoplastic cells with membrane staining. And the human eye has limited capability in judging the width of DAB staining, particularly in cases with faint staining, such as HER2 low and HER2 ultra low breast cancers. Pardon me.
I'm recovering from a flu. Excuse me. Sorry about that. So the concordance rating assessing HER2 null and HER2 ultra low from HER2 1+ cases is only 57%. Artifacts and non-specific staining may interfere in this differentiation. Intratumoral heterogeneity is also a challenge. And to address this subjective nature of manual IHC scoring, the use of AI can be really helpful. So AI algorithms are gradually being explored to improve accuracy and reproducibility of HER2 IHC scoring, because it provides a more objective and standardized approach, reducing inter-observer variability and diminishing subjectivity. AI can be used to objectively quantify percentages, membrane staining, intensity, and completeness of membrane staining at the cellular level. We have different AI algorithms available, commercially available, and we also have ASCO-CAP guidelines that have acknowledged AI algorithms as a diagnostic modality to evaluate HER2 IHC. So the College of American Pathology has published guidelines to facilitate the adoption of AI algorithms into clinical practice. So MindPeak is an AI solution to detect and quantify HER2 in breast cancer tissue image analysis, consisting of the detection and classification of IHC stained tumor cells within whole slide images. So the MindPeak breast HER2 is a software for automated image analysis of digital histopathology images of invasive breast carcinoma tissue samples, and is a standalone software module which supports the analysis of digital images acquired by scanned and fixed and HER2 stained samples of invasive breast carcinomas. So the samples that can be evaluated using the MindPeak breast HER2 are samples stained with clone 4B5 for HER2, but also EP3 from Cellmark and Herceptest from Agilent DACO. So the output, the result after you apply the algorithm using MindPeak, you have as the results negative tumor cells stained in yellow, so not stained at all without any membrane staining, cells with with incomplete membrane staining, stained, the nuclei is stained in orange, cells with complete but weakly to moderate membrane staining, and the nuclei is marked with a light red dot. And finally, tumor cells with complete and strong, intense membrane staining. The nuclei is going to be marked with a dark red color. So if tumor cells cannot be classified, it's going to be recognized as unspecific and is going to be excluded from the calculation. So this is not a problem. And also we have the clinical categorization and the result. So the result score 0 or 1+, categorized as HER2 null, HER2 ultra low, or HER2 low. Score 2+ as HER2 equivocal, and score 3+ as HER2 positive. So we see here an example of a tumor with mainly dark red nuclei with the results score 3+, HER2 positive. So the score and the clinical categorization, and here we see mainly dark red dots, some orange dots as well. So the workflow, step 1, to retrieve or select the whole slide imaging that you want to have the score calculated, stained with HER2.
Then select regions of interest suited for diagnosis and automated analysis. So you're going to select invasive cancer areas, excluding DCIS and normal glands, areas of necrosis or apoptosis. Step 3, MindPeak breast HER2 row analysis analyzes the regions of interest and calculates the results. Step 4, review, adjust, and correct the results of the automated analysis. If you want to exclude areas and recalculate, this is possible. And then the step 5 is the final diagnostic decision. The algorithm together with the pathologist to sign out the final report. So this is an example of a HER2 stained invasive breast carcinoma. We see some complete membrane staining, but also a lot of cells, tumor cells with incomplete membrane staining. So it's a borderline cases between 1+ and 2+. So this is a case that routinely is going to be very hard to precisely estimate if the tumor cells with incomplete membrane staining and complete membrane staining, the precise percentages. So based on our manual visual scoring, it would be a borderline case between 1+ and 2+. Probably I would sign out as 2+ to do the ISH reflex tests. So this adds time to the whole diagnostic and treatment process. So we see here some complete membrane staining, moderate, and also weak, complete, and incomplete membrane staining. With applying the AI algorithm, we have a precise percentage of each cell population. So absence of membrane staining, 60% of tumor cells in yellow. Incomplete membrane staining, 38% in orange. Sorry. Complete moderate, weak to moderate membrane staining, only 1%. So it's very, very focal here in bright red. And then 9 cells, 0% with complete intense membrane staining. So this makes our lives much easier. So this is the detail of the analysis. So here that area that we saw with complete membrane staining is marked as bright red. But we see mainly incomplete membrane staining and absence of membrane staining. So we are sure that is a 1+ case, even though in our manual visual analysis, it was borderline. Using AI algorithm is not even close to 10%, to the 10% cutoff. Another example of invasive breast carcinoma, we only focal incomplete membrane staining, here incomplete and complete membrane staining, but really, really focal. So in cases like that, it's very time consuming because we have to use the high power field to look for areas with membrane staining. We have to make sure to run through the whole slide. So are cases that can take like 5 minutes to sign out, only the HER2. And with AI, it's like seconds. So it's a case of HER2 ultra low, 0+ with membrane staining. 97% of tumor cells without any membrane staining, 3% with incomplete membrane staining, 2 cells with complete membrane staining, and no cells with complete intense tumor membrane staining. So the detail, that area that we saw some focal staining, we have some complete membrane staining and also incomplete membrane staining. So it's a ultra low breast cancer. Most of cells have no membrane staining. So we have several works that were published using MindPeak for the validation. So in this work, including 12 pathologists, 197 breast cancer patients with HER2 low, and then MindPeak compared to other AI algorithms, Roche, Visiopharm, and others, was compared to MindPeak. MindPeak showed the highest accuracy with 88%, and also MindPeak had the best usability compared to the other algorithms.
And also, this is another validation work, AI-based HER2-low IDC scoring in breast cancer across multiple institutions, clones, and scanners, 3 labs, 3 stainers, 3 assays, and 3 and 4 scanner brands. And the success rate with MindPeak was 91%. So it's really showing reproducibility and accuracy in the use of MindPeak. So finally, this work that I presented at ASCO last year, that we applied MindPeak comparing manual scoring versus using MindPeak, and we showed that AI support training led to an increase in accuracy and pathologist concordance in HER2 IDC score and clinical categories, and AI reduced the misclassification of HER2-low and HER2 ultra-low cases as HER2-null by 24%. So we saw an increase in accuracy and sensitivity, comparing visual scoring by pathologists to AI scoring. So for HER2-null, from 54% to 88%, for HER2 ultra-low, 50% without AI to 93% with AI, and for HER2-low, 78% without AI to 90% with AI. So the HER2 ultra-low underscoring without AI was 30% compared to only 4% with the help of AI, of these AI algorithms. So MindPeak, with MindPeak, we showed an increase in accuracy and concordance, 89% to 96%. Sorry, guys. I'm really sorry about that. So with the use of AI, we saw an increase in accuracy and concordance amongst pathologists, and also an enhancement of accuracy and concordance in the clinical category determinations. So this work highlighted the value of AI systems, specific with MindPeak in biomarker interpretation. To finalize, we have some challenges in AI implementation into clinical practice. The major bottleneck is slide digitation, but also we have some challenges in infrastructure, financial consideration and costs, workflow issues, slide and staining problems, file size and storage of digitized slides, algorithm reliability and generalizability, and regulatory compliance, medical, legal, and reimbursement issues. And also AI make mistakes, but the advantage is that the algorithm learns from itself. So each run that you apply an algorithm is going to have the results, and then save all the changes, and then learn from itself. So air bubbles, tissue wrinkles, pigments, like here, ink, areas are out of focus, DCIS, and only small foci of invasive cancer. So these are the main pitfalls during AI, and this is important to be addressed during validation. So it's essential to assess the strengths and weaknesses of current AI algorithms in HER2 IDC, but AI offers several advantages in the assessment of HER2 IDC, especially in cases with low levels of expression. AI alleviates fatigue in pathologist assessments, optimizing their schedules and reducing the waiting time for pathologists to receive the results. Strengthening interdisciplinary collaboration between pathologists and computer scientists is essential to foster mutual understanding, build confidence, and collective develop HER2 AI assessment algorithms that are better suited for clinical application. And while incorporating AI algorithms into the pathology workflow for HER2 assessment poses challenges in standardization, application patterns, and ethical considerations, ongoing advancement suggests its potential as a widely effective tool for pathologists
into clinical practice. So thank you very much. If you have any questions, concerns, or comments, you can email me and I will be happy to talk to you. Thank you very much for your time. Cảm ơn bài báo cáo rất là hay của tiến sĩ Maria de Bros. Trong bài báo cáo của cô là làm thế nào để phát hiện HER2 low và ultra low. Đây là cái nhóm mới để điều trị ung thư vú. Như chúng ta đã biết là trước đây HER2 thì mình chấm điểm bằng cái mô hình dị phân là âm. Đối với dương, đối với những trường hợp mà HER2 2 cộng và 3 cộng và có lai tại chỗ dương tính. Còn cái nhóm còn lại là 0, 1 và 2 mà lai tại chỗ âm tính là trường hợp âm tính. Tuy nhiên gần đây sự phát triển của cái thuốc ADC trong cái nghiên cứu rất hiệu quả, trong cái nghiên cứu Destiny Breast 04 và Destiny Breast 06 thì cái ADC nó tác dụng đối với những cái trường hợp mà HER2 ultra low và low, và cơ chế tác động của cái ADC này nó gắn lên cái protein thụ thể HER2, sau đó nó đưa cái thuốc vào trong tế bào. Tuy nhiên thì làm thế nào để phát hiện với một số khó khăn của các bác sĩ mà giải phẫu học khi mà xác định được HER2 và HER2 ultra low và low rất là thấp, vì một số lý do là trước cái test mà để mà xác định HER2 thì chỉ có xác định là âm hay là dương thôi. Tuy nhiên thì và một số cái bên cạnh đó là sự không đồng nhất khối u, hoặc là đối với những cái trường hợp mà bắt màng mờ thì các bác sĩ này mình không có thể mình nhận diện được. Thì đến năm 2025 cái ASCO hay CAP đã cũng có đồng thuận, cũng có cho phép là mình phân loại một cái nhóm mới, và năm 2023 thì theo cái ASCO và cái CAP thì phân loại thành cái nhóm 3 cộng, thành nhóm cộng, thành nhóm 2 HER2 và HER2 3 cộng thì có cái lai từ chỗ dương tính. Còn đối trường hợp mà HER2 low là đối với trường hợp mà 1 cộng và 2 cộng và có cái lai từ chỗ âm tính. Đối trường hợp ultra low là bắt màng mờ nhỏ hơn 10%, cho nên mắt thường rất là khó. Và gần đây sự phát triển của cái digital pathology là cái và cái computer pathology, sau đó là những thuật toán, và theo cái gần đây thì có cái phần mềm MyBit mà cô đã giới thiệu, thì cô đã cũng báo cáo trên cái ASCO năm vừa rồi, thì có một số cái nghiên cứu thì thấy cái độ chính xác của xác định của cái phần mềm này nó lên tới 88 hoặc 91%. Tuy nhiên thì cũng có một cái cô cũng nói là đôi lúc thì cái AI nó cũng có thể sai sót, thì cái AI này tại vì người ta học một số dữ liệu lớn từ những cái hình ảnh trước đó. Tuy nhiên thì cái phần mềm khi mà có phần mềm MyBit sẽ giúp cho các bác sĩ giải phẫu bệnh xác định được HER2 low và ultra low, nó có độ chính xác cao hơn, độ nhạy cao hơn. Một lần nữa xin cảm ơn bài báo cáo của tiến sĩ Maria de Bros. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến bài báo cáo thứ hai của phó giáo sư đến từ trường đại học Malaysia với đề tài chuyển đổi chăm sóc ung thư thông qua y học chính xác tích hợp gen vào thực hành lâm sàng thường quy. I would like to invite you to with your presentation. All right, very good morning and thank you for having me here. So I think today I'm going to talk a little bit about the new emerging technology when it comes to non-invasive detection of cancer. Now, this is my disclaimer. Okay, so
I think if we look at managing cancer cases, so if we are just focusing on treatment alone, it is not going to be enough. In fact, to have a successful management of cancer cases, we need to look at the early detection, to the diagnostic speed, and also even after treatment, okay, then what is the response to the treatment and also monitoring it. I think these are all the different touch points of the patient journey, which is very, very important to look at. Previously, it was quite difficult to do it because each of these steps involve some kind of invasive methods, for example, colonoscopy or biopsy and so forth. Today, we have a new technology, something what we call liquid biopsy, which is a non-invasive method that we can actually detect some of these cancer-driving mutations from the bloodstream. So let's look at how the liquid biopsy can actually use for early detection of cancer. Now, as we know, if cancer is detected early, usually the survival rate is quite good. But unfortunately, in most of the country, including my country in Malaysia, most of the cancer was actually detected at around stage 3 and 4, very late stage. So, and that make the management of the cancer cases very, very complicated and also very costly. Most of the time, when we look at cancer detection, so a lot of it are coming from the blood tumor marker screening. Now, the question of it is that, okay, what if we can actually have a blood screening that could allow a detection of multiple type of cancer, not just one type, but multiple type of cancer at the earliest stage when it is most curable. In fact, for many decades, we have been using blood tumor markers as a screening tools. But having said that, we know that the blood tumor markers was not designed for screening purpose. It was originally designed to monitor cancer patients after treatment. Because of the ease of using it, so that's why a lot of the time when we do the screening or cancer screening, we were using the blood tumor markers. And we all know that, well, most of the time, these blood tumor marker screening are not very, very sensitive enough. Not to mention that the detection rate or the sensitivity for early cancer are almost close to less than 10% sometimes. So, and most of the time, even in the advanced stage, late stage cancer, it can also turn up negative as well. So if you want to use the blood tumor markers as a screening tool, I would suggest that use it at cautions, but usually we wouldn't recommend it to use it for screening purpose. Now, if we cannot use the blood tumor markers to do the screening, what else can we actually use? So for example, okay, for lung cancer, now the recommended will be the low-dose CT. For colorectal cancer would be the endoscopy or colonoscopy. But of course, all these methods are quite invasive. Most of the time, patients might not want to go for this type of screening, okay, before they actually have the symptom. And this is where I think the development of the new test using liquid biopsy is becoming prominent and also effective. So it turns out that as the tumor cell growth, like this morning, okay, when we were talking about hallmark of cancers, as the tumor cells grow, some of the tumor cells will actually die off. When these tumor cells die, their DNA would actually be shedded into the bloodstream. Just imagine the bloodstream as a sewage system. So all this mutated DNA would come to the bloodstream. Now, with the advancement of the ultra-deep sequencing technology, NGS, or next-generation sequencing, we can now sequence it in a very, very deep manner, deep coverage, to detect a minute amount of this mutated DNA. And when we detected this mutated DNA, there is a high chance that the patients are actually having a cancer in the body. So the multi-cancer early detections, there are a few advantages of it. First of all, we know that there are probably about 100 about 200 to 300 cancer-driving mutations. And these are the mutations that actually cause the cancer to grow. So if we can detect some of these mutations in the bloodstream, we are not detecting just one type of cancers. We can actually potentially detecting multiple types of cancer. For example, if we detected EGFR mutation, most likely that is associated with the lung cancer and so forth.
Now, and it can also provide the important information where is the source of the cancer might be coming from. So if we detected KRAS, very likely suspicious will be colorectal cancer, for example. So this is something that the multi-cancer early detection can do. And of course, most of the multi-cancer early detection, if we use an ultra-deep sequencing technology, it is very sensitive and specific. Non-invasive, you don't actually have to stay in the hospital. You can actually just do it in a normal clinic. You just take the blood as it is, and then you send it to the sequencing lab to run it. There's no radiation exposure, and very important is that you can actually use it for monitoring purposes. So for example, if someone who have high risk of cancer, okay, have high family history, for example, this individual can screen every 6 months if they want to, without any exposure to radiation or whatsoever. Now, in 2016, I think our group started to look at what are the markers would be the good to use for liquid biopsy to detect the cancer early. So we look at retrospective samples, okay, and then we look at all the different type of biomarkers that we can actually detect in the blood. So it turns out that the DNA methylation have the most sensitive, is one of the most sensitive markers because the limit of detection there is actually quite low, so which is quite sensitive for the cancer. Whereas for fragment endpoints, so it actually have, for fragment endpoint, unfortunately, it is not that sensitive and it is also very prone to false positive as well. Now, nowadays, of course, there are quite a number of multi-cancer early detection that are being developed. For example, okay, in US, the Grail Gallery test, which is FDA approved, have a very good sensitivity and specificity. The Cancer Guard from Exact Sciences, okay, from Cancer Screen DX, Lucent, and also Spot Mask. Most of these multi-cancer early detection actually have very, very good sensitivity and specificity. But I think a lot of the time we forgot to look at the other two very important parameters, which is the positive predictive value and also the negative predictive value. Currently, most of the tests, unfortunately, it still have a very high level of false positive rate. So meaning is that if the patient is tested positive, when they undergo for confirmation test, most of the time, or at least 50% of the time, that the cancer was actually not found. So this is some of the common problem, okay, that need to be solved. And it also highly affected by what type of markers that we try to detect. So for example, the Grail Gallery is actually using the ctDNA methylation. So they just look at the methylation pattern to tell whether if there's any cancer detected or not. So it is some of this methylation could be some of this association, okay, could be just an association with the cancer. It doesn't indicate that they are actually the driving mutations, right? So that's why for the Grail Gallery using the methylation, sometimes a little bit challenging, okay, for the clinician to understand what is this methylation to do with the cancer, for example. And in fact, but one good thing about the methylation ctDNA is that, well, it does able to detect and pick up some of the early stage cancer. Okay, this is the this is the Pathfinder analysis, the clinical trial. So it managed to detect quite a lot of the stage 1 and 2 cancer as well. That's shown that there is certain clinical utility in the multi-cancer early detection. But of course, the methylation ctDNA or the liquid biopsy have a bit of a limitation as well. First of all, it might not be very specific for cancer. Certain inflammation or certain diseases, we cannot rule out the possibility is that while some of these conditions might actually affect the methylation pattern. And second, for methylation pattern detection or multi-cancer detection, it is not recommended for patients who is currently undergoing treatment because the chemotherapy will change this methylation quite significantly. And finally, it is also not recommended for patients, cancer survivor
who have previously undergone treatment before, because after the treatment, the methylation pattern will become quite different. And not to mention, the methylation pattern is also very population specific. So Caucasian versus Asian, we see the differences in terms of the methylation pattern is actually quite significant. Compared to the methylation pattern, there's another one which is just looking at the circulating tumor DNA. So this is the very common liquid biopsy that we even use it for diagnostic purpose. So whereas for multi-cancer early detection, we actually do an ultra-deep sequencing to really detect the driving mutations. Meaning is that if the patients do not have the mutations, which is quite normal. So normal people shouldn't have these cancer driving mutations. But if we detected the cancer driving mutation, there is a high chance that the patient is actually having a cancer, because these are the mutations that actually cause the cancer. We are actually detecting the smoking gun, okay, in this case here. So the current protocol for multi-cancer early detection are very, very similar to the blood tumor marker screen. So for example, if it is screened for negative, then usually you just repeat it annually. But if it is tested positive, then it need to do a confirmation test, either by imaging or either by endoscopy to confirm it. If it is confirmed again, then that is where the diagnostic biopsy and also treatment need to start. However, sometimes, okay, as I mentioned, some of these tests could have a very high chance of false positive. If, let's say, the multi-cancer early detection is positive, but then the confirmation test is negative, usually it is recommended to repeat the multi-cancer early detection 6 months after that. And if it is still negative, then usually then we just assume that the case is considered as negative. So this is the current protocol for MSAT. It's a very prominent technology and emerging. So I think there are more clinical trials needed to validate. I think Singapore have started, just announced just a few days ago, going to run a clinical trial comparing all the different multi-cancer early detection, which will be something that is interesting to look at. Now, another way where the liquid biopsy can also be very, very useful would be for diagnosis and also for treatment decision making. So, but one thing we need to be clear is that the liquid biopsy is not to substitute the tumor biopsy. Okay, so it can be a very good tool in certain scenario, but it cannot replace the tumor biopsy, which is still the good standard for two very simple reasons. One is that you still need tumor biopsy to establish a histology staging. You still need the tumor biopsy to confirm the malignancy. So the liquid biopsy can only detect the mutation, but it may not be able to be certain that there is a tumor there. No. However, liquid biopsy will be very good for metastatic cases, for example, because one thing about the late stage of the metastatic cases is that, so most of the time the tumor might have metastasized to different organ sites. Getting multiple biopsy is almost impossible. That is where liquid biopsy would be good to detect all the primary and also the secondary mutations from the primary sites and also the secondary sites. Then you can use that to tailor and you can use that to decide what would be the best treatment options that could target both the primary and also the tumor and also the secondary tumor as well. And in certain cases, for example, okay, where the tumor is very heterogeneous, so for example, lung cancer, sometimes you might see a focal lung cancer lump, but sometimes it would be well dispersed and spread. So in those cases, you are afraid that there might be a different clonal mutations, okay, in different node, basically. And in those cases, then the liquid biopsy would also be very helpful to capture, generally all the mutations in the tumors. Now, in terms of the concordance between liquid biopsy and tumor biopsy, now it's becoming quite good. So it's more than 85%, meaning is that if we compare the tumor mutations obtained from the tumor biopsy versus from the blood, 85% of the times that they are almost similar. In fact, in our lab, basically, so the concordance could be much better because sometimes when we do the liquid biopsy, we actually detected
additional mutation, which was actually not captured in the primary tumors, then it turned out that those mutations are actually from the micrometastatic site. So which is something that is worth looking at as well. Now, in terms of, as I mentioned, so in terms of the detection rate for EGFR, like most of the common cancer driving mutation is quite accurate. The concordance is quite high between the tumors and also the liquid biopsy. Now, if you compare the ctDNA and the tissues, okay, so technical failure is actually quite low. So most of the time, the blood collection is not an issue. Sometimes could be the samples is degraded and so forth. That is a major challenge for ctDNA. Whereas for tissue biopsy for lung cancer tissue, sometimes it can be depends on how complicated and how difficult it is to get the tissues. And also in terms of cost, also sometimes for the liquid biopsy, so the cost might be actually cheaper because you don't actually have to do the tumor biopsy and also the guided test. But having said that, so this can be used as a tool not to replace the tumor biopsy. And it has been recommended by ESMO and also some of the guideline as well. I think in Malaysia and Singapore, we started to use more and more liquid biopsy as well for some of the cases. Now, here is some of the protocol that in US, for example, Massachusetts General Hospital, how they use it is basically, okay, if the tissue is available, yes, it will go for the tumor biopsy. So, but sometimes if the tissue is not available, okay, so then the liquid biopsy can become a good substitute. And to improve the speed of the treatment decision, sometimes we even take the tumor biopsy and also the liquid biopsy, meaning the patients, when they come in, they will take the blood first while they are waiting for the tumor biopsy. The blood will actually be processed and sequenced, then only to see the results. So if the result is good, so then it will then use it for decision making. So this is some of the protocol now, basically combining the liquid biopsy and also the tumor biopsy. Now, so with the combination of the tumor biopsy and liquid biopsy for lung cancer cases in Malaysia now, we can actually cut down from 1.5 months from diagnostic to treatment decision to about 1 week. So because the sequencing takes about 3 days, so within 1 week, we can actually return back the results to the doctor saying that these are the mutations that we detected and these are the recommended drugs that the patients can take. So and finally, okay, liquid biopsy is also emerging to be used as a monitoring tool. I think the terms minimal residual disease are quite commonly used in hematological cancer, but now with the liquid biopsy, we can use it to monitor solid tumors as well. So again, cancer relapse are actually quite common. So like breast cancer, prostate cancer, close to about 15 to 20% of the cancer will relapse. These are from the cancer survival. But the challenge of it is that, okay, we want to catch the relapse earlier so that we can actually treat these patients and also manage them not to have deadly effect. So there are many ways that we can actually monitor. So currently what is using mostly are clinical surveillance, blood tumor markers, imaging, and so forth. Some of it like blood tumor markers are quite good for monitoring. Okay, so but some of the imaging one could be quite expensive to actually access it. And not to mention, sometimes is that the blood tumor markers, if the tumors have already changed, so the blood tumor markers might also miss it as well. So this is where I think liquid biopsy can come in to help. Conventionally, you can actually detect the mutations using multiple different type of methods. So for example, for for blood cancer, we can use flow cytometry, even though the limit of detection sensitivity is not so good, but it's still being used. Increasingly, some are using real-time qPCR, and now moving into digital PCR and going into ultra-deep next-generation sequencing. So the digital PCR is good. It is quite sensitive, but only if you know what markers you want to look at. So for example, if the patient is taking EGFR inhibitors, the known markers you probably want to look at will be the EGFR mutation itself plus the T79M
resistant mutation, which, okay, but that is provided if you know what you want to look at. The advantage of the next generation sequencing MRD is that you actually don't have to decide which markers you want to look at, because it can sequence and then it can capture all the other secondary mutations for your decision making. So there are two samples, okay, how the MRD liquid biopsy is being used. For example, in colorectal cancer, stage 2 colorectal cancer, after surgery, you need to decide whether you want to give the adjuvant therapy or not, the aggressive therapy. So with the MRD ctDNA, so if the patients have positive for ctDNA, yes, then getting the adjuvant chemotherapy will be beneficial. But if the patients do not have ctDNA after the surgery, then getting the additional chemotherapy might not be beneficial because it might affect their quality of life. So this work has been done and published quite some time ago by Bruce Chapner's group at the Harvard Medical School. Now, the next will be in lung cancer. This is some of the study that we are currently doing in Malaysia. So whether we can also apply the same principle for lung cancer as well. As we know is that lung cancer after surgery, for early stage cancer after surgery, we will give adjuvant as well. So but in this case here, can we actually use the ctDNA level to decide whether aggressive treatment is needed? Okay, and also to monitor for survival. Basically, if those patients that have a ctDNA positive, usually the survival rate are not so great. Whereas for those that are ctDNA negative, usually the survival and the prognostic is quite good. We can also use the liquid biopsy as a mean for prognostication to look at the prognosis of the patients as well. And finally, just to summarize, okay, what are the benefits of using the liquid biopsy technology is that we can look for, okay, early detection, okay, multi-cancer early detection, liquid biopsy. We can also use it as an initial diagnostic process to identify the mutations, to cut down the time, the waiting time from diagnostic to treatment. And we can also use it for monitoring of the treatment response and also relapse as well. With that, so this is my group. There's a group at the Mass General Hospital, Professor Liv Ellison, and also Dan Haber from Dana-Farber, and also our team in Malaysia. So thank you for your attention. Thank you for the excellent presentation from Professor Long Chi Om, HKT Genomics, Malaysia, University, Malaysia. Thank you. Chúng ta có qua cái bài báo cáo thứ hai nói về cái liquid biopsy, mình trong cái ứng dụng trong cái điều trị y khoa, trong cái điều trị ung thư, trong cái ung thư hiện nay thì mình thấy là liquid biopsy đó thì cái nguyên lý các bạn đã biết, thì khi mà cái tế bào ung thư phát triển rồi sau đó là nó chết đi đó, thì nó sẽ giải phóng một số cái sản phẩm ra trong cái dòng máu, và mình có thể mình phát hiện được cái này bằng những cái xét nghiệm máu. Thì cái liquid biopsy đó dựa trên cái nguyên lý này và ứng dụng trong phát hiện sớm, mình nói là phát hiện sớm nhiều cái ung thư đó, gọi là cái MCD, tức là phát hiện sớm nhiều loại ung thư, cũng như là trong chẩn đoán và điều trị, trong đó là điều trị, hướng dẫn cái điều trị đích và điều trị đấm trúng đích và phân tử đó, và cũng như là trong cái việc theo dõi sau điều trị về kháng thuốc, cũng như là tiến hành những cái điều trị mới. Và chúng ta thấy cái này thì nó giúp ích rất là nhiều, đặc biệt là trong cái lĩnh vực mà chẩn đoán sớm đó thì người ta thấy cái độ nhạy đó cũng hiện giờ là cũng khá là cao, nhưng mà nó còn phải nhiều cái nghiên cứu nữa. Và mình thấy có một cái nhà phát triển ở Việt Nam, đó là Shell Solution, cũng có một cái sản phẩm ở trong đây, mình thấy cái SpotMat. Riêng về trong chẩn đoán và điều trị đó thì chúng ta đã biết là ở đây chúng ta ứng dụng rất là nhiều, và điều đó nó giúp làm rút ngắn cái thời gian mà từ lúc bệnh nhân chẩn đoán cho tới lúc quyết định điều trị. Thí dụ như ông nói là bên Malaysia đó, hồi đó là trung bình là 1,5 tháng, mà hiện giờ nó còn có khoảng 1 tuần thôi. Và đương nhiên là cái tiêu chuẩn vàng trong chuyện chẩn đoán ung thư vẫn là cái giải phẫu bệnh, nhưng mà cái này thì nó giúp củng cố thêm, cũng như là phát hiện những cái đích phân tử mà mình có thể điều trị, và trong cái việc theo dõi của người bệnh sau điều trị. Chúng ta cũng tiếp tục qua cái bài báo cáo tiếp theo. Xin trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Mạnh Huy đến từ công ty trách nhiệm hữu hạn Renscale Việt Nam với cái chuyên đề là AI trong y tế, từ phản ứng đến dự báo.
Cũng xin trân trọng giới thiệu là Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Mạnh Huy là chuyên gia trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo, blockchain và chuyển đổi số. Ông hiện đây là ủy viên của Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội khóa 16, tức là đang là đương nhiệm. Và trong cái lĩnh vực trí tuệ nhân tạo đó thì Phó sư Tiến sĩ Trần Mạnh Huy đó thì là chủ biên của nhiều đầu sách công nghệ nổi bật và là cái tác giả của nhiều giải pháp AI trong y tế mang tính đột biến. Chắc xin mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Mạnh Huy. Kính thưa các thầy cô, các quý vị đại biểu, thì Huy không phải là y bác sĩ mà Huy là nhà nghiên cứu về trí tuệ nhân tạo. Thì hôm nay là Huy có một bài trình bày để thay đổi một cái xu hướng hiện nay là trong chữa trị là từ reactive, nghĩa là từ cái mà mình phản ứng đến cái chuyện mình dự báo. Thì một trong những cái mà mình có thể thấy hiện nay ở các bệnh viện, không phải là bệnh viện ung bướu mà tất cả các bệnh viện của Việt Nam, là khi người bệnh đến bệnh viện là đã nặng rồi. Cái điều này nó làm gây ra rất nhiều cái hệ lụy, là mình phát hiện chậm, chi phí lớn, và nó gây ra nó làm cho cái cuộc sống của bệnh nhân hay là của các bệnh viện cái chi phí nó cao lên. Và Huy muốn mang tới một cái concept là mình cảnh báo sớm. Trước đây có thể là không được, nhưng mà với cái tiến bộ khoa học công nghệ và AI hiện nay, điều này có thể làm được. Thì mình ở đây mình có thể xem thấy như thế này. Thực sự ra một cái câu chuyện thôi. Bệnh nhân khi vào bệnh viện thì sẽ được khám theo ca. Đây là tất cả các bệnh viện đều phải làm như vậy. Ca ví dụ 6 giờ sáng, 14 giờ, 22 giờ. Tuy nhiên á, là cái diễn biến lâm sàng bệnh nhân là nó không theo ca, nó liên tục, nhưng mà không ai theo dõi hết. Điều dưỡng không đủ để theo dõi chuyện này, bác sĩ cũng không đủ. Thì khi mà đúng cái ca tiếp theo này mình đến á thì muộn rồi. Bệnh nhân diễn tiến lâm sàng nó bị muộn rồi. Và điều này dẫn tới là những cái tác hại, những cái chi phí phía sau đó nó lớn. Mà cái điều này đang là gọi là xảy ra, đang hiện ra, đang gọi là vận hành, nền y tế Việt Nam đang vận hành theo cái kiểu này. Và cái điều này đôi lúc là làm cho cái gánh nặng của gia đình, của bác sĩ và của nhà nước, của đất nước luôn là bị nặng nề. Trước đây thì chúng ta không làm gì được hết. Trong 100 năm gần đây cũng chả làm gì được hết. Bây giờ cũng làm như vậy thôi. Thì nhưng mà với cái sự gọi là cái tiến bộ của công nghệ, đặc biệt là AI, thì mình có thể theo dõi được cái chuyện này. Ở đây mình có thể thấy nếu không có AI, nếu không có một hệ thống theo dõi thì hệ thống y tế chúng ta đang bị ngắt quãng trong việc chăm sóc bệnh nhân. Đó là bỏ lỡ những cái biến động sinh hiệu quan trọng của bệnh nhân, chẳng hạn như cái SpO2 thay đổi, hoặc là cái gọi là cái gọi là cái pattern, là cái mẫu thở của bệnh nhân thay đổi trong giữa ca này với cái ca sau, hoặc là cái nhịp tim thay đổi, nó rối loạn một chút thôi. Có thể là nếu nó nằm riêng một chỗ thì mình không thấy cái chuyện gì hết, nhưng mà bao gồm các cái hệ thống sinh hiệu này nó xảy ra liên tục, thì hệ thống AI có thể cảnh báo sớm chúng ta là bệnh nhân đó đang có vấn đề, và cảnh báo sớm là thông báo tới bác sĩ và điều dưỡng ngay lập tức để mình can thiệp sớm. Trước đây thì không làm được, bây giờ với AI thì nó sẽ làm được chuyện này. Và đương nhiên là nếu chúng ta không phát hiện sớm thì chúng ta sẽ mất cái cơ hội vàng để giúp cho bệnh nhân được hồi phục, được chữa trị. Biết là như vậy rồi, nhưng mà hiện nay chúng ta không thể làm gì khác được, bởi vì hai chuyện thôi. Thứ nhất là xu hướng nhân khối già, bệnh càng ngày càng nhiều.
Nhưng mà nhân lực y tế thì không đủ. Hiện nay để giải quyết cái chuyện này á, là các bệnh viện làm bằng cách là mở rộng cơ sở, tăng thêm điều dưỡng, tăng thêm y bác sĩ. Nhưng mà cách này không phải là cách đúng, bởi vì chúng ta không thể nào đủ cơ sở để cứ mở rộng bệnh viện mãi được. Hay tương tự chúng ta cũng không đủ sức để đào tạo ra những y bác sĩ hoặc là điều dưỡng kịp thời với những cái xu hướng này. Mà chỉ không có cách khác nữa. Chúng ta phải dùng các hệ thống AI, mà đặc biệt á, là trong cái chuyện là cái khoảng trống là khi bệnh nhân được chữa trị và về nhà, không ai theo dõi hết. Bệnh nhân tự hoặc người nhà tự chăm sóc, tự làm, và khi nhập viện trở lại là nặng hơn rồi. Nếu giả sử chúng ta có một hệ thống mà theo dõi bệnh nhân sau khi về nhà rồi từng ngày, các cái sinh hiệu rồi các cái di chuyển của gọi là trong cái cơ thể của bệnh nhân ngay lập tức được chuyển về trung tâm, hoặc là có một hệ thống nào đó gom nhóm rồi phán đoán, đưa ra những cái gọi là đưa ra một cái cách để chữa trị kịp thời, can thiệp kịp thời trước khi bệnh nhân trở nặng, thì rõ ràng mới là cách làm này mới là cách làm đúng. Chúng ta nên làm triển khai ở trong không chỉ một bệnh viện mà trong toàn thể các bệnh viện hoặc cơ sở y tế của Việt Nam. Mà đặc biệt là gần đây có nghị quyết 72 của Bộ Chính trị về y tế cơ sở, thì điều này là phù hợp hơn. Không, nghĩa là bệnh nhân được theo dõi không phải từ bệnh viện mà từ cái y tế cơ sở để theo dõi. Và rất đơn giản, hiện nay tất cả rất là nhiều cái thiết bị đeo tay nè, hay vòng cổ nè, theo dõi những cái sinh hiệu của bệnh nhân liên tục. Nhưng mà cái vấn đề này là không ai gom hoặc lấy những tín hiệu đó và để cảnh báo sớm, và điều đó dẫn tới là gánh nặng cho ngành y tế càng ngày càng nặng. Do xu thế già hóa dân số rồi bệnh tật ngày càng nhiều. Đây là một trong những cái mà chúng ta có thể hiểu là y bác sĩ rất có tâm, điều dưỡng có tâm, nhưng mà năng lực con người thì không thể có thể đáp ứng được tất cả những cái nhu cầu mới. Một điều dưỡng không thể một ngay lập tức có thể chăm sóc cho 20 đến 30 bệnh nhân cùng lúc được, không bao giờ. Bác sĩ cũng thế. Và bắt buộc ngay bây giờ hoặc là về sau là các bệnh viện là phải ứng dụng khoa học công nghệ để theo dõi chuyện này. Thực sự ra mình cũng thể thấy điều này nè, ở trong các bệnh viện hiện nay đều có các hệ thống theo dõi hết rồi. Đó là có camera giám sát nè, rồi có hồ sơ bệnh án nè, có máy theo dõi sinh hiệu liên tục nè, rồi kết quả xét nghiệm, rồi hình ảnh y tế rất là nhiều. Nhưng mà các cái dữ liệu này nè, nó nằm ở server, không ai quan tâm hết. Rồi khi có cái chuyện xảy ra, anh mới lật lại xem. Và điều này dẫn tới một cái lãng phí vô cùng lớn. Không phải là các bệnh viện không có những cái có các cái gọi là các cái thông tin này, có hết nhưng mà không dùng, hoặc là dùng rất hời hợt. Mà nếu chúng ta chỉ cần cài thêm một số thứ liên quan một chút xíu thôi, ta dùng AI theo dõi liên tục, thì mình cũng phải hiểu được rằng á, là nếu mà dùng AI á, thì có cái lợi thế là nó theo dõi 24/7, theo dõi liên tục luôn, không mệt mỏi. Và đặc biệt là với AI thì nó sẽ quét hết tất cả dữ liệu chúng ta đã có sẵn, lấy được hết. Và đương nhiên khi nó phát hiện được ra là nó bắt đầu nó cảnh báo trước khi chuyện xấu xảy ra. Nó lấp đầy cái khoảng trống mà bác sĩ hoặc là điều dưỡng không thể làm được. Điều này là điều gần như hiện nay ở trên thế giới là hoặc là các cái bệnh viện mà khi có tham dự và đã cố vấn á, thì họ dùng cái này thì gánh nặng đối với cái điều trị nó giảm hẳn. Điều này là điều rất rõ ràng. Và mình cũng ở đây mình phải hiểu một điều này là AI không phải thay bác sĩ được, nhưng mà nó khuếch đại, nó làm cho bác sĩ mạnh mẽ hơn, khỏe hơn, dài hơn, nghĩa là chăm sóc được nhiều bệnh nhân hơn. AI phát hiện sớm thôi, còn cái chuyện chữa trị là của bác sĩ. Mà hiện nay cái chuyện phát hiện sớm này là con người là chắc chắn thua công nghệ.
Thì như Huy nói nè, nó quan sát 24/7 không gián đoạn. Sinh hiệu mình đeo cho một bệnh nhân, chẳng hạn như Huy đang gọi là làm thí điểm tại một bệnh viện tại Đà Nẵng. Bệnh nhân đeo cái vòng mà tất cả cái sinh hiệu đã được đưa về trung tâm luôn, giống như là cái camera mà của xe của giao thông vậy đó. Chuẩn bị có chuyện gì là cảnh báo, nhắn tin nhắn Zalo hoặc là đến điều dưỡng, mà điều dưỡng chỉ đến đó mà xử lý thôi, chứ không phải là cứ nửa tiếng hay là theo ca tới đo những cái nhiệt độ của bệnh nhân. Không cần, bệnh nhân cứ nằm đó, nếu không bình thường là điều dưỡng không cần đến. Khi có bất thường là điều dưỡng hoặc là bác sĩ mới đến. Thì điều này làm cho nó nhanh hơn rất nhiều. Nó cảnh báo theo tầng. Cái chuyện này là cảnh báo điều dưỡng, cái này là cảnh báo bác sĩ, cái này là cảnh báo giám đốc. Nó đều làm được hết. Và đặc biệt không chỉ là trong chữa trị, trong an toàn an ninh của bệnh viện cũng rất quan trọng. Trong bệnh viện nè, trộm cắp nè, mất mát nè, hoàn toàn là không quản lý được. Thì AI có thể phát hiện được những cái bất thường của những người vào bệnh viện không phải để chữa bệnh, và có thể cảnh báo sớm ngay cho lực lượng bảo vệ, cho những người mà liên quan tới, để đảm bảo cho cái tài chính hay là vật chất của bệnh nhân không bị mất mát. Và điều này cũng là một trong những cái quan trọng của chất lượng khám chữa bệnh. Bệnh nhân mất hết tài sản thì theo như bệnh viện mình cũng là mệt mỏi rồi. Đấy, AI có thể làm được theo dõi 24/7. Thì thực sự ra mà nói là trong y học á, Huy không phải là bác sĩ, nhưng Huy chắc chắn một điều á, là những cái chuyện như sốc nhiễm khuẩn là ngừng tim là suy hô hấp nè, không phải là đột ngột nó xảy ra. Nó đều có những cái tiền triệu chứng trước 24 giờ hoặc là 72 giờ. Nhưng mà do bác sĩ điều dưỡng vội quá, đi ngang không để. Bệnh nhân có những cái thay đổi rất là nhỏ như vậy không để, và đương nhiên là dẫn tới những cái rủi ro, và đương nhiên là mất đi cơ hội vàng để chữa trị cho bệnh nhân. Chẳng hạn như là nhịp tim tăng một chút thôi, rồi SpO2 tăng một chút xíu thôi, hoặc giảm đi chút xíu, hoàn toàn không phải. Những cái mẫu đó là thực sự là trên thế giới bây giờ nó có sẵn, mình đem về mình dùng thôi là mình có thể mình biết được luôn. Thì thực sự ra để mà ứng dụng AI mà trong bệnh viện á, nó cũng đơn giản. Tại hiện nay là các bệnh viện đều có camera, đều có các cái thiết bị y tế tiên tiến can thiệp sâu vào trong bệnh nhân rồi. Thì mình chỉ cần thu thập dữ liệu thôi. Thu thập có không? Có, nhưng không dùng. Nghĩa là các cái camera mình có thể thu rồi mình lưu lại xuống cái server của chúng ta hoặc trên đám mây, nhưng không dùng. Vấn đề rất là phí. Thì chúng ta chỉ cần làm thêm một cái gì? Chúng ta chỉ cần thêm một cái con AI ở giữa cài một cái server, thêm nó để nó phân tích các dấu hiệu bất thường của bệnh nhân, sau đó cảnh báo, rồi từ đó là giúp cho bác sĩ là can thiệp lâm sàng ngay lập tức. Mà ngay cái điều này không thôi á, đã giảm thiểu rất là nhiều. Ở đây mà chị Huy chưa có con số định lượng về cái chuyện này ở mỗi bệnh viện, nhưng mà Huy chắc chắn về mặt định tính là điều này nó giảm thiểu được cái chi phí và rủi ro cho bệnh nhân rất là nhiều. Và hiện nay thực sự là các bệnh viện là có cái lớp 3 rồi nè, cái lớp cơ sở đây có hết rồi, có lớp 1 rồi, quyết định lâm sàng có luôn rồi, nhưng mà thiếu lớp 2 là cài một cái lớp dựa về AI, về các hệ thống mà nó phân tích dữ liệu mà nó cảnh báo ngay lập tức. Thiếu cái này. Thì nếu các bệnh viện quan tâm hơn và đưa lớp 2 vào trong giữa lớp 1, lớp 3 thì chắc chắn bệnh viện nó trở nên rất là tốt và đỡ rất là nhiều. Bởi vì AI nó chuyển hóa những cái dữ liệu chết nằm ở trong server thành những dữ liệu sống và đưa ra những cảnh báo và hỗ trợ bác sĩ trong vấn đề mà chữa trị. Thì đây là một trong những cái mà Huy theo dõi ở hai bệnh viện tại Đà Nẵng. Đây, phát hiện sớm, tái nhập viện giảm, và giảm chi phí điều trị đương nhiên rồi.
mình chữa trị sớm mà, và đương nhiên là cái cửa sổ vàng nó tăng lên, giúp mình can thiệp sớm là bệnh nhân chưa nặng thì đã đến bệnh viện rồi, nó đỡ rất là nhiều. Và điều này mình cũng sẽ thấy là đất nước mình cũng đang đi theo hướng này, nên mới có câu chuyện là mỗi người dân sẽ được khám chữa bệnh sớm, ít nhất đi tầm soát 1 năm 1 lần. Thì như vậy có nghĩa là phát hiện bệnh sớm, đi tới bệnh viện tầm soát khi mình chưa bệnh thì mình sẽ ra được những nguy cơ, và từ đó mình thay đổi lối sống hay là mình can thiệp sớm, thì những cái mà là mức 3, mức 4 như vừa rồi là tiến sĩ Diệp Bảo Tuấn có trình bày, nó không xảy ra nữa, hoặc xảy ra rất ít, và điều đó làm người dân hay là hệ thống y tế không bị quá tải. Đây là một cái ví dụ, đây là một ví dụ thôi. Trong bệnh viện thì bệnh viện có camera, nhưng mà thôi để đó. Thực sự nếu chúng ta để cái phần AI vào giữa thì cái hệ thống camera thông thường này nó sẽ trở thành cái gì? Nó trở thành một hệ thống theo dõi hình ảnh, và khi một bệnh nhân mà nó có triệu chứng hay là nó đi bị té ngã hoặc nằm rớt từ trên giường xuống, chỉ khoảng cỡ 1 phút hoặc là 30 giây là các điều dưỡng biết. Còn nếu không á, là camera thấy bệnh nhân té cũng thôi, nhưng không ai nói gì trơn, rồi 50 phút sau tới đụng ca thì điều dưỡng mới đến xem. Còn không thì cái người cạnh bên hay ai tình cờ đi ngang báo thôi. Và điều này dẫn đến khá là nguy hiểm. Rồi một cái ví dụ khác là chẩn đoán hình ảnh. Chúng ta nghe nói chẩn đoán hình ảnh rất là nhiều, chúng ta có rất nhiều máy móc, nhưng mà bác sĩ mà chẩn đoán hình ảnh mà một ngày mà nhìn khoảng 100 ca là mắt tối hù rồi, không thấy gì hết. Tại vì những cái hình ảnh nó liên tục gần giống nhau, và từ đó nó gây ra những cái sai sót khi mà nhìn nhận. Mà chưa kể một cái nghịch lý nữa nè, bác sĩ có kinh nghiệm thì lớn tuổi, có nghĩa là mắt không còn thấy rõ, còn bác sĩ thấy mắt rõ thì là còn quá trẻ. Đó là một nghịch lý trong chẩn đoán. Nhưng mà nếu AI thấy hết, mắt người á, như vừa rồi mới trao đổi với tiến sĩ Ngọc Linh á, mắt người chỉ thấy được 256.000 màu mà thôi, nhưng mà cái phổ của AI là nhìn thấy 10 triệu màu, mà 10 triệu màu nên cái sự dịch chuyển giữa các tế bào mà nó tốt và nó hơi xấu một chút á, là AI nhìn thấy hơn, tốt hơn con người có thể không thấy, đôi khi rồi bị áp lực khác nữa, rồi đôi lúc thấy một cái khối u đó rồi quên luôn. Áp lực khác chẳng hạn, chuẩn bị nhìn và có điện thoại bên ngoài tới, bốc điện thoại lên cái tự quên qua, rồi cuối cùng là bị cái đó, rồi thôi rồi nói không bị gì, rồi cứ 3 tháng sau cái bệnh nhân đó được phê là chưa có bị, đang ở giai đoạn 1, 3 tháng sau tới thành giai đoạn 4. Chuyện đó là xảy ra rồi. Nếu dùng AI thì sẽ ngăn cản được cái chuyện này. Đấy. Thì thực sự ra AI nó không có gì là gọi là ghê gớm hết, nó chỉ làm một việc giúp cho bác sĩ nè, nó highlight, nghĩa là nó khoanh vùng tổn thương, nó khoanh vùng có thể chữa thôi, để cho bác sĩ tập trung hơn là thay vì phải nhìn một cái không gian lớn như vậy. Thì AI nó chỉ cảnh báo chỗ này nè, chỗ này nè, chỗ này nè, để các bác sĩ tập trung hơn lại một lần nữa, thì cái chất lượng mà đưa ra quyết định của bác sĩ nó tốt hơn nhiều. Đây là việc thứ nhất của AI làm, nó là thu hẹp không gian tìm kiếm thôi, nguy cơ thôi. AI làm được chuyện này. Nếu mình nhận thức được cái chuyện này thì khi mình về mình nói chuyện ở bệnh viện hay mình đề xuất các phương án là nó rõ ràng hơn. Thứ hai là giám sát bệnh nhân, không chỉ trong viện, ngoài viện làm được. Cho bệnh nhân về đeo một cái vòng, ví dụ như vậy. Bệnh nhân như thế nào là bệnh viện biết hết. Hệ thống AI nó theo dõi và nó chỉ cảnh báo là bệnh nhân đó trong đêm đó đã có những cái dấu hiệu về SpO2 hoặc là nhịp tim hoặc là nhịp thở nó có vấn đề, cần nhập viện lại, cần đi vào viện lại, chứ không phải tới lúc bệnh nhân rớt xuống đất rồi mới mang vào. Rồi nó cảnh báo xu hướng là đương nhiên rồi. Và đây, nếu AI thì mới có câu chuyện là T-72 giờ.
Không có cái này là chúng ta đang bị là T không thôi, biến cố xảy ra chúng ta mới can thiệp. Còn nếu như mà trong y tế mà T-72 hoặc T-24 nhiều chuyện đỡ lắm. Thì cái này nó sẽ giúp được rất là nhiều, và chắc chắn một lần nữa phải xác định là cái này sẽ giảm chi phí điều trị và các cái bệnh hoặc là bệnh trở nặng. Thì mô hình triển khai á, nếu như mình thấy là đúng thì triển khai á, không cần triển khai nhiều, lựa chọn một cái use case để mình làm cái AI mình nhét vào thử coi thử nó như thế nào, rồi từ đó đánh giá nhân rộng ra thôi, từ những cái chuyện nho nhỏ là lớn dần lên. Thì lúc đó bệnh viện chúng ta sẽ có hệ thống AI, và bệnh viện chúng ta trở thành bệnh viện 5.0. Bệnh viện không phải là reactive hospital, là bệnh viện phản ứng, mà là bệnh viện dự báo, bệnh viện thông minh. Chắc chắn điều này sẽ là làm cho cái cuộc sống của người dân, và nói chung là các nền, nói chung là sẽ tốt hơn rất là nhiều. Rồi ở đây á, là nó vai trò của lãnh đạo quan trọng, bởi vì hơn ai hết là sẽ quyết định chuyện này. Lãnh đạo có thể không cần biết, nhiều về AI, nhưng mà biết nó tốt và quyết định công nghệ được sử dụng trong bệnh viện mình là gì, rồi không sẽ có những cái chuyên gia họ đến họ giúp đỡ, và từ đó là bệnh viện mình nó sẽ trở nên tốt hơn. Cái này thì rủi ro này thì Huy đo ở bệnh viện Đà Nẵng thôi. Rồi thì có 3 câu hỏi là hiện nay khi ứng dụng AI vào trong. Thứ nhất, AI thay thế được bác sĩ không? Bởi vì khi mà làm AI vào thì Huy gặp rất nhiều cái phản ứng từ bác sĩ. Huy xác định là không, AI không có thay thế được bác sĩ. AI chỉ khoanh vùng nhận diện nguy cơ, giúp bác sĩ theo dõi 24/7 và cảnh báo sớm thôi. Việc thứ hai là chi phí có rẻ hay không, có đắt hay không. Rẻ, so với mạng người là rẻ, so với những cái chi phí phía sau không cảnh báo sớm là rẻ. Cái thứ ba, cái này á, là rất quan trọng hiện nay, là đất Việt Nam mình chúng ta đã có 2 cái luật liên quan tới, đặc biệt là với bệnh viện. Thứ nhất, luật bảo vệ dữ liệu cá nhân. Thứ hai, luật trí tuệ nhân tạo đã có hiệu lực rồi. Thì các bệnh viện khi sử dụng tham chiếu 2 luật này để tránh tình trạng rò rỉ thông tin cá nhân, hoặc là mình sử dụng trí tuệ nhân tạo sai cách, sai pháp luật. Và nếu như mà mình làm đúng, làm chuẩn á, thì cái việc mà ứng dụng AI vào trong bệnh viện là nó không có cái gì khó khăn hết. Mà điều này điều bắt buộc rồi, không có thể nói là bệnh viện không dùng AI được nữa rồi. Bắt buộc mà làm như thế nào đúng, hiểu cho rõ, thì các bệnh viện cũng cần có một kế hoạch cụ thể để mà làm. Thì cái đó là tùy của các bệnh viện thôi. Mà hiện nay thì xung quanh họ đang chạy đua cái này. Và thực sự nếu như mà chúng ta để ý là ở Bộ Y tế hay là các cục y tế hiện nay đã mời rất nhiều các lãnh đạo bệnh viện nghiên cứu về chuyện này. Đấy. Và bài trình bày của Huy cũng chỉ nói lên một điều là chuyển từ một hệ thống phản ứng sang dự báo trong các công tác mà quản trị bệnh viện mà thôi. Và Huy cũng xin kết thúc cái bài nói của mình ở đây. Cảm ơn mọi người. Xin cảm ơn bài báo cáo của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Mạnh Huy nói lên được cái vai trò của AI trong đúng là từ phản ứng đến dự báo ha. Nếu mà mình làm tốt cái này đó thì mình cũng có thể đúng là mình dự báo được rất là nhiều cái tình huống mà mình có thể giải quyết sớm, và nó giúp ích được rất là nhiều trong cái chuyện mà ngoài những quản lý rủi ro an toàn người bệnh, cũng có thể là đưa tới những cái lợi ích thiết thực cho người bệnh rất là nhiều. Chúng ta đã qua cái phiên toàn thể 2 đó, thì cũng do cái thời gian mình bắt đầu nó hơi trễ so với cái lịch ban đầu, thành ra là cái phiên hội thảo 2 thì cũng kết thúc tại đây. Chắc là xin mời các quý vị đó, thì tiếp theo đó là có những cái phiên tiếp theo ở những cái hội trường ha, tức là những cái phiên hội thảo về CME và những cái hội thảo vệ tinh. Thì chắc là thay mặt ban chủ tọa đó thì tôi xin tuyên bố là mình không có thời gian thảo luận, và mình kết thúc cái phiên 2 ở đây. Chắc xin trân trọng cảm ơn tất cả các quý vị đại biểu. Chúng ta sẽ bước qua cái phần tiếp theo ngay phía sau luôn ạ. Và là hội thảo vệ tinh.
Chắc xin mời các ban tổ chức phần hội thảo vệ tinh. Recording stopped.
Recording in progress. Chúng ta không biết ở trong cái phiên này và các phiên khác thì có thể trực tuyến, hoặc là trực tiếp hoặc là trực tuyến, cho nên là có lẽ là chúng ta sẽ bắt đầu cho đúng giờ, tại vì sẽ có những quý thầy cô và các anh chị khác theo dõi ở trên hệ thống online. Thì kính thưa tất cả quý thầy cô và tất cả anh chị, thì chúng tôi đầu tiên thì xin giới thiệu cựu tọa đoàn cho cái buổi tổng quát và giải phẫu bệnh ngày hôm nay. Thứ nhất, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu chủ tọa tiến sĩ bác sĩ Lưu Hồng Vũ. Tiến sĩ bác sĩ Lưu Hồng Vũ là trưởng khoa nội huyết học của Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh. Thứ hai, xin kính trân trọng giới thiệu cùng trong chủ tọa đoàn bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Tấn Khôi. Nguyễn Tấn Khôi thì là một bác sĩ cũng rất là lâu năm trong ngành điều trị nội khoa ung thư, đặc biệt trong lĩnh vực phổi. Kế tiếp xin trân trọng giới thiệu thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Thái Anh Tú, là bác sĩ trưởng khoa giải phẫu bệnh của Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh. Như vậy trong cái phiên ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu từ bây giờ và sẽ kết thúc vào lúc 15 giờ, và sau đó sẽ có phiên kế tiếp. Thì trong cái buổi ngày này về cái phiên tổng quát của giải phẫu bệnh, chúng ta sẽ có 5 bài báo cáo, và đặc biệt nhất là chúng tôi cũng xin trân trọng giới thiệu có 2 báo cáo viên nước ngoài, và đặc biệt riêng về một lĩnh vực mà chúng ta hết sức hiện nay là một cái lĩnh vực mà hết sức quan trọng, và thậm chí là nếu mà nói ở một góc độ nào đó về nguồn nhân lực là chúng ta vẫn chưa đủ để đáp ứng cho trên toàn nước. Ở các trung tâm hoặc các bệnh viện lớn thì có thể, chứ còn ở các nơi khác thì rất là thiếu thốn và về vấn đề nhân lực và về giải phẫu bệnh. Và hôm nay chúng ta rất là mừng là được có 2 phó giáo sư đến từ Singapore để báo cáo cho chúng ta về lĩnh vực giải phẫu bệnh. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu phó giáo sư Yu Sen Ching đến từ Tiki Women and Children Hospital Singapore. Thứ hai, chúng tôi xin giới thiệu phó giáo sư Kenneth Chen cũng từ Women and Children Hospital ở Singapore, thì đều về lĩnh vực là giải phẫu bệnh. Và do đó chúng ta sẽ hôm nay chúng ta sẽ có dịp trao đổi với 2 chuyên gia về lĩnh vực molecular. Thì như vậy chúng ta sẽ bắt đầu. Thì trước tiên chúng tôi xin kính mời tiến sĩ bác sĩ Lưu Hồng Vũ lên báo cáo bài tiến xa trong chẩn đoán và điều trị u lympho không Hodgkin cập nhật từ các hội thảo quốc tế 2025. Mời tụ. Được không em? Và bác sĩ nữa là tiến sĩ Nguyễn Duy Sinh của sẽ cũng cái báo cáo về lĩnh vực giải phẫu bệnh đến từ công ty Gen Solution. Kính thưa chủ tọa đoàn, kính thưa quý thầy cô và anh chị đồng nghiệp, hôm nay chúng tôi đại diện bệnh viện Ung bướu xin trình bày đề tài là tiến xa trong chẩn đoán và điều trị u lympho Hodgkin. Nội dung trình bày chúng tôi gồm 2 phần. Phần thứ nhất là tiến xa trong chẩn đoán u lympho Hodgkin. Thì như nói tới u lympho Hodgkin thì nếu nói tới trong chẩn đoán cái phần tiến xa là chắc chắn chúng ta phải nói tới cái phân loại giáo bệnh. Thì như chúng ta đã biết thì những thời kỳ đầu cái phân loại giáo bệnh nó dựa vô tế bào học, sau đó hình thái học là chính, sau đó tới nguồn gốc tế bào, sau đó thì là được cập nhật dựa vào về lâm sàng, về hình thái tế bào và những cái hỗ trợ hormone miễn dịch và kiểu gen. Đấy, thì như vậy họ đưa ra là chẩn đoán theo là một cái thực thể, theo từng thực thể entity. Đấy. Phân loại accumulation một thời gian dài chúng ta đã
chúng ta chẩn đoán bệnh theo một cái phân loại này dựa vào tế bào lớn, tế bào nhỏ hoặc là hỗn hợp tế bào. Và sau đó thì là WHO, tức là Tổ chức Y tế Thế giới, đã tập trung lại khoảng 200 nhà bệnh học và để đưa ra cái phân loại mới. Và từ đó thì có những cuốn sách về Tổ chức Y tế Thế giới ra đời, đặc biệt là 2008 là bắt đầu là để ấn bản lần thứ 4, và gần đây nhất là 2022 ấn bản lần thứ 5. Về nguồn gốc tế bào thì chúng ta biết Ulefokin thì chia ra 2 nguồn gốc là tế bào B và tế bào T. Đấy, mỗi một loại thì có mấy chục thực thể. Chúng ta sẽ đi nhanh về cái hình tự tạo thành Ulenfo, những cái loại thực thể của Ulenfo tế bào B thì xuất phát từ những tủy xương, từ lymphoblast, nguyên bào lympho, sau đó chuyển dạng thành lymphocyte. Những cái lymphocyte này là tạm dịch là chinh nguyên, tức là nó chưa có tiếp ne đó, chinh nguyên tức là chưa tiếp xúc với kháng nguyên. Sau đó nó rào hạch để biệt hóa. Trong quá trình biệt hóa thì nó sẽ tạo thành một centroblast, tức là nguyên tâm bào, sau đó chuyển thành tam bào, và cuối cùng thì tạo thành ra những tế bào B nhớ. Đột biến gen xảy ra ở đâu thì chúng ta có Ulenfo đó. Ví dụ như ở tế bào chinh nguyên thì ta có CLL, tức là bệnh bạch cầu lympho mạng. Vào trong trung tâm mầm thì chúng ta có diffuse large B cell hoặc là follicular. Ra ngoài thì chúng ta có thể có diffuse large cell mà dạng sau trung tâm mầm, cái kia là trước trung tâm mầm. Và cuối cùng ví dụ như tế bào tương bào đó thì chúng ta gọi là bệnh lý đa u tủy. Phía ngoài của trung tâm mầm thì chúng ta có Ulenfo tế bào vùng vỏ nang, tức là mesothelioma. Ngoài cùng hết là lympholevoria. Riêng Ulenfo tế bào T thì tự tạo thành từ ba loại, tức là phụ thuộc vào CD4 hoặc là CD8 hoặc là có thụ thể gamma lambda. Nếu mà tùy theo mỗi loại thì chúng ta có loại Ulenfo tương ứng với nó. Ở đây đấy. Tuy Ulenfo có mấy chục thực thể này, nhưng thực tế trên lâm sàng chúng ta gặp chỉ có vài loại hay gặp thôi. Và thường gặp nhất ở đây là Ulenfo tế bào B lớn, chiếm khoảng 30-40%. Kế đến là Ulenfo nang. Ulenfo nang là màu đỏ đó, khoảng 20-25%. Kế tiếp là chúng ta có thể có Ulenfo SLL, hoặc là Ulenfo tế bào T ngoại vi, khoảng 8-7%. Về trên lâm sàng chúng ta phân ra Ulenfo là có hai nhóm chính, đó là Ulenfo thuộc loại diễn tiến nhanh hoặc là diễn tiến chậm. Diễn tiến nhanh thì đặc trưng của nó là diffuse large B cell, Ulenfo tế bào lớn lan tỏa. Còn diễn tiến chậm chúng ta thường gặp là Ulenfo lạng nang, RAT 1 và RAT 2. Người ta sử dụng phác đồ biểu hiện gen để chia Ulenfo tế bào B lớn. Là nếu màu đỏ chúng ta thấy đó là biểu hiện gen cao, màu xanh là biểu hiện gen thấp, chia làm 2 phân nhóm, trung tâm mầm và không mầm. Với ưu thế sống còn trung tâm mầm tốt hơn so với không trung tâm mầm. Người ta tiến tới tương lai sẽ chia phân loại Ulenfo không còn theo dõi bệnh như ta thường thấy nữa, tức là theo WHO, mà là theo cái kiểu gen. Kiểu gen chúng ta thấy ở đây có nhiều loại kiểu gen, cái dòng màu tím này, bật được. Hoặc là chia theo đám quần thể trên bề mặt, cluster. Chia theo kiểu gọi trong tương lai ta sẽ chia đây là. Và ở đây người ta đã làm thực tế, người ta làm chia Ulenfo theo 2 kiểu. Đấy, chúng ta thấy kiểu cluster là bên tay trái nè, từ C1 tới C5. Đấy, hoặc là theo cái kiểu gen. Kiểu gen ví dụ như gen MD của lympho thường là 6. Và tuy nhiên mỗi kiểu như vậy nó bắt chéo với nhau. Chúng ta thấy nó bắt chéo, và có thể kiểu này nó tương ứng với kiểu chéo bên kia. Về tiên lượng Ulenfokin thì có rất nhiều kiểu tiên lượng. IBI chúng ta thường nói chỉ số tiên lượng quốc tế, hoặc là có IBI theo tuổi, hoặc là IBI theo NCCN, hoặc là FL IBI dùng cho Ulenfo nang, hoặc MIBI dùng cho mental cell, hoặc là BIN tức là dùng cho Ulenfo T. Và đây là cái đường biểu diễn của IBI chúng ta thường biết, chia là 4 nhóm nguy cơ. Các yếu tố tiên lượng khác, ví dụ như là tiên lượng theo phân nhóm, tức là dưới nhóm đó, subtype. Như vậy sống còn 5 năm toàn bộ của nhóm trung tâm mầm là tốt nhất, tới khoảng 75%. Kế tiếp là không trung tâm mầm, 56%. Hoặc là nhóm nhóm là gì? Đồng biểu hiện protein, bộ expressor đó, cũng khoảng 54%. Cái nhóm xấu nhất là double hit, tức là có đột biến 2 gen, MYC và BC2, khoảng 35%. Yếu tố PET CT cũng là một yếu tố tiên lượng. Ví dụ như ta dùng để đánh giá giữa kỳ, tức là sau 2 đợt điều trị.
Gần đây chúng ta hay nói tới ctDNA, tức là DNA lưu thông trong máu tuần hoàn ngoại vi. Vai trò của PET, chúng ta biết rồi, PET thì dùng để đánh giá chẩn đoán giữa điều trị và đánh giá kết thúc điều trị cũng như là theo dõi tái phát. Và khi PET dương tính, tức là từ 1 đến 2 hoặc 3 điểm, xin lỗi, gọi là âm tính thì là từ 1 3 điểm, 4 đến 5 điểm thì gọi là PET âm tính. Gần đây có bài báo cáo, tức là người ta thấy rằng đánh giá đây đánh giá về đáp ứng về chuyển hóa trong u lymphokin sử dụng PET thì cái CA thì là không thay đổi. Tuy nhiên cái đáp ứng một phần thì người ta thấy là cái 4 và 5 điểm đó chia ra 5A với 5B nữa. 5B là xuất hiện tổn thương mới, còn 5A thì là gì? Nó có giảm cái đậm độ của thuốc và giảm độ của thuốc và không có mở rộng cái phạm vi bắt thuốc so với lúc đầu. Như vậy là cái trong chuyển hóa nó có thay đổi một chút. ctDNA, vai trò của bướu nó sản xuất ra những cái nhân DNA nó phân hủy, và như vậy nhờ nó lưu thông máu vi chúng ta phát hiện được. Ở gần đây người ta đặt câu hỏi, thế thì cái ctDNA này nó kết hợp với lại cái chẩn đoán cái đánh giá đáp ứng bằng PET thì như thế nào? Thì có một cái nghiên cứu hậu kiểm meta analysis thì người ta thấy rằng nếu mà PET trên hình ảnh thấy âm rồi mà cái ctDNA mà vẫn dương thì khả năng tái phát rất là cao, tới 90%. Ngược lại, nếu mà PET mà dương nhưng mà ctDNA âm thì như vậy vẫn có thể có 15% là âm, như vậy là nó âm thực sự. Và như vậy thì nó giảm được 15% bệnh nhân không phải điều trị thêm quá mức thêm. Như vậy thì rõ ràng là ctDNA kết hợp với PET có rất là có giá trị thêm cho cái đánh giá về đáp ứng. Còn vai trò của chúng ta hay nghe nói nhiều về AI, tức là trí tuệ nhân tạo. Thì trí tuệ nhân tạo thì rất nhiều là lĩnh vực. Riêng trong y khoa mình thì bây giờ chúng ta gõ lên Google gõ một cái thì rất là nhiều cái chẩn đoán. Tuy nhiên cái này vai trò này chắc là chỗ bác sĩ Tú sẽ rõ hơn, là một cái nghiên cứu hậu kiểm kết hợp AI để cho ra đọc cái chẩn đoán giải phẫu bệnh so với lại những bác sĩ giải phẫu bệnh bằng mắt thường như thế nào thì rõ ràng người ta thấy rằng người ta thiết kế những cái mạng neuron ảo và như vậy người ta kết luận rằng nó đọc AI họ đọc cái kết quả không thua kém gì so với bác sĩ giải phẫu bệnh bình thường và như tiên thì người ta thấy cái này nó còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố và cần phải nghiên cứu thêm. Tiến xa trong điều trị. Đây là cái bản tóm tắt về tiến xa trong điều trị của urokin. Chúng ta thấy bắt đầu từ năm 1949, tức là cái chất nitrogen mù tạt được sử dụng trong quân đội ra đời. Như vậy thì tạm gọi là điều trị urokin chia làm 3 giai đoạn, từ năm 49 đến năm trước 97. Đây là giai đoạn của kỷ nguyên của hóa trị. Chúng ta thấy rất là nhiều thuốc ra đời ngoài cái nitrogen mù tạt. Thì như vậy phác đồ ở đây CHOB, đó là người nước ngoài hay gọi là CHOP đây là chắc trong bệnh viện chúng tôi thì bác sĩ Xuân Dũng là một những người đầu tiên sử dụng. Đấy. Phác đồ ABBD. Tới khi năm 1997 là rituximab ra đời. Rituximab ra đời thì như vậy tới 2016 là một số cái kháng thể đơn dòng chúng ta thấy. Chúng tôi đang nhấn thêm là trong cái thời gian hóa trị nó cũng có là nghiệm pháp ghép tế gốc tự thân cũng là ra đời từ đó. Từ 2016 trở đến nay thì là chúng ta nghe nói nhiều tới liệu pháp miễn dịch, immunotherapy. Đấy, tạm gọi cái điều trị u lympho là 3 giai đoạn rất là rõ. Nói qua về các phương pháp điều trị chuẩn của u lympho thì thứ nhất là chúng ta phải nói tới bệnh lý toàn thân mà, nên là hóa trị là điều trị chuẩn. Phác đồ CHB thì ra đời từ năm 75. Tuy nhiên một thời gian dài nó vẫn coi là điều trị chuẩn vì nhiều phác đồ bậc 2, bậc 3, ví dụ em nhỏ ba cóp thì cũng là không khác biệt về sống còn. Đó, chúng ta thấy cái hình đường biểu diễn nó ngang nhau. Tuy nhiên sau đó thì là xạ trị thì thường là hỗ trợ cho hóa trị. Phẫu thuật thì trừ những hợp ung thư lymphoma đường tiêu hóa, lymphoma não thì mới có vai trò của phẫu thuật chèn ép. Về điều trị giám đích năm 1997 đó, rituximab ra đời thì phối hợp với CHOP thành ra một cái tiêu chuẩn trong điều trị u lympho tế bào B. Ghép tế bào gốc tạo máu tự thân và dị thân thì như cũng vai trò là hỗ trợ trong cái điều trị của bệnh lý này. Cũng xin tạm khoe cái khám phòng thì như vậy
bệnh viện ung bướu là một trong 4 bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh có ghép tế bào gốc tự thân. Là thứ nhất là bệnh viện truyền máu học đi đầu, thứ hai là Chợ Rẫy, thứ ba là Nhi đồng 2 và thứ tư ung bướu là nhờ ở đây có tiến sĩ Phạm Xuân Dũng mà chúng tôi đã có ghép được, cũng nay đã được 11 ca. Các liệu pháp kế tiếp tức là thuốc ức chế phân tử nhỏ, ví dụ như ức chế BTK, ức chế chốt kiểm soát miễn dịch, PD-1, kết hợp thuốc liên hợp thuốc kháng thể, hoặc là liệu pháp KT hoặc kháng thể đặc hiệu kép. Thứ nhất là nói về thuốc ức chế phân tử nhỏ, ví dụ như BTK. Đây thì có rất là nhiều thế hệ. Chúng ta thấy thế hệ thứ nhất irutinib, thứ hai là thường gặp đó là acaronib, thế hệ 3, thế hệ 4. Những cái thuốc này nó đặc biệt là người ta thấy hy vọng là nó mở ra một con đường là sự điều trị bệnh nhân mà không phải bằng hóa trị, không phải bằng hóa trị. Đấy. Thứ hai là ức chế PD-1. Hồi nãy giờ chúng tôi cũng nghe bác sĩ Khôi nói về pembrolizumab rất nhiều. Đấy thì không phép nói này. Và hiện tại chắc pembrolizumab là một trong những thuốc mà mở rộng mấy chục chỉ định, rất là nhiều. Đấy. Kháng thể đặc hiệu kép thì chúng ta biết rồi. Thế thì như vậy thì ngoài cái nhắm đích là như vậy, trong trường hợp này CD19 và nó kết hợp thêm CD3 để nó kết hợp với lôi kéo thêm tế bào T, đó là kháng thể đặc hiệu kép và có thể dùng chỉ định trong bị lý bạch cầu nữa chứ không phải trong u lympho Hodgkin. Thứ hai KT thì như vậy nếu mà lấy tế bào T của người bệnh ra và chúng ta trong môi trường để tạo cho nó gắn thêm cái kháng thể CD19 vào và người ta truyền trở lại để cho tiêu diệt tế bào bướu. Thì ngoài ra đó là nhắm đích CD19, còn người ta nhắm đích là BCMA ví dụ như trong đau tủy thì ta nhắm đích là đối lại CD38. Thường bác sĩ gần đây bác sĩ Tú khoa bệnh hay trả lời chúng tôi là u lympho tế bào B lớn chưa phân biệt với lại u lympho tế bào B rát cao. Thì chúng tôi chúng tôi thấy được một cái sơ đồ cũng khá là hay. U lympho tế bào B lớn, B rát cao mà có kèm theo đột biến hai gen MYC và BC2. Thì như vậy chúng ta nếu coi nếu mà như vậy đương nhiên là nó thuộc về nhóm CCB rồi, nhóm trung tâm mầm. Thì như vậy chúng ta nên sử dụng phác đồ ER, ibox biến đổi liều. Còn nếu mà nó là NOS, rát cao mà NOS tức là không đặc hiệu thì chúng ta coi nó trung tâm mầm hay là nhóm ABC là tế bào B hoạt hóa. Nếu trung tâm mầm, nếu mà có tổn thương kinh trung ương thì bắt buộc chúng ta sử dụng phác đồ Codoc-M, tức phác đồ giống như buộc kít vậy đó. Còn ngoài ra thì như vậy chúng ta sử dụng, còn không thì chúng sẽ sử dụng phác đồ đi kèm, tức là ER ibox. Là xin lỗi, chúng ta sử dụng phác đồ Bola chip là chip. Trong trường hợp mà có những cái đột biến khác thì tùy theo người ta còn đang nghiên cứu. Gần đây người ta nói chúng ta có nhất thiết có phải điều trị phân tử theo kiểu gen hay không, thì đó là một thách thức và người ta đưa ra một số cái lưu đồ để điều trị phác đồ cụ thể. Kết luận như vậy trong khoảng hơn 70 năm nay thì như vậy cái u lympho Hodgkin đã có tiến xa về chẩn đoán và điều trị, và cái tiến xa chẩn đoán có vai trò rất là nhiều về cái những cái giải trình gen hoặc là những cái ctDNA chẳng hạn hay PET. Còn tiến xa trong điều trị thì rất là nhiều cái liệu pháp mới, và như vậy thì hy vọng thì những cái sự tiến xa như vậy sẽ giúp cho kết quả điều trị u lympho ngày càng tốt hơn. Trình bày sẽ hết. Xin chân thành cảm ơn. Xin cảm ơn bài báo cáo của tiến sĩ Lê Hùng Vũ. Thì thực sự ra là ở đây thì xin mời Thạc sĩ Thành đứng dậy. Khi nói về lymphoma là không thể nào không nhắc đến giải phẫu bệnh. Cho nên ở đây thì đã có Thạc sĩ Tú thì có Thạc sĩ Thành. Xin giới thiệu với tất cả các ở đây có các anh chị. Là Thạc sĩ Thành là một chuyên gia trong lĩnh vực giải phẫu bệnh một thời gian rất là dài, cùng với bệnh viện để xây dựng về cái chẩn đoán cho các cái điều chẩn đoán về cái lymphoma. Thì ở đây thì tôi với tiến sĩ Vũ thì cũng rất là đã gắn bó một thời gian rất là dài, và tôi đã tham gia trực tiếp đến cái đơn vị này một thời gian rất là dài, và đơn vị được tiếp tục phát triển nhờ cái sự hết sức làm việc của tiến sĩ Vũ. Thì thực sự ra hồi trước tôi nhớ hoài là cứ nói đến lymphoma mà này đâu có gì đâu, cứ chóp không? Nhưng mà giờ chúng ta sẽ thấy rằng là thực sự là một sự phát triển rất là dữ dội.
cái sự phát triển này không phải là việc nó nói lên một điều, tức là sự nghiên cứu hiểu sâu hơn trong lĩnh vực ung thư, và lymphoma là một trong những cái đó. Nếu chúng ta sẽ thấy là đây là một lĩnh vực cực kỳ khó. Nếu như những cái ung thư khác hầu như giải vô bệnh, chỉ thêm một ít thôi, còn đối với lymphoma có thể thay đổi toàn bộ cục diện khi mà người ta đã đi có những bước tiến mới như vừa rồi tiến sĩ Vũ vừa mới trình bày. Sắp tới có thể chúng ta hoàn toàn không sử dụng bằng morphology nữa mà đưa hoàn toàn vào gen luôn. Và cái đi theo nó mà tôi cảm thấy rằng là rất là thú vị, có nghĩa là cái vấn đề điều trị, các cái thuốc của nó là đi kẹp luôn vô. Chúng ta sẽ thấy rằng là có những cái việc chúng ta thấy rằng là những bước tiến sẽ rất là mới trong những giai đoạn sắp tới trong vấn đề điều trị và chẩn đoán lymphoma không Hodgkin. Đặc biệt nhất là chắc có lẽ là trong thời gian ngắn tiến tới cái CAR T-cell là một trong những cái, và cái ctDNA trong cái lymphoma nó sẽ có những cái vai trò quyết định trong vấn đề quyết định điều trị. Thì tôi nghĩ đó là thì như vậy một lần nữa xin cảm ơn bài báo cáo của tiến sĩ Vũ đã cho chúng ta thấy một cái bức tranh sắp tới trong vấn đề chẩn đoán và điều trị u lymphoma không Hodgkin. Bài kế tiếp chúng tôi xin kính mời bác sĩ chuyên khoa Nguyễn Tấn Khôi của Bệnh viện Ung thư Thành phố Hồ Chí Minh về bức tranh điều trị ung thư phổi năm 2026, thay đổi toàn diện từ các biến chứng lâm sàng mới nhất. Mời coi. Kính thưa các thầy cô, các anh chị, nếu như bức tranh toàn cảnh điều trị ung thư giống như con voi này, thì tôi nhận thấy mình đúng là những người mà trong cái bức tranh này, tức là nhìn cái bức tranh toàn cảnh ung thư với một cái góc nhìn rất là phiến diện. Cho nên chúng tôi rất là mong muốn trong cái buổi hôm nay chúng tôi dùng một góc nhìn khác để mà dùng nhãn quan mình để mà nhận xét cái ung thư phổi điều trị toàn thân với góc nhìn tổng quát hơn. Thì chúng tôi thấy rằng không có gì tốt bằng là xem coi những cái thuốc điều trị ung thư phổi từ trong quá khứ đến hiện tại có những gì thay đổi. Trong quá khứ thì chúng ta có hóa trị, sau đó chúng ta có nhắm trúng đích, rồi sau đó chúng ta có immune checkpoint inhibitor. Gần đây thì chúng ta nhắc đến cái ADC và chúng ta nhắc đến là bispecific antibody. Như vậy thì nếu mà đứng góc nhìn tổng quát hơn thì chúng ta thử đứng góc nhìn của những người mà phát hiện ra những cái thuốc đó thì như thế nào. Bây giờ chúng ta có một bệnh nhân ung thư phổi mà có tiến triển toàn thân với nhiều khối bướu như vậy thì chúng ta mơ ước đến một loại thuốc nào mà có thể tiêu diệt những cái khối màu đỏ đó và chừa ra những tế bào bình thường. Như vậy nếu mà muốn làm được điều đó thì chúng ta phải biết được là sự khác nhau giữa tế bào ung thư và tế bào bình thường ở những điểm nào. Hồi mà tôi mới ra trường thì chúng ta đã thấy được cái hình này rồi, nhưng mà hình này lúc đó chỉ có 8 điểm thôi, mà bây giờ chúng ta chiếu lên đây có đến 13 điểm, tức là có khoảng 13 điểm khác nhau giữa tế bào ung thư và tế bào bình thường. Như vậy thì rõ ràng là các nhà khoa học thì người ta dựa trên những cái đặc điểm khác nhau này để người ta chế ra những cái loại thuốc mà điều trị ung thư. Như vậy thì cái mà tôi nói có thật sự đúng như vậy hay không? Xin thưa rằng là điều đó đúng từ cách đây từ những thập niên năm 40. Chúng ta quay về quá khứ coi cái người đầu tiên phát hiện ra thuốc hóa trị là ai và người ta có dựa trên cái này hay không. Chúng ta sẽ chiếu lên ở đây chắc anh chị thấy. Chúng ta đã biết rằng là một những đặc điểm mà người ta biết sớm nhất của tế bào ung thư so với tế bào bình thường đó là tế bào ung thư nó phân chia rất là nhanh và phân chia liên tục không ngừng nghỉ. Còn cái tế bào ung thư, các tế bào bình thường thì phân chia có chừng mực và có lúc mà ngừng nghỉ theo những cái pha đó. Như vậy thì chúng ta người ta đã chế ra những cái hóa trị nhắm vào đặc điểm tế bào ung thư và phân chia bằng cách là ngăn trở nó, tức là ngăn bằng cách là không cho nhân đôi DNA bình thường, không cho thành lập các cái thoi phân bào một cách bình thường. Như vậy thì chúng ta có thể giết được những bào phân chia rất là nhanh. Như vậy thì chúng ta quay lại quá khứ thì cái người mà đầu tiên ở trên bảng đó là Francis Alexander. Bác sĩ này được giao một nhiệm vụ rất là chán, tức là sang bên Ý để mổ xác người ta, những người nạn nhân trong chiến tranh thế giới thứ nhất. Và lúc mà mổ xác của những người mà nhiễm chất độc nitrogen mustard thì ông ta nhận thấy rằng là cái hạch là gần như tan chảy và tủy xương gần như biến mất. Nếu mà ổng nhận xét vậy thì không có gì xảy ra,
Nhưng mà lúc đó ổng có kiến thức về ung thư cho nên ổng mới nói rằng là tôi biết rằng là cái tủy xương á, nó phân chia rất là nhanh, tế bào phân chia rất là nhanh. Nó giống như tế bào ung thư cũng phân chia rất nhanh. Cho nên á, ổng ghi vào cái bản báo cáo của ổng á, là liệu chúng ta có thể tận dụng cái khí độc Musa này để mà trị ung thư hay không. Cái người sếp của ổng là ông Vitanis phụ trách cái chương trình đó mới bắt được cái ý tưởng này và mới trao cho hai cái nhà sinh hóa học rất là nổi tiếng là Goodman và Schulman, cho nên hai ông này mới chế ra cái loại nhóm thuốc nitrogen Musa mà hồi nãy tiến sĩ Hùng Vũ có nói là trong 49 năm 1949 đó thì được là loại thuốc điều trị ung thư đầu tiên. Như vậy chúng tôi dài dòng để nói rằng là cái người mà phát hiện ra cái thuốc điều trị ung thư đầu tiên là người ta dựa trên sự khác nhau giữa tế bào ung thư và tế bào bình thường, và sự khác nhau đối với hóa trị ở đây đó là tế bào ung thư phân chia rất là nhanh. Nhưng mà có một cái điểm dở của hóa trị. Bây giờ chúng tôi trình bày rằng chúng ta thấy rằng là các cái phác đồ hóa trị cho thấy rằng là tỷ lệ đáp ứng nó không cao, nhưng mà trong cái thời điểm đó rất là quý. Chúng ta thấy rằng là ung thư phổi gần như là bế tắc, không có điều trị gì hết. Đến lúc mà người ta có những cái loại thuốc hóa trị thì tỷ lệ đáp ứng dao động từ 20 đến 30%. Đó là một cái thành công nho nhỏ nhưng mà rất là đáng có ý nghĩa. Nhưng mà có điều chúng ta thấy rằng là người ta lợi dụng cái hóa trị để mà nhắm vào cái đặc tính của ung thư là phân chia rất nhanh, nhưng mà người ta chưa có trả lời là tại sao tế bào ung thư lại phân chia nhanh đến nhiều độ như vậy. Thì cái câu trả lời đó là nó nằm trong cái nhắm trúng đích. Chúng ta biết rằng là đích là những cái protein, những cái protein đó là những protein bị biến đổi so với tế bào bình thường. Những protein bị biến đổi này nó là những cái ngòi nổ để châm ngòi cho các cái tác nhân mà làm cho cái tế bào ung thư phân chia rất nhanh. Thí dụ như là thụ thể EGFR thì bình thường mà không đột biến thì nó hoạt động nhờ collagen, nhưng mà khi nó đột biến thì nó hoạt động không ngừng và nó thúc đẩy tế bào ung thư phân chia rất là nhanh. ALK cũng vậy, nếu mà ALK mà không có ráp nối với EML4 thì nó sẽ không tạo nên một cái protein thúc đẩy tế bào ung thư phân chia rất là nhanh. Như vậy thì chúng ta có hai cái đích mà chúng ta nhắm tới, đó là EGFR và ALK. Như vậy đây là những cái đích nó trả lời là đây là những cái thủ phạm giúp cho tế bào ung thư phân chia rất nhanh. Như vậy chúng ta dùng những cái thuốc mà ức chế những thủ phạm này thì gọi là thuốc nhắm trúng đích. Như vậy thì nhìn trên cái sơ đồ này chúng ta thấy rằng là dù sao nữa thì ở châu Á có một cái may mắn là chúng ta có rất là nhiều bệnh nhân có EGFR cho nên điều trị rất là tốt. Chúng ta coi cái nhánh bên phải và bên trái là hầu như là các cái đột biến nó giống nhau trong tất cả các đột biến, mà trừ cái EGFR ở dân số châu Á nhiều hơn. Như vậy thì chiếu lên đây các anh chị thấy rằng là hiện giờ không chỉ có EGFR, ALK mà còn có vô số BRAF, KRAS, exon 14 skipping vân vân, nhiều lắm. Và chúng ta thấy rằng là những cái thuốc này so với hóa trị thì nó minh họa là chúng ta nhắm trúng đích, chúng ta đã thành công rồi. Cái tỷ lệ đáp ứng chúng ta thấy rằng dao động 70 và thậm chí có những cái trường hợp mà lên đến 85%, tỷ lệ đáp ứng rất cao, PFS cũng rất cao, OS trên 5 năm là có thật. Và chúng ta thấy rằng là nếu mà hiện nay thì người ta còn làm cho cái nhắm trúng đích này nó tốt hơn bằng cách là kết hợp nhắm trúng đích với lại hóa trị. Chúng ta thấy rằng là cái dòng đầu tiên thì chúng ta đã thành công trong việc là kết hợp osimertinib với hóa trị, và cho thấy rằng cái PFS nó tăng lên đến 29 tháng so với là chỉ có osimertinib là 18 tháng, và chúng ta liếc nhìn qua cái cột OS cũng cải thiện luôn. Và hơn nữa đó là không chỉ có gói gọn trong cái giai đoạn mà tiến xa di căn và các cái biện pháp điều trị nhắm trúng đích nó lấn sân sang cái giai đoạn phẫu thuật. Chúng ta coi cái ô cuối cùng tức là chúng ta có vai trò của osimertinib lẫn alectinib trong điều trị phẫu thuật, và chúng ta đã thấy rằng là một trong những cái mà điều trị tối ưu hiện nay đối với EGFR TKI đó là sự phối hợp giữa hai cái loại tác nhân điều trị ung thư khác nhau, đó là hóa trị với nhắm trúng đích qua cái nghiên cứu Flora 2. Như vậy thì chúng ta còn thấy rằng là cái nhắm trúng đích osimertinib còn có vai trò để điều trị hỗ trợ trong cái điều trị bệnh nhân ung thư phổi giai đoạn sớm.
Như vậy thì chúng ta thấy rằng là nhờ có nhắm trúng đích á, và chúng ta đã nhắm vào những cái điểm khác biệt của tế bào ung thư so với tế bào bình thường. Thứ nhất là nhắm trúng đích nó nhắm vào những cái tế bào phân chia rất là nhanh, và do là những cái đột biến đổi gen, chúng ta thấy nhắm trúng đích nó còn có ức chế được cái tín hiệu làm sưng mặt, nó ức chế được những cái tín hiệu làm cho bệnh nhân bất tử á, tức là không chết hay lập chừng á. Còn có là chống lại sự di căn và xâm lấn. Rõ ràng là người ta đã khai thác những sự khác biệt giữa tế bào ung thư và tế bào bình thường để người ta tạo ra những cái thuốc khác nhau. Như vậy á thì từ lúc mà cái điều trị nắm trúng đích á, nó phát triển á, thì luôn luôn có sự song hành của một cái phương pháp là gọi là xét nghiệm để mà định hướng điều trị nhắm trúng đích. Như vậy á, thì chúng ta nói đích là gì? Đích là những cái protein bị biến đổi, và làm sao mà mình biết được protein đó bị biến đổi? Thì chúng ta thấy rằng là một khi mà có khối bướu chúng ta lấy ra thì chúng ta xem cái giải phẫu vật đó, và chúng ta mong muốn biết được là trong cái khối bướu này có cái đích điều trị hay không. Một trong những cái dễ dàng nhất là biết protein. Tuy nhiên á, protein biết được á, thì chỉ là một cái góc nhìn phiến diện. Chúng ta biết rằng là sở dĩ protein bị biến đổi á, đó là do gen bị biến đổi. Cho nên cái cách xét nghiệm á, thì chúng ta có thể dùng hóa môn miễn dịch để mà xét nghiệm cái biến đổi gen, biến đổi protein. Chúng ta dùng PCR, NGS, FISH để biết được là cái gen nó có khác nhau hay không. Như vậy á, thì chúng ta có thể biết được cái biến đổi gen nhờ có xét nghiệm protein hoặc là xét nghiệm gen. Gần đây thì người ta còn có thể xét nghiệm được RNA, tại vì RNA là một trong những bản sao của DNA. Cho nên cái tiến bộ của cái xét nghiệm hiện giờ thì chúng ta thấy rằng là chúng ta có thể tìm được cái protein bị biến đổi, chúng ta có thể tìm được những gen biến đổi, và cái phương pháp mà chúng ta ngày xưa hay làm đối với gen đó là PCR, ngày nay chúng ta làm được với NGS. Ngày xưa thì chúng ta chỉ lấy khối bướu ra xem có đột biến hay không, nhưng mà ngày nay á, chúng ta có thể lấy huyết tương ra mà xem coi khối bướu nó có chấp những cái mảnh DNA trong huyết tương hay không. DNA sinh thiết lỏng ngày càng nhạy. Hồi trước thì chúng ta lo sợ là nếu mà lấy sinh thiết lỏng thì cái mức độ bỏ sót nó quá nhiều, nhưng mà ngày nay với kỹ thuật tân tiến á, thì chúng ta có thể có độ nhạy, độ đặc hiệu rất là lớn, cho nên chúng ta không có lo sợ là cái giống như hồi đó chúng ta hay minh họa là một cái hồ có cá và chúng ta múc nước lên thì sợ không có cá, nhưng mà thật ra thì bây giờ nó chính xác hơn nhiều, tại vì cái kỹ thuật mà giải trình tự gen bằng cái sinh thiết lỏng á, nó đem lại cái thành công rất là lớn. Ngày xưa chúng ta có PCR chỉ có xét nghiệm được một cái số các biến đổi gen mà đã định hướng trước thôi. Ngày nay có NGS chúng ta có thể đọc được trình tự của axit nucleic rất là rõ ràng, và như vậy PCR nó đã thay đổi công nghệ để theo kịp với NGS. Chúng ta có digital PCR, đó là chúng ta xét nghiệm nhạy hơn. Và đây là một cái sơ đồ mà mô tả là chúng ta có thể sinh thiết mô hoặc là chúng ta có thể sinh thiết lỏng, và sinh thiết lỏng ngày càng có độ nhạy và độ đặc hiệu rất là cao. Cho nên NCCN nó luôn luôn đề cao cái việc mà xét nghiệm gen bằng NGS, mà ngay cả giải trình tự gen trên một cái mức độ RNA thì chính xác hơn là DNA rất là nhiều trong một số trường hợp. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là trong ung thư là có phân nửa bệnh nhân là có driver dương tính, còn phân nửa bệnh nhân vẫn không có driver dương tính, tức là có phân nửa bệnh nhân vẫn chưa được cái thừa hưởng cái hiệu quả của điều trị nhắm trúng đích. Như vậy thì trong cái nhóm driver âm tính thì chúng ta có cái thuốc gì điều trị? Chúng ta phải nhắc ngay đến cái immune checkpoint inhibitor. Như vậy cái thuốc này nó dựa trên cái gì? Chúng ta coi cái sơ đồ này, chúng ta thấy rằng phải như rằng là một trong những cái điểm khác biệt với tế bào ung thư bình thường là sự né tránh cái sự tiêu diệt của hệ miễn dịch. Chúng ta nhìn sang cái hình vẽ ở bên phải, chúng ta thấy rằng là lẽ ra là tế bào bạch cầu một vùng tròn nó có thể giết được tế bào ung thư, nhưng mà điều không may tức là cái tế bào ung thư nó lại có một cái vũ khí, đó là protein xương màng mang tên là PD-L1, nó tác động vào PD-1. Như vậy nó làm cho cái tế bào bạch cầu nó bị tê liệt. Như vậy thì điều trị nhắm trúng đích nó nhằm khóa chặt hai cái điểm là PD-1 hoặc là PD-L1, và khi khóa
PD-1 hoặc là khóa PD-L1 thì bạch cầu nó sẽ hồi phục lại cái khả năng của nó có thể diệt được tế bào ung thư. Như vậy rõ ràng là người ta học được cái sự khác biệt giữa tế bào ung thư và tế bào bình thường, là tế bào ung thư có thể né chắn tế bào miễn dịch. Như vậy thì chúng ta không cho nó né chắn nữa, chúng ta cho nó phơi bày ra đối với lại tế bào ung thư. Như vậy thì chúng ta có những thành công gì? Thì chúng ta thấy rằng là chúng ta đối với những mức độ PD-L1 trên 50% thì có thành công rất là lớn, tỷ lệ đáp ứng rất là cao. Nếu mà như kết hợp với hóa trị thì tỷ lệ đang đến 60% trở lên. Đối với những bệnh nhân có mức độ PD-L1 thấp thì chúng ta cũng đạt được thành công như trên bảng. Các anh chị thấy rằng chỉ số HA về mặt OS tức là cứu cho bệnh nhân sống nó cao hơn là hóa trị rất là nhiều. Như vậy thì trong tương lai thì chúng ta phải đón nhận hai cái thuốc mới, đó là nhóm thuốc ADC và nhóm thuốc thứ hai là bispecific antibody. Như vậy thì cái nhóm ADC là gì? Chúng tôi sẽ giải thích. Trên bảng là một cái ADC, nó bản chất nó là một kháng thể. Như vậy nó gắn vào cái thụ thể trên màng tế bào ung thư mà chúng ta thấy. Sau khi nó gắn vào thì nó làm gì? Nó sẽ bị tế bào ung thư này nuốt chửng vào trong tế bào ung thư, sau đó nó được bao bởi lysosome, sau đó nó phóng thích ra. Thì ra là cái ADC này không phải là một kháng thể thông thường, mà là kháng thể này nó mang một cái chất độc, đó là hóa trị. Chúng ta thấy rằng là những cái hạt màu đỏ là những cái hóa chất mà điều trị ung thư nó phóng ra, và nó phóng ra là trong tế bào luôn. Nó phóng ra như vậy thì chúng ta có thể ức chế tế bào ung thư. Và hơn nữa là sau khi nó phá vỡ tế bào ung thư thứ nhất thì nó sang tế bào ung thư lân cận để nó phá vỡ. Như vậy thì chúng ta thử hỏi rằng là cái nhóm ADC này nó thuộc loại gì? Thứ nhất là chúng ta thấy nó có vẻ na ná như nhóm trúng đích, tại vì chỉ có những cái thụ thể đó trên tế bào ung thư mới có thôi, cho nên mới gắn vào. Nhưng mà cái đích đây đó thì cái đích này là không phải là actionable, tức là cái đích này nó vô thưởng vô phạt, nó chỉ đóng vai trò antigen thôi. Nhưng mà khi mà nó vô đến tế bào ung thư thì nó lại phóng thích ra hóa chất. Như vậy có thể nói là đây là một loại thuốc lai tạo giữa hai cái cơ chế, tức là nhắm trúng đích và hóa trị. Tức là thuốc này là ADC, là một loại thuốc lai giữa hai cái cơ chế thuốc là nhắm trúng đích và hóa trị. Chúng ta nên nói về như vậy thì chúng ta thấy có rất là nhiều target, nhưng mà không phải là target mà để điều trị nhắm trúng đích, mà target này là target để điều trị ADC. Và những target này đôi khi nó hoàn toàn nó không có hoạt động, như là TROP2 vân vân. HER3 cũng vậy, nó biểu hiện rất là nhiều nhưng mà không hoạt động. Nhưng mà đó là cái cớ để mà các cái ADC mình mượn đường đó để đi vô tế bào ung thư mà thôi. Chúng ta qua cái thành công như vậy, chúng ta thấy thành công bước đầu cũng rất đáng kể của những cái thuốc ADC. Chúng ta thấy tỷ lệ đáp ứng khá cao. Như vậy thì những tỷ lệ đáp ứng này là dành cho những bệnh nhân đã thất bại với điều trị bước 1 rồi tức là những bệnh nhân rất là khó trị mà chúng ta lại có những cái tỷ lệ đáp ứng cao như vậy. Nhóm thuốc cuối cùng mà chúng tôi muốn đề cập đó là bispecific antibody. Cái bispecific antibody này rất là đặc biệt, thì chúng ta có hai loại. Loại thứ nhất mà chúng ta đã quen thuộc có mặt ở Việt Nam đó là amivantamab. Tức là loại thuốc này thay vì một kháng thể nó ức chế một thụ thể, nhưng mà kháng thể này ức chế hai thụ thể, tức là ức chế thụ thể EGFR và ức chế thụ thể MET. Như vậy cái này gọi là dual signal inhibitors. Nhưng mà có một cái loại mà bispecific antibody rất là đặc biệt. Chúng ta thấy rằng là cái loại này nè, nó một mặt nó gắn vào tế bào ung thư, một mặt và nó gắn vào tế bào bạch cầu. Như vậy cái việc gắn này có lợi là nó đem tế bào bạch cầu lại gần tế bào ung thư, và lúc đó chỉ chờ tế bào bạch cầu sơi tái tế bào ung thư là xong. Như vậy thì chúng ta thử hỏi là cái loại bispecific này là loại thuốc gì? Thì xin trả lời là đây là loại thuốc điều trị miễn dịch. Nhưng mà nó là bispecific antibody, nhưng mà bản chất nó là thuốc điều trị miễn dịch. Còn cái thuốc bên trái cũng bispecific antibody, nhưng mà lại là thuốc điều trị nhắm trúng đích. Như vậy thì các cái loại thuốc bispecific antibody thì chúng ta thấy gần đây là nổi rõ là amivantamab đã có mặt ở Việt Nam và đã được FDA phê chuẩn và đã nằm trong thực hành của chúng ta trong các bệnh viện rồi. Và mốt chúng ta chờ đợi những cái thuốc khác như ivonescimab, vân vân, rất là có nhiều thuốc khác nhau. Như vậy là để kết luận của cái bài nói dài dòng thì tôi chỉ kết luận
rất là ngắn là đã có những bước tiến rất dài trong điều trị ung thư phổi không tế bào nhỏ, do người ta biết được là đặc tính của tế bào ung thư so với tế bào bình thường nó khác nhau như thế nào, và sự hiểu biết đó càng ngày càng nhiều. Phần trình bày của tôi đến đây là chấm dứt. Xin cảm ơn sự chú ý lắng nghe của các thầy cô. Xin cảm ơn bài báo cáo của bác sĩ Nguyễn Tấn Khôi. Thì chúng ta sẽ thấy rằng là thực sự ra trong thời gian khoảng 20 năm nay thì ung thư phổi là một trong những loại ung thư có một cuộc cách mạng rất lớn trong vấn đề chẩn đoán và điều trị. Việc phát hiện ra những cái molecular profile, nhưng mà cái hay của nó đó là những cái thuốc mà đưa vào ứng dụng là hoàn toàn gây một cái hiệu quả rất dữ dội. Người ta phải dùng từ là cuộc cách mạng. Có nghĩa rằng là ở hiện nay ở một số nơi cái việc mà chúng ta thấy thường là cái tỷ suất của ung thư phổi thì rất là cao, nhưng mà ở hiện nay ở một số nước cái deadline tức là bắt đầu giảm xuống, mà trong đó một trong những cái tức là cái hiệu quả trong vấn đề điều trị của cái ung thư phổi thì qua cái bài báo cáo này chúng ta thấy rằng là rõ ràng trong những năm sắp tới cái việc điều trị ung thư phổi có thể sẽ trở nên đưa đến hiệu quả tốt hơn, và mong muốn rằng là trong những năm sắp tới có thể ung thư phổi sẽ không còn phải là một cái bóng ma trong cái điều trị ung thư của chúng ta nữa. Chúng ta sẽ thấy có một thời gian rất là dài ung thư phổi là điều trị là gần như 6 tháng thôi hả, 6 tháng, và đặc biệt nhất là cái chất lượng cuộc sống của bệnh nhân không có tốt. Thì hiện nay vừa điều trị hiệu quả mà chất lượng cuộc sống của bệnh nhân cũng để đạt được những cái mong muốn mà chúng ta mong được. Vì lý do có công việc cho nên là tôi sẽ di chuyển sớm trong cái buổi hội thảo ngày hôm nay, và sau đó thì tiến sĩ Vũ sẽ điều hành cùng với bác sĩ Khôi và thạc sĩ Tú cho cái phần còn lại của chương trình. Không biết là cái chụp hình rồi như vậy thì chắc là mời. I want to take the photograph with you and then for the memory. Okay. Yeah, okay. Take a picture before the continue to the meeting. Để tiếp tục chương trình thì chúng tôi xin trân trọng giới thiệu tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Duy Sinh đến từ công ty trách nhiệm hữu hạn Gen Solution với bài ứng dụng ctDNA khảo sát đột biến kháng thuốc trong điều trị TKI ung thư phổi không tế bào nhỏ đột biến EGFR. Xin trọng kính mời. Dạ, kính thưa quý thầy cô trong chủ tọa đoàn, kính thưa quý đồng nghiệp, thì rất may là cái phần của tiến sĩ Khôi đã giới thiệu về cái điều trị về toàn thân của ung thư phổi không tế bào nhỏ. Thì chúng ta thấy điều trị ung thư phổi không tế bào nhỏ bao gồm cả điều trị đích và miễn dịch đó, thì ước lượng ngày nay đáng mừng là nó lên đến 80%. Vậy thì cũng 20 năm qua từ lúc đầu nó chỉ đâu đó cũng khoảng 1-2% điều trị được thôi, thì lên đến 80% có thể điều trị, tạm gọi là y học chính xác. Tuy nhiên là chúng ta cũng có một cái tin buồn là một thời gian điều trị khoảng từ 1,5 năm cho đến 2 năm thì bệnh nhân sẽ bị kháng thuốc. Thì do cái tiến triển của tế bào ung thư thôi, thì để có thể theo dõi cái việc kháng thuốc á, thì bên cạnh cái yếu tố lâm sàng thì chúng ta có một cái chỉ dấu phân tử rất là hữu dụng để có thể phát hiện sớm cái sự kháng thuốc, đó chính là cái ctDNA. Thì trong cái bài hôm nay thì mình sẽ giới thiệu rõ về cái giải trình tự gen thế hệ mới và các cụ thể về các chỉ dấu ctDNA này. Thì cũng nhắc lại là
Đến năm 2026 thì chúng ta có một cái cập nhật lớn về cái xét nghiệm giải trình tự gen trong ung thư phổi không tế bào nhỏ đó. Tức là cái dòng đầu tiên của NCCN có nhắc là sau khi chúng ta giải trình tự mà DNA á, mà vì lý do gì đó chúng ta không phát hiện được đột biến á, thì chúng ta nhớ là không phải là tại bệnh nhân không có đột biến. Tại vì nếu mà không có đột biến thì lý do là tại sao sinh ung thư. Thì chúng ta nhớ là có một cái loại đột biến mà chỉ có thể phát hiện tốt là nhờ cái giải trình tự RNA. Thì chúng ta cân nhắc là nên chuyển qua có thể là làm thêm cái xét nghiệm RNA, đặc biệt là bệnh nhân nữ trẻ mà lại bị ung thư phổi không tế bào nhỏ. Cái yếu tố thứ hai nữa rất là quan trọng là trước đây thì đa phần là chúng ta sẽ dùng cái mẫu mô, còn trong trường hợp mà không có mẫu mô thì chúng ta sẽ tiếp cận thông qua cái mẫu sinh thiết lỏng. Như vậy thì cái tiếp cận đó thì đến năm 2026 thì nó đã thay đổi đáng kể, tức là dựa trên cái sự mà khảo sát nhiều về ctDNA thì chúng ta thấy là bệnh nhân giai đoạn tiến xa di căn á, thì cái phổ đột biến của DNA á, ctDNA nó có thể khác với phổ đột biến của mẫu mô. Cho nên là cái khuyến cáo mới nhất là chúng ta nên làm song hành cả mẫu mô và mẫu ctDNA cho bệnh nhân ung thư phổi không tế bào nhỏ để có một cái bức tranh toàn diện về cái đột biến của bệnh nhân. Vậy thì các đồng nghiệp cũng tự hỏi là thế thì ở Việt Nam thì tỷ lệ đột biến ung thư phổi không tế bào nhỏ là bao nhiêu? Thì chúng tôi có tổng kết lại khoảng 20.000 ca mà đã làm tại Việt Nam và các nước Đông Nam Á thì cho thấy là tỷ lệ đột biến EGFR là chiếm khoảng 45%, tức là đa phần gặp ở bệnh nhân nữ không hút thuốc. Ngược lại là đột biến KRAS thì chỉ chiếm khoảng 20%, lại hay gặp nhiều ở bệnh nhân nam. Và nó có một cái tỷ lệ đáng ngạc nhiên là cái đồng đột biến của TP53 đối với hai cái driver này nó lên đến 40%. Thì cái phổ đột biến này khác xa với cái phổ đột biến của bệnh nhân người da trắng, nhưng mà khá giống với phổ đột biến của các bệnh nhân ở các nước châu Á khác. Vậy thì cho đến thời điểm hiện tại thì cái việc mà kháng thuốc trong ung thư phổi không tế bào nhỏ chúng ta sẽ chia làm hai cái khái niệm chính. Thứ nhất gọi là kháng thuốc và nhạy thuốc nguyên phát, tức là do bản thân cái đột biến xảy ra ở EGFR. Thì chúng ta sẽ thấy ở đây nó có hai cái dạng đột biến cổ điển được xem là nhạy với điều trị TKI đó, tức là xảy ra ở exon 19, tức là deletion 19, hoặc là exon 21 là L858R. Tuy nhiên càng ngày chúng ta càng có nhiều bằng chứng là có một thực thể đặc biệt là cái insert vào trong cái exon 20, tức là khi mà có chèn một cái bộ ba nucleotide vào trong exon 20 á, thì nó làm biến đổi cấu trúc phân tử của exon 20 này, nó dẫn đến hiện tượng gọi là kháng TKI nguyên phát. Thì như vậy thì cho đến thời điểm hiện tại chúng ta biết đột biến exon 20 á, có đến 100 loại biến thể khác nhau và chúng ta chỉ có thể phát hiện bằng giải trình tự gen thế hệ mới thôi, thì nó sẽ gọi là kháng EGFR nguyên phát. Và tiếp theo thì sau khi điều trị một thời gian, chúng ta sẽ bắt đầu xuất hiện cơ chế gọi là kháng điều trị TKI, gọi là thứ phát. Thì trong đó một cái kháng thứ phát nổi tiếng nhất chúng ta đã nói rất nhiều là T790M, tức là sau khi điều trị của TKI thế hệ số 1, số 2 đó thì tỷ lệ nó có thể lên đến 50 đến 60%. Một cái đột biến kháng thuốc thứ hai vẫn gọi là phụ thuộc vào EGFR, tức là C797S, tức là sau khi chúng ta chuyển qua điều trị TKI thế hệ thứ 3 là osimertinib thì bệnh nhân sẽ có kháng thuốc C797S. Và cái kịch bản xảy ra giữa T790M và C797S thì tôi sẽ chia sẻ ở cái phần tiếp theo. Tuy nhiên, chúng ta cũng nhớ đến có một cái cơ chế đột biến nó gọi là bypass tín hiệu, tức là khuếch đại cái hệ thống tín hiệu bên cạnh cái hệ thống EGFR, và nổi tiếng nhất chính là khuếch đại của gen MET. Thì cái MET amplification này ước lượng nó sẽ gặp khoảng 10 cho đến 20%. Và cơ chế tại sao là khuếch đại gen MET thì dẫn đến kháng điều trị EGFR, tại vì nó là cái hệ thống tín hiệu cạnh tranh với cái ATP của cái EGFR, cho nên là hệ thống tín hiệu đã bị dịch chuyển sang cái hệ thống MET. Và cái cơ chế kháng thuốc thứ tư mà chúng ta bắt đầu càng ngày càng chú ý là có sự chuyển dạng tế bào, ví dụ như là chuyển dạng thành small cell, hoặc là chuyển dạng thêm cái yếu tố thần kinh nội tiết, hoặc là thậm chí là chuyển dạng thành ra cả cancer stem cell. Thì cái tỷ lệ này nó chiếm khoảng 5 cho đến 10%. Và đối với cái xét nghiệm mà chuyển dạng này thì thường là các đồng nghiệp cần phải sinh thiết lại mới biết là bệnh nhân có chuyển dạng tế bào. Tuy nhiên chúng ta vẫn có thể nhìn nhận một cái chỉ dấu phân tử là nếu bệnh nhân đã mất đồng đột biến của RB1 và TP53 là dấu hiệu mà bệnh nhân đã bị chuyển dạng thành ra tế bào nhỏ. Vậy thì hiện tại Gene Solution có phát triển một cái test
mà chạy song song cả mẫu mô và mẫu máu để giải trình tự gen thì xét nghiệm này tên là KHKT. Thì cụ thể là đối với mẫu mô thì chúng tôi sẽ khảo sát 164 gen, tức là bao gồm tất cả những cái đột biến driver quan trọng của ung thư phổi không tế bào nhỏ. Sau đó thì từ kết quả mẫu mô thì chúng tôi sẽ báo cáo về cái đột biến để điều trị nhắm trúng đích hay đột biến kháng thuốc và cả cái chỉ dấu MSI, và chúng tôi sẽ chọn top 20 cái đột biến từ trong cái mẫu O này để theo dõi trong mẫu máu để khảo sát cái ctDNA. Ngoài ra thì trong cái panel để khảo sát mẫu máu thì chúng tôi cũng sẽ chạy khoảng 125 gen, những cái quan trọng nhất của ung thư phổi không tế bào nhỏ, và lặp lại qua nhiều lần khảo sát để bảo đảm là lúc nào chúng ta cũng tìm được cái đột biến mới nếu mà bệnh nhân kháng thuốc. Vậy thì cái đó nó gọi là KHKT, tức là cái mẫu ctDNA sẽ được lặp lại. Ngoài ra trong trường hợp mà các đồng nghiệp không có mẫu mô vùi nến á, thì chúng ta có thể dùng một cái ctDNA không, thì chúng tôi gọi là KHKT. Vậy thì chúng ta có thể nói là cái test này nó tương tự như cái ctDNA của KHKT. Và bên cạnh cái thuận lợi của cái ctDNA này á, là các đồng nghiệp thấy là ung thư phổi không giai đoạn tế bào nhỏ mà giai đoạn tiến xa di căn á, thì nhiều khi chúng ta sẽ không sinh thiết được cái mẫu mô, thì cái mẫu máu này nó có thuận lợi là chúng ta sẽ khảo sát được cái dễ dàng hơn. Vậy thì câu hỏi được đặt ra là cái ctDNA hiện nay có phát hiện tốt cái DNA trong máu của bệnh nhân ung thư phổi không tế bào nhỏ hay không? Thì chúng tôi có một công bố cho thấy là đối với ung thư phổi giai đoạn sớm thì khả năng phát hiện ctDNA là khoảng 70 cho đến 80%, và nếu mà giai đoạn tiến xa thì khả năng phát hiện của ctDNA cho ung thư phổi là 90%. Tiếp theo là chúng tôi cũng có một công bố, bao giờ các đồng nghiệp cũng muốn biết là cái ctDNA mà nếu mà chúng ta có mẫu mô nó gọi là tumor inform thì nó có tốt hơn cái ctDNA mà chúng ta chỉ có cái mẫu máu hay không. Thì chúng tôi cũng có một cái công bố cho thấy là cái độ nhạy để phát hiện tái phát của cái ctDNA mà KHKT có mẫu mô thì nó sẽ cao hơn trong trường hợp mà chúng ta không có mẫu mô, là khoảng từ 3 cho đến 50%. Cụ thể là cái độ nhạy để phát hiện được tái phát của cái KHKT là 90% so với đối với cái mẫu mô là khoảng 80 cho đến 85%. Và một cái vấn đề về cái đột biến kháng thuốc rất là quan trọng cũng xin chia sẻ với quý đồng nghiệp là theo cái hướng dẫn của ASCO năm 2025-2026 thì chúng ta thấy hiện nay nó có chia ra 3 cái nhóm phân tử mà các đồng nghiệp sẽ thấy nó có vai trò điều trị TKI khá là khác biệt. Thì trong đó cái đột biến cổ điển là Deletion 19 và L858R thì chúng ta thấy nó có hai cái chọn lựa điều trị đang nổi lên, là một là chúng ta sẽ đơn trị với osimertinib, hai là chúng ta phối hợp với hóa trị. Vậy thì bệnh nhân nào thì chúng ta sẽ đơn trị, mà bệnh nhân nào chúng ta nên phối hợp? Thì trên cái nghiên cứu Flora 2 chắc các đồng nghiệp cũng có theo dõi, thì là cái nghiên cứu mà so sánh trực tiếp giữa cái việc mà phối hợp osimertinib với hóa trị so với osimertinib đơn chất và chúng ta sẽ thấy là cái kết quả rất là đáng mừng là tất cả các nhóm bệnh nhân nếu mà có phối hợp thì cải thiện sống còn hơn hẳn so với cái nhóm và đơn trị. Vậy thì trong cái lựa chọn điều trị thì chúng ta nên ưu tiên cái nhóm nào? Thì trong đó nó có 6 nhóm mà đã được liệt kê ra trên bảng, và trong đó có 2 cái chỉ dấu phân tử mà các đồng nghiệp có thể cân nhắc, là thứ nhất là ctDNA trong máu bệnh nhân dương tính, và thứ hai là bên cạnh cái EGFR thì chúng ta có đồng đột biến với TB53. Thì cái lý do tại sao cái TB53 chúng ta cần phối hợp là tại vì cái cơ chế của gen ức chế bướu này thì khi đột biến nó sẽ làm cho tế bào ung thư nó bị mất apoptosis hoàn toàn, cho nên nếu mà chúng ta có ức chế bằng TKI thì tế bào ung thư cũng rất là khó mà để đạt được cái chết tế bào theo lập trình. Thì đó là cái cơ chế phân tử của cái việc kết hợp. Và chúng tôi cũng có một nghiên cứu cho thấy là khi mà bệnh nhân trải qua cái kháng thuốc TKI ở bệnh nhân ung thư người Việt Nam thì phổ đột biến của EGFR rất là đa dạng, và ước lượng là có 65% cái số đó là có xuất hiện đồng đột biến TB53. Như vậy có thể nói là TB53 là một trong những cái cơ chế kháng thuốc cả nguyên phát và thứ phát rất là quan trọng trong bệnh nhân ung thư phổi không tế bào nhỏ. Và để đi vô chi tiết liên quan đến cái tình trạng đột biến T790M và C797S thì cái giải trình tự gen thế hệ mới cũng cho các đồng nghiệp có 2 cái kịch bản quan trọng. Tức là nếu mà bệnh nhân vẫn còn đột biến T790 ở một alen và xuất hiện C797S ở alen thứ hai đó, nếu mà hai alen này, hai cái đột biến này mà nằm chung trên một alen thì chúng ta gọi là thể cis. Còn nếu mà ở hai alen khác nhau thì chúng ta gọi là thể trans. Thì đối với cái việc mà nhận diện thể trans thì chúng ta vẫn còn có cơ hội điều trị đích. Đó là một cái dấu hiệu quan trọng.
Và đây là cái tổng hợp lại một cái số cái cách xử lý mà chúng ta sẽ áp dụng cho điều bị kháng thuốc với osimertinib. Thì chúng ta tạm chia ra làm hai nhóm, là cái nhóm là vẫn còn phụ thuộc EGFR, và cái cách thứ hai là đã bị bypass sang hệ thống tín hiệu khác, ví dụ như chuyển dạng small cell hay là chuyển dạng qua neuroendocrine. Và chúng tôi xin ví dụ một cái ca lâm sàng là có bệnh nhân đột biến deletion 19, thì sau khi điều trị osimertinib 1 tháng sau thì bác sĩ phát hiện là cái ctDNA của bệnh nhân vẫn còn dương tính. Thì cái lý do là chứng tỏ là cái điều trị này đã bắt đầu cho thấy là thất bại. Thì cái lý do là cái EGFR trong máu bệnh nhân vẫn còn cao và có đồng đột biến cả TP53. Thì cái cách điều trị ở thời điểm năm 2025 là bác sĩ đã chuyển sang vừa phối hợp hóa trị cộng với TKI. Thì sau đó thì bệnh nhân mới là âm tính được cái ctDNA trong máu. Thì có lẽ là cái tiếp cận năm 2026 là nếu mà có đồng đột biến TP53 đó thì chúng ta nên lựa chọn phối hợp ngay từ đầu. Một số cái tình huống lâm sàng khác, ví dụ như chúng tôi có một đột biến bệnh nhân EGFR, tuy nhiên là đồng đột biến với cái gen ức chế bố là KEAP1 thì bệnh nhân vẫn nhạy với điều trị osimertinib, nhưng mà cái nhóm cái ca thứ hai cho thấy là đồng đột biến giữa EGFR với TP53 thì bệnh nhân bị kháng thuốc với osimertinib rất là sớm. Và chúng tôi cũng có một số công bố cho thấy là ctDNA này có thể theo dõi tái phát ở bệnh nhân ung thư giai đoạn sớm. Thì cái hình bên trái cho thấy là cái Kaplan-Meier này cho thấy là ctDNA dương tính thì tỷ lệ tái phát cao hơn hẳn so với cái nhóm mà âm tính. Và chúng tôi cũng có dùng ctDNA để theo dõi bệnh nhân tiến xa di căn. Thì câu hỏi được đặt ra là khi nào các đồng nghiệp đánh giá là giữa 2 lần DNA là bị tăng. Thì cái cách hiện nay chúng ta hay dùng là chúng ta lấy lần thứ hai trừ so với nồng độ của lần thứ nhất. Nếu mà tăng trên 50% thì chứng tỏ là cái DNA nó đã bị thất bại, thì nó sẽ liên quan đến cái yếu tố tái phát trên lâm sàng. Vậy thì có thể nói tổng kết lại thì cái ctDNA nó là một cái test định lượng, nó cho thấy cái nguy cơ tái phát và tiến xa trên lâm sàng. Và nó còn có một ý nghĩa thứ hai là định danh, tức là bản thân cái DNA nó cũng cho chúng ta biết là bệnh nhân bị tái phát vì lý do gì, cụ thể là đột biến gì, để chúng ta có thể tinh chỉnh cái điều trị. Và cái phổ đột biến của ctDNA cũng sẽ giúp cho chúng ta lựa chọn được là cái phác đồ là đơn trị hay là phối hợp, tức là càng ngày thì chúng ta sẽ dùng DNA như là một cái yếu tố phân tử quan trọng để hướng dẫn đến cái việc chọn lựa điều trị và tiên lượng trong bệnh nhân ung thư phổi. Cảm ơn sự theo dõi của quý thầy cô và các đồng nghiệp. Cảm ơn phần trình bày của tiến sĩ Nguyễn Duy Sinh. Thì, qua phần trình bày cho chúng ta thấy vai trò của ctDNA ngày càng nhiều. Sáng nay chúng ta đã nghe tiến sĩ Diệp Bảo Tuấn đã nói về sinh thiết lỏng, thì đã khẳng định là tới hiện tại thì cái ctDNA chưa có vai trò nhiều trong cái chẩn đoán ban đầu. Tuy nhiên nó có vai trò trong theo dõi tái phát, như chúng ta thấy ở đây là tiến sĩ Sinh tái phát mà chúng ta biết được là nguyên nhân tái phát do gì. Ví dụ như đây thường trong ung thư phổi không tế bào nhỏ thì có đột biến TP53, thì là chúng ta điều chỉnh cái thuốc đó. Thì trước khi tiếp theo chương trình thì chúng tôi xin trân trọng giới thiệu với hội trường cho sự có mặt của giáo sư Nguyễn Trấn Hùng. Xin ca cao trường cho tràng pháo tay. Thứ hai là chúng ta có tràng pháo tay cho tiến sĩ Diệp Bảo Tuấn. Và sau đây thì tiến sĩ Tuấn có ít lời với hội trường. Dạ xin. Hôm nay thì tôi và thầy ghé thăm hội trường chúng ta để cảm ơn ban chỉ đạo đoàn và tất cả các đồng nghiệp đã đến tham dự, và sự thành công của hội trường này, của session này góp phần đến sự thành công chung của cả hội thảo. Và tiếp theo thì trân trọng kính mời thầy có ít lời với các bạn. Xin chào các em. Tại vì bác sĩ Tuấn dẫn thầy đi hết mấy cái nơi vậy hơi vậy, rồi cái bác sĩ Tuấn là khôn lắm, biểu thầy nói không biểu nói, giờ nói lỡ rồi thì thầy nói chứ đâu sao cái thôi, nói là vui, là tới đây mà thấy cái trình bày và nghe không khí này nhiêu đó là vui rồi. Thầy dùng chữ là thầy già rồi, vui của thầy là mấy cái như vậy thành ra là thầy chào mấy em. Nhưng mà cái phần trình bày của tiến sĩ Sinh, thầy coi trình bày học để ý coi cái người nào đây mà nói giỏi vậy, từ đàng hoàng, cái độ lý luận đàng hoàng, và cái chuyện mới, cái điều tiến bộ là mới lắm. Trong bụng thầy rất là thích, rất là thích.
cái soạn cái hình ảnh đó cũng nhẹ nhàng đúng. Vậy thì nói chung là thích. Nhưng mà tới chừng bước xuống thầy coi trong bụng rồi nói: ủa, tiến sĩ sinh là học trò thầy. Hồi thi vô nội trú là thầy chấm thi rồi vô bộ môn luôn. Giờ thầy dùng cái mặt ra đã quá đi ha, đã quá đi ha. Cái người như vậy phát triển như vậy còn gì mong gì hơn. Lợi riêng cho bản thân người đó nhưng mà lợi cho chung các đàn em học trò ha. Thì thôi thầy chỉ nói đó thôi, cái này không có thời giờ đi sâu vô. Nhưng mà cái phát biểu, cái trình bày rất là vui. Cái này quy cách quy củ đủ thứ hết ráo ha. Thôi thì thầy với Tuấn còn đi nữa ha, thì đáng lẽ ngồi đây lâu hơn, nhưng mà chào mọi người ha, cảm ơn. Và ngó đây, đệ tử của thầy nói vậy thôi chứ thương thân thương lắm ha. Trình độ này thầy còn gọi cho ngoài Bắc nói còn chỗ không để cho học trò cưng của tôi vô. Ổng vô, giờ ổng ngon lành ha. Người Bình Định thầy ra đó thầy thăm vào luôn, giờ ra phát triển là tuyệt vời ha. Thôi thì thầy kể còn nhiều lắm, nhưng mà để nói về là chúc mọi người ha, chúc ekip chúng ta, chúc sinh hoạt tiếp tục rất là tốt đẹp. Mà thầy khoe đại tuổi lớn chứ không chưa lớn đâu ha, nhưng mà cảm động về cái quá trình phát triển của chúng ta ha. Thôi xin hết, mọi người khỏe mạnh, học giỏi và tiếp tục nữa. Cảm ơn bác sĩ Tuấn lo tổ chức mọi chuyện rất là hay ha. Chúng em xin cảm ơn lời của thầy Nguyễn Chí Hùng. Để tiếp tục chương trình thì chúng tôi xin giới thiệu Phó sư Jean Diệu Trung đến từ Bệnh viện Phụ nữ và Trẻ em KK Singapore. Chúng tôi xin phép đọc được cái tiểu sử trích ngang. Phó sư tiến sĩ Yeo Yen Ching là bác sĩ giải bệnh và tế bào học với lĩnh vực chuyên môn bao gồm giải phẫu bệnh, phụ khoa, tế bào học và phụ khoa và tế bào học ngoài phụ khoa. Bà từng được đào tạo và làm việc trong chương trình đào tạo luân phiên giải phẫu bệnh vùng West Midlands tại Vương quốc Anh, đồng thời giữ vị trí bác sĩ tư vấn toàn thời gian consultant với chuyên môn sâu về giải phẫu bệnh, phụ khoa, giải phẫu bệnh đầu cổ và tế bào học tại Bệnh viện Đại học Coventry and Warwickshire, một bệnh viện tuyến cuối của khu vực West Midlands. Tại đây bà từng đảm nhiệm vai trò trưởng nhóm lâm sàng clinical lead trong lĩnh vực tế bào học và giải phẫu bệnh phụ khoa của khoa. Bà cũng đặc biệt tâm huyết với hoạt động đào tạo, tham gia tích cực trong giảng dạy sinh viên y khoa, đào tạo sau đại học cũng như đào tạo kỹ thuật viên xét nghiệm. Sau khi trở về Singapore cách đây 5 năm và gia nhập khoa giải bệnh của Bệnh viện Phụ nữ và Trẻ em KK, một đơn vị năng động có định hướng phát triển mạnh mẽ, bà tiếp tục công tác trong mô hình chăm sóc lấy người bệnh làm trung tâm. Đồng thời bà cũng tham gia vào các hoạt động quản lý và hội đồng chuyên môn nhằm góp phần nâng cao chất lượng chăm sóc người bệnh ở cấp khoa bệnh viện và toàn hệ thống. I would like to introduce Assessor Professor Yerian Chin. She from the KK Women and Children Hospital Singapore. Please. Hello, can you all hear me? Yes. First of all, I just want to thank the organizer as well as Professor Tu for the invitation to speak at your meeting. It's really nice to see familiar friends and faces from yesterday, and thank you for attending my talk. The topic that I was given, or rather the topic that was there, is mesenchymal tumor. I don't think I can cover the entire topic of mesenchymal in 15 minutes, and I think I'm glad that I managed to share some of our unusual cases with the residents and doctors in the Ho Chi Minh Oncological Hospital. So I just pull out 2 cases with similar diagnosis to share for the purpose of this meeting. I will go through the morphology as well as the molecular insight. But before that,
I will just like to briefly mention about uterine sarcoma. Uterine sarcoma is rare, accounting for about 5 to 8% of the uterine malignancy. However, it is associated with a poor prognosis. Preoperative diagnosis remains difficult because the radiological modalities is not helpful in helping us differentiate between malignant and a benign entity. So often we are not going to get the history or the from the history that is given to us. Sometimes we get morcellated specimen that turns out to be sarcoma, and that is actually not very good for the patient because it can cause abdominal pelvic wall dissemination, residual disease, and worsen prognosis. As we all know, diagnosis of sarcoma on morphology alone, it can be very difficult due to the significant inter-observer variation. But however, to get the diagnosis right is very important because it does have therapeutic implications. So, I mean, if we find the case difficult, I think it's okay to seek expert consultation. So WHO classified the tumor into 3 major categories, mainly the smooth muscle tumor, which is the dominant component groups, followed on by endometrial stromal tumor, and also the rarer miscellaneous mesenchymal tumor. August this year, the latest edition of WHO Gynae tumor will be out. So I will wait with a bated breath to see whether there's any changes, major changes in this classification. While preparing for this lecture, I found this paper by Sarah Croce and team, which I found that is really helpful for us, providing a very good summary with integration of molecular and immunoprofile for us reporting pathologists. And this is just a pictorial representation of the classification, which I think it's very clear and also helpful for us. Okay, so with the advent of molecular testing, the landscape of uterine sarcoma is actually getting complex because we are finding new entities that are associated with recurrent molecular alteration, and some of this molecular alteration has therapeutic implications, okay? It can be broadly divided into 2 subgroups, complex and simple genomic sarcoma. Leiomyosarcoma, pleomorphic undifferentiated sarcoma belong to the first group because I don't think they are associated with any specific or definitely recurrent molecular alteration. However, endometrial stromal sarcoma, NTRAC, COL1A1 fused sarcoma belongs to the second group, and it's important to recognize the second group because they will benefit from targeted therapy. So the integration of morphology, molecular typing, as well as immunohistochemistry will actually bring a good outcome in terms of making the diagnosis and also treatment for the patient. Okay, so swiftly, I shall move on to the first case. It's a 42-year-old lady that presented with a prolapsed polyp. And so the specimen we got was just tissue from the hysteroscopy, DNC, and polymectomy. Okay, so within the curettage itself, there are fragments of tissue together with background endometrium showing this diffuse growth proliferation of relatively monomorphic cells. So it doesn't show any nested or glandular architecture. And in some areas, there is actually fibrovascular cores that divide the cells into nests. There's no associated necrosis. Okay. On higher magnification, you can see that the cells monomorphic, maybe mildly atypical at most, and the cytoplasm has a granular, okay, that's quite important to recognize, this granular eosinophilic cytoplasm. In other areas, it's got clear cytoplasm with very distinct cytoplasmic membranes. Okay, oh, sorry, go back. Okay, if you look at the nuclei, it's enlarged and it's got prominent nuclei. Mitotic activity is actually rare. Okay, HMB45 of this tumor is strongly and diffusely positive. It is negative for melon A.
negative for Desmin, negative for H. caldesmon, and it's TFE3 positive. Okay, hold your horses. So no, I think you all got the diagnosis, but don't shout out the diagnosis, okay, until I finish the second case. So this is just the other negative or positive markers, the epithelial markers, the S100, the SMA alpha inhibin SOX10 negative, but the PR is positive, okay? So I'll move on swiftly to the second case. It's a 43-year-old female who is HPV, high-risk HPV 16 positive, and the smear show ASCII. Following on to that, she received a LEEP excision. Okay, so this is a representative section of the LEEP, and you can see that there's definitely high-grade dysplasia, CIN3, with focal colonization of the crypts. However, in the stroma, there's this infiltrative lesion, okay? And if you look at this lesion in higher power, it is a sparing of the residual endocervical crypts, so it tends to go around it, not destroying it. And then if you look at it on higher power, in some areas, it's got a quite prominent hyalinization, almost plug-like. Okay, and then this tumor is more spindle as compared to the first tumor. It does have some epithelioid areas like here, but it's mainly relatively spindle. Okay, in some areas like here, it resembles the first tumor I showed you, where there's clear cytoplasm and also very distinct cytoplasmic membranes, but there's also this spindle profile that we didn't see that in the first lesion. Okay, this just emphasizes that it is a very spindle lesion. In terms of atypia, again, it's mild at most to moderate. There's also two-tones multinucleated giant cells and also foamy cells. Mitosis is rare. There's also no necrosis. Okay. In this case, the HMB45 is positive, but it is not as strong and diffuse as the first case. And as opposed to the first case, the melon A is positive. Okay, CD34 highlights the vasculature of the specimen of the tissue, but the tumor cells is essentially negative. Okay, Desmin is strongly and diffusely positive. H. caldesmon is positive, strong and diffuse, as well as SMA, as opposed to the first case where the muscle marker is actually negative. So would you guys like to tell me what you think this diagnosis is? Just shout it out. No? Too shy. Okay. It's a picoma. So it's a perivascular epithelioid cell tumor, okay? This is not a very common tumor, but we do see it. I won't say it's extremely rare, but we do see it. It's an unusual marker showing myo and also melanocytic differentiation. Hence, it co-expresses melanocytic as well as smooth muscle markers, commonly seen in patient aged 32 to 77 years. Patient can present with menorrhagia or mass lesion, as was the first case, which the clinician can misdiagnose it as a fibroid. They can have pelvic pain, or it can also present as a cervical polyp. In a proportion of the patient is associated with tuberous sclerosis. Okay, most of the cases arise in the uterus and some is centered in the cervix, as I demonstrated in the second case. The size range is quite wide, from 0.2 to 70%. The cut surface also variable. It can have a soft or a soft friable or a firm consistency. Sometimes you might see hemorrhage or necrosis, and the tumor myometrium interface can be well circumscribed. It can be infiltrative and sometimes permeative. And in low power, you can mistake it for an endometrial stromal sarcoma.
Okay, I won't go through all the description, but the commonest pattern is the nested and sheets pattern that I demonstrated in the two cases. You always see epithelioid cells, but sometimes spindle cells. The nuclear atypia generally low. So the granular cytoplasm that I was trying to get you guys to remember is also a clue, and sometimes they have clear cytoplasm. Okay, there's conspicuous nucleoli, and I also demonstrated the presence of two-tone giant cells. Necrosis sometimes can be seen, which is not seen in my two cases. I also did not see any lymphovascular invasion in my case. One of the things I want to draw your attention to is sometimes they can have very prominent smooth muscle phenotype. And whether this is a collision tumor, a picoma, and a leiomyoma collision tumor, or picoma showing smooth muscle differentiation is actually unknown. Okay, so this is just a summary of the immunoprofile, which I have already demonstrated. However, HMB45 is the most specific, and you should see them in virtually all the tumors. SMA will always be the strongest. If you think of this entity, it's good to also do SMA. Cathepsin K is virtually positive in all picomas. TFE3 will be positive if the tumor shows TFE3 translocation, which is the case for the first case, which I showed you. ER and PR is often positive. Okay, so what is the behavior of a picoma? So there are several classifications out there, the modified Fulp, Bennett, and Schoolmaster. But the thing is that they all looked at around the same thing, which is the size of the tumor, whether there's any atypia, the mitotic rate, the necrosis, and vascular invasion. For the modified Fulp criteria, if you have 3 or more of the poor prognostic indicator, then you should classify the picoma as malignant. If you have if you have less than 3, then it's of uncertain malignant potential. And if you have none, you should consider as benign. Malignant picoma can recur, or it can metastasize commonly to the lung, liver, or the bone. Okay, so what is the differential diagnosis for a picoma, epithelioid smooth muscle tumor? It should be HMB45 negative. Metastatic melanoma, again, you should get S100 positive and SOX10 positive. Clear cell carcinoma, you can use also Nexin A. Usually ER, PR is variable and very weakly positive. Alveolar soft part sarcoma, but then it will lack melanocytic marker. So if you see clear or epithelioid cells with granular eosinophilic cytoplasm around blood vessel, always remember to do HMB45 and SMA. Okay, so what is the molecular association of picoma? It is actually defined by 2 main mutually exclusive molecular pathways. The commonest being the TSC1, TSC2 mutation, which account for 60 to 80% of the picoma, and the other one is the TFE3 gene arrangement. I mean, the mutation or the rearrangement will lead to the mTOR pathway activation. So picoma is essentially not a single consistent molecular entity, but rather it shows a variety of genetic alteration. The 2 pie chart here, the first one on the left, it illustrates the molecular subtype. So as I mentioned before, the TSC mutation being the commonest, followed on by the translocation, and there is a small portion that is unknown. The translocation on the left illustrate the type of translocation that can be found in picoma, TFE3 being the commonest, and then followed on by the RED51B translocation. So why is it important? In patient with TSC1 or 2 mutation, 10% is associated with tuberous sclerosis complex. It's important to recognize this TFE3 rearrangement because in my first case, you can see that it's predominantly epithelioid nested with alveolar pattern and low nuclear grade and rare mitosis. And it shows HMB45 and TFE3 positivity, but absence of melon A and smooth muscle marker and negative for MITF. So which is actually
demonstrated in my first case beautifully. And why do we need to recognize this? Is because PICOMA that shows this rearrangement has an aggressive behavior. And the RED51B rearrangement is also associated with aggressive behavior, but there's no specific or distinct morphology that is tied to this rearrangement. So why is molecular testing important in sarcoma? I mean, we might be able to identify actionable driver alteration, which can be the source for targeted therapy. And in the case of PICOMA, you can use the mTOR inhibitors. And if you identify tumor with TFE3 arrangement, the oncologist might want to follow the patient closely. And if the tumor recurred or metastasized, they might want to consider VEGF inhibitor or immunotherapy. So this information will be helpful to the oncologist. So I have to end my talk as it's only 15 minutes, and using a combination of immunohistochemistry and molecular, the group of unclassified uterine sarcoma is now should be increasingly rare, and I think we should do it because it will give our patient the best chance for targeted therapy. With that, I thank you. And just putting my hat on as the president of the Singapore Association IAP, I would like to plug our 2 free webinars for all of you. So it's free. The first one will occur tomorrow, and it's on liver. And so if you are interested, you can scan the QR code. I don't know if you can scan it from so far, but feel free to come and see me after the talk, and I can send you the link. The second webinar will occur in the 6th of June. It's on dermatopathology. So all these webinars are free, so please register. If you can't make it in person or rather online for the exact time, we will record the webinar and send it to you, and you have access to it for a month. So I hope you guys can register. Please do come and see me after my talk. And I also need to plug my conference, which is happening in November 5th, 6th, and 7th in Singapore. We have a panel of very excellent speakers from America and the US, and it's a collaboration with the British Association of Gynae Pathologists. So if you are keen, also please come and see me. I think there are some pamphlet going around. So I sincerely thank you for giving me the attention, and I wish you all the best. Thank you. Thank you, Professor Yen Chin. Yeah. And thank you for information about the meeting. Cảm ơn giáo sư Yen Chin. Thực ra thì chúng em là học được cô ngày hôm qua ở phía phương diện giải phẫu bệnh rất là những ca rất là kỳ thú. Chúng ta có những cái quan niệm đơn giản là ngoài cái ung thư nội mạc tử cung thì có ung thư của thân tử cung. Chúng ta chỉ quen với những cái thực thể là bướu cơ trơn và cái bướu mô đệm nội mạc thôi. Ngày hôm qua cô đã giới thiệu một cái list mà phía sau cái slide thứ 3 của cô giới thiệu những ca rất là đặc sắc, mà chúng ta sẽ thấy trên phương diện giải phẫu bệnh chúng ta thấy hình thái và hormone miễn dịch đã gợi ý một số thông tin. Tuy nhiên thì cần có cái sinh học phân tử, tại vì cái diễn tiến của các cái thở bệnh như cô chỉ có thời gian giới hạn chỉ 15 phút, cho nên cô chỉ giới thiệu được cái phần của là cái sarcoma thôi. Chúng ta thấy tiên lượng của sarcoma cũng là một cái range rất là rộng. Ở đây có thầy Linh chắc là hiểu rõ về vấn đề này. Nhiều khi thì chúng ta không biết là bướu này diễn tiến là như thế nào, cho nên là có những cái đặc điểm phân tử bổ sung thì chúng ta đây là cơ hội rất là lớn cho cái phía giải phẫu bệnh sẽ có dịp để nhìn sâu hơn vào những cái nhóm bướu mà nó gọi là trước giờ chúng ta là gọi là hiếm gặp, nhưng mà có thể sau này chúng ta chú ý nhiều hơn thì sẽ có nhiều cái thông tin hơn. Một lần nữa cảm ơn cô rất là nhiều ạ. Thì chắc là dịp vậy thì theo ý của các anh chủ tọa đoàn thì em xin giới thiệu tiếp, đó là giáo sư Kenneth Chan.
Thực ra thì giáo sư Kenneth Chan không lạ gì với giới giáo pháp bệnh chúng em, tại vì là người có một cái trái tim rất là cực kỳ tốt đối với cái giải phẫu bệnh Việt Nam, và đặc biệt là người làm trong ngành giải phẫu bệnh nhi khoa. Trong cái group giải phẫu bệnh về nhi hỗ trợ cho Việt Nam thì thầy Kenneth Lan cùng với cô Tenisa ở tại Mỹ là tạo ra một cái group giải phẫu bệnh nhi để hỗ trợ cho cái giải phẫu bệnh Việt Nam. Và hôm nay thì may mắn với cái tấm lòng nhân ái cùng với cô giáo sư là Angela Chung, là người chủ tịch phân hội giải phẫu bệnh thế giới tại Singapore, đã đưa tới đây, cho nên chúng ta có dịp để gặp ngày hôm nay. Thì em cũng xin phép là hơi dài dòng một xí để tỏ lời cảm ơn với cái sự hiện diện của giáo sư Kenneth Chan ngày hôm nay, và xin mời giáo sư Kenneth Chan. Please, thank you. Thank you. I wish to thank the organizers and Professor Tu for the kind invitation to participate in this conference. I'm giving a presentation entitled Molecular Testing for Central Nervous System Tumors. It's helpful as pathologists to sometimes take a step back and ask ourselves what the purposes are for the classification of cancer. Why is it that we do the work that we do? And I think there are several reasons. Within the healthcare team, when we care for our patients, we need to all use a common language. And this applies to oncologists, surgeons, radiologists, pathologists, and everyone else who forms part of the entire care team. The reason for this is so that we can give the patient an accurate diagnosis that forms the basis for treatment and prognostication. Additionally, it's important in relation to signs. Ideally, the name of the tumor should reflect the underlying biology of the tumor, and this also forms the basis for further research to be done on all these unusual diseases that we sometimes do not know a lot about. And then finally, from a healthcare resource allocation and prioritization perspective, it's very important for us to collect accurate epidemiological data to understand the health of our populations and to make plans for allocation of scarce healthcare resources. So that's what we are trying to do whenever we try to classify the cancers that come across our desks. And we can see the evolution of cancer classification just looking at the classification for CNS tumors. The first WHO volume was published in 1993, and currently we are in the 5th edition. And I've got the number of pages in the bottom table, and it shows that the amount of information is steadily increasing, and we have the thickest volume for the 5th edition at almost 500 pages. Additionally, there are new principles that have been incorporated for the latest WHO edition. The most impactful change is the move towards molecular-based classification and subtyping of tumors. So molecular pathology now is integral to the accurate diagnosis and classification of brain tumors. Secondly, there is now the concept of an integrated diagnosis, which brings together morphologic features and molecular alterations to form a unified diagnosis appended with the WHO group.
Finally, for the 5th edition of the CNS tumor classification, there's some new terminology. So there are these terms NOS, not otherwise specified, and NEC, not elsewhere classified. And I'll just briefly go through this terminology in one of the later slides. Okay, so this is basically a summary of some of the key entities in the 5th edition of the Central Nervous System classification. And one of the striking features of this classification is that you can now see that many of the diagnostic entities have molecular alterations included as part of the terminology. So for example, astrocytoma, IDH mutant, and secondly, oligodendroglioma, IDH mutant, and 1p19q co-deleted, emphasizing the importance of identifying these molecular alterations in making an accurate diagnosis of your brain tumor. Okay, so some of the impacts that we have felt from WHO 2021. Firstly, the separation now of the adult type and pediatric type diffuse gliomas. Secondly, there are novel entities recognized in the category of glial and glioneuronal tumors, very much on the basis of specific molecular alterations that we now have become aware of. Thirdly, there's a new classification of ependymomas, and the location of these tumors have become very important. So supratentorial, infratentorial, and spinal are now key parameters for the classification of ependymomas. For medulloblastomas, molecular groups and subgroups have become very important, not just for diagnosis, but for treatment planning and for prognostication. And finally, the very difficult category of embryonal tumors, previously CNS PNETs. These have now had quite a lot of molecular alterations identified, and these then form part of the definition of this category of rare tumors that we see in very young children. So in order to do this job effectively, you need to have the tools to perform molecular pathology. And that's a challenge that we face in Singapore many years back. And over the years, we have tried to build up a comprehensive panel of molecular tests to enable us to achieve as much of the testing that WHO requires for the accurate classification of these brain tumors. So this is something that my hospital, KKH, has worked with a partner hospital, the National University Hospital, NUH, and together we have put our molecular assays and compiled them into a booklet that is available on the internet, and we kind of split the test across two sites, but making full use of the capabilities of both sites to perform comprehensive testing for any brain tumor that comes our way. Okay, so what are some of the key techniques that we use? Well, immunohistochemistry is something that is widely available. In addition to that, we have set up next generation sequencing, chromosomal microarray, expression profiling, DNA methylation profiling. In this booklet, which you can access on the internet, we have tried to be helpful, and we have listed the various categories of brain tumors and the tests that are relevant to each of these categories. So if you as a pathologist are encountering any of these tumor types, you can refer to this table and identify the test that is most likely to be relevant to your diagnostic workup. Okay, then
The table on the right is a summary of all the tests that we have put together across the 2 sites. Okay, we can think of them in 3 broad categories. Firstly, immunohistochemistry. Secondly, single gene assays looking at single biomarkers, and these are Sanger sequencing assays and FISH assays. And then thirdly, we have the category of multiplex assays. So these are larger, more complex molecular tests that look for multiple biomarkers in a single assay. And these include chromosomal microarray and next generation sequencing tests, for which we have 2 specific tests, the Archer Fusion Plex and then the AmpliSeq Childhood Cancer panel. So looking at this test menu is also helpful for us to think back what the 4 categories of mutations that we can encounter in any cancer. Okay, and this takes us back to medical school pathology. So there are 4 main categories. The first one is single nucleotide variants or point mutations. The second is closely related short insertions and deletions or indels. The third, structural variants, most commonly gene translocations. And then the 4th category, copy number variants, and these can be either up or down, so amplifications or deletions. Okay, so it's always helpful to think in terms of these 4 categories, and there are specific molecular tests that are suited for each of these categories of gene alterations, and I'll go through some of them. Okay, within this booklet, there is a description of each of the tests on the right. Okay, so for example, test number CNS M09 is medulloblastoma molecular group determination by nanostring N-counter gene expression profiling. So you may not know what this test is, but within this booklet, there is a page that is devoted to the test. It gives you the background for why this testing is required, the purpose of the test, the specimen requirements, the turnaround time, the principles behind the test, caveats, and also a reference for you to read up further on the methodology. Okay. Okay, so thinking in terms of the categories of gene alterations, the first category that I'm looking at would be structural variants, and most commonly gene translocations that result in gene fusions. Okay, the test that is most helpful for that, which we have set up, is called Archer Fusion Plex in our lab, and you can see the various brain tumor types for which this testing may be helpful. So for example, if you had a pilocytic astrocytoma and you are not sure of the diagnosis, then performing this test would enable you to identify the KIAA1549 BRAF gene fusion, which characterizes the majority of pilocytic astrocytomas. Okay, so this is the gene fusion test, Archer Fusion Plex. The second test that I'm going to talk about would be comprehensive genomic profiling. The test that we have set up is called the AmpliSeq Childhood Cancer Panel. This test actually covers the 4 types of gene variants, but we use it most often for single nucleotide variants or point mutations. Okay, so you can see the list of all the genes that's covered in this test. It's not actually a very big test, big gene menu, but I think it covers most of the essential genes that we are interested in when diagnosing brain tumors. Okay, so this test is a somatic test, so it looks for the variants in the cancer alone, and it does not look at the germline alterations. When we perform this test, we will issue a report
and the case will be thoroughly discussed at a multidisciplinary molecular tumor board that is attended not just by the pathologist, but by the various clinicians involved in the care for the patient. Okay, then this category would be copy number alterations, and this is fairly important in brain tumors. There are single biomarker assays, specifically FISH. So we have FISH set up for MYC-N, CDKN2A and B, and then also chromosomes 1p and 19q. But if you want a genome-wide survey of copy number alterations across all the chromosomes, then the test to go for would be the OncoScan chromosomal microarray test that will give you a genome-wide description of any copy number variants present, and you can see a graphical depiction of the findings of one case on the bottom right figure, and that's a case that shows increased numbers of chromosomes 4, 7, 14, and 21, and a deletion of CDKN2A, probably an aggressive glioma. Okay. The other test that we are currently validating is methylation profiling. This is, we hope to be able to roll it out as a clinical test in the second half of this year, and then this will be available for ordering. Okay, so when you have the molecular alteration at hand, you can then create your integrated diagnosis, which falls in this structure. So the first layer, the top line, is the actual final integrated diagnosis that incorporates all tissue-based information. Level 2 is the histological classification, how you would categorize the tumor on the basis of morphology. Layer 3 is the WHO grade as prescribed in the WHO volume, and layer 4 are the molecular findings that you have uncovered in the course of working through your case. Okay, so this would be the ideal way to lay out your diagnosis for the pathology report. Okay. And then finally, there's this concept of the NOS and NEC terminology. So these are not synonymous. Not otherwise specified, or NOS, is used if no relevant molecular information is available because testing was not available, not successful, or simply not performed for various reasons, okay, such as the family does not want you to perform it. So this is, well, not an ideal situation because it may not enable you to classify the tumor into a well-defined diagnostic category, okay? So, well, in Singapore, we are fortunate to have access to these molecular assays. So we try to minimize the NOS category in Singapore, but we also realize the reality of many countries around the world who may not be able to do molecular testing. And if that is the case, then you would make use of this category of a tumor that is not otherwise specified in relation to the molecular information. Okay, so this is the NOS category. Then the second category is the NEC category. This stands for not elsewhere classified. This category is used if all the necessary molecular testing was performed, but the results do not align with a known WHO entity. Okay, so this is a tumor that is unusual. It looks like this, but it has some funny molecular finding that does not enable you to place it in one of the defined WHO categories. And this would be cases that you would collect and then hopefully write a paper when you have enough of such cases. Okay, so that's NOS and NEC.
Okay, and I think that brings me to the end of my presentation. So thank you for your attention. Thank you for lecture. And we must stop here for the next session. Thank you and see you again. Kính thưa quý thầy cô đồng nghiệp, chắc là chúng ta sẽ kết thúc đây vì trễ giờ rồi. Xin lỗi cái phần của bác sĩ Phước, bác sĩ Linh với lại bác sĩ Thuận nhé. Thôi thì xin phép đại diện cho chủ tọa đoàn xin cảm ơn quý thầy cô đồng nghiệp đã tham dự cái buổi cái phiên session huyết học giáo bệnh này. Xin cảm ơn các báo cáo viên bác sĩ Khôi, tiến sĩ Sinh, cùng hai phó sư Jen Chin và phó sư Kenneth Chen. Cùng cảm ơn tất cả quý thầy cô đồng nghiệp và đại diện kết thúc cái buổi phiên học ở đây. Xin chân thành cảm ơn. Cái túi không phải túi ăn lần hoài. Không hai cái cặp trắng. Thấy rồi để đây. Sorry em nha. Không có gì đâu anh. Thế nào cũng mấy, tại vì Lotus cũng sẽ có cái tổng kết chút xíu cho nên chắc là phiên sau chạy. Sorry bác sĩ Linh. Dạ không sao. Ông bác sĩ Linh. Tôi lấy cái mâm để dọn. Đó, em có nói đây. Phim mới đây. Dạ đúng rồi chị. Giờ có được phim mới chị trễ hết rồi chắc nửa tiếng. Quan trọng đây là cái phim bế mạc. Phim bế mạc cho nên phim này phải chạy cho nhanh. Anh còn cái phim bế mạc ngắn bên này mà. Anh chạy luôn không phải chờ ai nữa. Tôi có ai chạy gì đó. Rồi, kính thưa quý thầy cô và các bác sĩ đồng nghiệp, vì cái thời gian mình cũng hơi lố giờ, mình phải có cái hội trường này, mình phải có một cái buổi kết thúc nữa, cho nên mình phải chạy hơi nhanh một chút xíu để cho kịp tiến độ. Kính thưa các quý thầy cô, thì trong những năm gần đây, sự phát triển của sinh học phân tử và các liệu pháp chống trúng đích và các thuốc miễn dịch đã tạo ra một cuộc cách mạng cho cái điều trị cá thể hóa. Thì vai trò của miễn dịch chúng ta đã thấy đã rõ ràng. Tuy nhiên thì trong cái phiên thứ hai chiều hôm nay, chúng ta sẽ nghe lại các bài báo cáo viên về vai trò của miễn dịch đường tiêu hóa, gan và cái ung thư phụ khoa. Sau đó thì vô cuối buổi cái phiên hôm nay thì chúng ta sẽ có một bài về chăm sóc chống nhẹ. Trước tiên thì trân trọng kính mời bác sĩ Thuận sẽ báo cáo bài đầu tiên là vai trò của miễn dịch trong cái ung thư đường tiêu hóa. Trân trọng kính mời. Xin cảm ơn lời giới thiệu của bác sĩ Duy Võ Hồng Minh Phước. Kính thưa quý chủ tọa đoàn, kính thưa quý thầy cô. Và cũng là một trong những phiên cuối cùng của cái sinh hoạt học kỹ thuật của bệnh viện.
chào mừng thành lập bệnh viện thì em cũng xin có một bài là liệu pháp miễn dịch trong ung thư ống tiêu hóa từ giai đoạn sớm đến giai đoạn di căn. Trong cái bài của mình chúng em cũng sẽ tổng kết một số các cái bước tiến mới trong cái miễn dịch trong ung thư ống tiêu hóa, và riêng bản thân em thì không có cái disclosure tài trợ cho cái bài này. Hiện nay thì coi như là chúng ta đều nghe rất là nhiều về miễn dịch. Miễn dịch không chỉ là cái thuốc ức chế điểm kiểm soát miễn dịch mà càng hàng loạt các cái yếu tố khác. Kể cả hiện nay chúng ta nghe về cái liệu pháp làm mù khối bướu hoặc là một số các liệu pháp sinh học sử dụng kháng thể đơn dòng cũng được xếp vô một phần của cái điều trị miễn dịch. Và miễn dịch đã trở thành cột trụ thứ tư trong cái ngôi nhà điều trị ung thư của chúng ta, bên cạnh cái phẫu thuật, xạ trị, điều trị toàn thân và nhắm trúng đích, thì điều trị miễn dịch nó đã trở thành một cột trụ thứ tư tách rời, cũng như là có một cái yếu tố khác nhau. Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng đó là trong ung thư ống tiêu hóa, trong những thời gian gần đây chúng ta phát triển rất là nhiều đích sinh học phân tử. Nhưng cái vai trò miễn dịch thì dường như nó lắng chìm ở đâu đó. Chúng ta thấy rằng nhiều loại ung thư như ung thư phổi, melanom, ung thư gan, vân vân, thì cái liệu pháp miễn dịch phát triển rất là mạnh mẽ và mang lại những cái hiệu quả cực kỳ thuận lợi. Nhưng mà trong cái ung thư đường tiêu hóa thì sao? Trong ung thư đại trực tràng, ung thư thực quản thì chúng ta sẽ thấy rằng chúng ta sẽ xét nghiệm một số các cái đích cũng như là các cái yếu tố bao gồm là cái tính bất ổn định phi vệ tinh hay là mất biểu hiện bất cập sai hay không để điều trị miễn dịch, và một số các cái đích sinh học phân tử cũng như là có tình trạng PD-1 trong ung thư dạ dày. Thì phần nội dung của chúng em thì dự kiến là phần 2 phần, trong đó thì ung thư đại trực tràng sẽ được nói chuyện đầu tiên. Đối với các cái xét nghiệm dấu chỉ sinh học trong ung thư đại trực tràng thì tất cả các giai đoạn thì hiện nay chúng ta có thể xét nghiệm MMR hay là MSI, tức là tính bất ổn định vi vệ tinh. Đối với bệnh lý di căn chúng ta có một số các cái xét nghiệm khác, xét nghiệm gen cũng kể cả là NGS để tìm ra các cái đích nhắm. Tuy nhiên thì cái đơn miễn dịch trong ung thư đại trực tràng tiến sau di căn, chúng ta có cái nghiên cứu đầu tiên là nghiên cứu KNOT 177. Trong đó thì ung thư đại trực tràng có MSI cao hoặc là DMMA di căn mà chưa được điều trị và không thể nào phẫu thuật được, hoặc là di căn thì sẽ được chia làm hai nhánh là nhánh hóa trị và so sánh với nhánh điều trị miễn dịch pembrolizumab đơn thuần. Thì các cái đặc tính dân số gần như là giống nhau giữa hai nghiên cứu, giữa hai nhánh nghiên cứu. Và như vậy đó thì trong cái kết quả cho thấy rằng pembrolizumab làm giảm 40% nguy cơ bệnh tiến triển hoặc tử vong so với nhóm chứng, với gần như là cái thời gian VFS tăng gấp đôi so với lại là so với hóa trị thì miễn dịch nó sẽ kéo dài tăng gấp đôi. Cũng như là OS thì chúng ta thấy rằng có sự khác biệt khi đường biểu diễn tách bạch nhau ra. Tuy nhiên sự khác biệt này không có nghĩa thống kê. Một phần là vì sau khi bệnh nhân rời khỏi nghiên cứu thì được sử dụng các thuốc điều trị miễn dịch tiếp theo. Chúng ta thấy rằng rõ ràng là đối với khi mà chúng ta có cái biểu hiện của miễn dịch và được sử dụng miễn dịch thì cái tỷ lệ đáp ứng tốt hơn, đặc biệt là có những bệnh nhân có thể là đáp ứng hoàn toàn. Riêng trên thực hành lâm sàng chúng tôi tại bệnh viện bướu thành phố Hồ Chí Minh thì riêng bản thân bác sĩ Thuận cũng có ít nhất là 2 trường hợp ung thư đại trực tràng di căn, gan và di căn phổi đã được điều trị khỏi bệnh hoàn toàn với lại thuốc điều trị miễn dịch, phối hợp với một số các phương án điều trị tại chỗ khác. Và cái tỷ lệ đáp ứng bướu tương đối là nhiều và cái thời gian đáp ứng tương đối là kéo dài khi mà bệnh nhân điều trị miễn dịch, kể cả ung thư ống tiêu hóa đã có đáp ứng thì sẽ cho đáp ứng kéo dài và thậm chí là nhiều trường hợp kéo dài và khỏi bệnh. Và hiện nay thì trên các cái phân nhóm lược đồ điều trị ung thư đại trực tràng di căn mà chúng ta tiến tới là chúng ta sẽ điều trị kéo dài đó, thì một trong những yếu tố chúng ta cần cân nhắc đó là các cái dấu ấn điều trị miễn dịch có hay không có biểu hiện của MSI cao hoặc là DMMR thì chúng ta sẽ cân nhắc điều trị miễn dịch ở bước 1. Và như là đối với lại ung thư trực tràng hoặc là ung thư đại tràng giai đoạn sớm thì sao? Thì miễn dịch nó bắt đầu có vai trò trong thư tiến sau di căn. Tuy nhiên thì cái tỷ lệ mà bất ổn định vi vệ tinh hoặc là như là DMMR thì tương đối là ít. Nó chiếm đâu đó khoảng chưa tới 10% trong ung thư đại trực tràng di căn. Và trong ung thư trực tràng giai đoạn sớm thì hiện nay chúng ta cũng có cái chỉ định để điều trị miễn dịch nếu mà có tính bất ổn định vi vệ tinh. Chúng ta có doxalimab và khi mà nó có đáp ứng hoàn toàn thì thậm chí là một số trường hợp hiện nay là chúng ta không cần phải phẫu thuật cho những trường hợp này và đạt được cái đáp ứng kéo dài, và thậm chí là FDA cũng đã phê duyệt cho cái điều trị này. Và như vậy đó thì coi như là ung thư trực tràng mà nếu mà ung thư trực tràng mà có cái điều trị đáp ứng với miễn dịch thì coi như là một số trường hợp chúng ta sẽ không có cần phẫu thuật. Còn đối với lại ung thư đại tràng thì sao? Thì gần đây tại ASCO năm 2025 thì chúng ta có cái nghiên cứu đầu tiên, một thử nghiệm lâm sàng pha 3 atomic. Qua đó thì coi như là bệnh nhân ung thư đại tràng giai đoạn 3, carcinoma tuyến có phẫu thuật R0
được xác định giải phẫu bệnh mà chưa được hóa trị hay là nhận xạ trị thì coi như là sẽ được nhận là hóa trị với M046 phối hợp với lại điều trị miễn dịch là atezolizumab so với lại M046 thông thường. Thì một lần nữa thì các cái đặc tính của bệnh nhân cũng gần như là giống nhau giữa hai nhánh điều trị. Và kết cục chính là DFS thì người ta thấy rõ rằng là cái việc mà thêm vào miễn dịch và hóa trị sẽ cải thiện rất rõ cho ung thư đại tràng giai đoạn 3. Khi mà khi mà HR là 0.5 là một cái con số rất là có ý nghĩa và B nhỏ hơn 0.0001. Và như vậy đó thì đối với lại việc mà phân tích dưới nhóm cho các cái yếu tố nguy cơ khác, nó nghiêng hẳn về phía là thêm vào miễn dịch vào hóa trị hỗ trợ với M046. Đặc biệt là đối với những cái nhóm nguy cơ kinh điển như là nguy cơ cao và nguy cơ thấp đều nhận được cái lợi ích khi mà chúng ta điều trị phối hợp giữa hóa trị với điều trị miễn dịch. Và cũng như là cái tác dụng phụ thì cũng sẽ không tăng lên nhiều so với lại là hóa trị kinh điển. Một số tác dụng phụ có liên quan tới miễn dịch thì nhiều hơn, nhưng mà có thể quản lý được. Một số các yếu tố khác hiện nay thì đối với ung thư đại trực tràng giai đoạn tiến xa mà tiến triển tại chỗ tại vùng, chúng ta đã có những cái tiếp cận điều trị tăng hỗ trợ. Đối với lại ung thư đại trực tràng mà có cái nhóm là BMMI MSS thì người ta vẫn có được xét nghiệm những cái dấu ấn phân tử để từ đó là xác định các cái điều trị phù hợp. Và nếu mà bệnh nhân có MSI hoặc DMA một lần nữa thì chúng ta cũng có thuốc để mà điều trị đối với lại là ung thư đại trực tràng. Hiện nay đối với lại ung thư đại tràng tiến xa thì việc mà xét nghiệm các sinh học phân tử cũng như kể cả các cái dấu ấn của miễn dịch cũng sẽ góp phần vào cái việc mà lựa chọn cái con đường đi phù hợp với lại ung thư đại trực tràng. Còn đối với lại điều trị miễn dịch thì sao? Ở những bệnh nhân mà coi như là có cái MSI 2 hoặc là DMMR đó thì một số các nghiên cứu gần đây như là trên một số loại thuốc mới như là botensilimab hoặc có hay không có bansilimab thì nghiên cứu NEST1 và NEST2 cho thấy những tiềm năng cực kỳ quan trọng. Đó là đối với 71% bệnh nhân MSS có đáp ứng về mô bệnh học, bất kể là coi như là tình trạng có hay không có biểu hiện của cái MSI cao hay thấp hay là MSS. Nhưng mà trong cái nhóm mà MSI 2 đó thì 100% bệnh nhân có đáp ứng mô bệnh học tối đa, tức là hơn 90% thoái triển về mặt mô bệnh học. Như vậy thì coi như hiện nay tiếp cận Boban là cái tiếp cận an toàn và không trì hoãn phẫu thuật. Trong một số các tình huống là chúng ta có thể là chúng ta không phẫu thuật cho bệnh nhân vì đã đạt được đáp ứng hoàn toàn. Một cái tiếp cận tăng hỗ trợ trong ung thư đại trực tràng tiến xa khác là chúng ta sẽ hóa trị phối hợp với lại miễn dịch. Một số các cái nghiên cứu đang tiến hành và chúng tôi đang chờ những cái kết quả này. Và cũng như là có một số các cái điều trị miễn dịch cho nhóm mà có DMMR hoặc MSI2 cũng đã được có kết quả và gia tăng cái khả năng phẫu thuật lên trong phần lớn các cái nghiên cứu. Đặc biệt là một số các phác đồ nó chỉ là thuần miễn dịch như là nivolumab hoặc ipilimumab hay là pembrolizumab đơn trị. Và cũng như là và một cái phân tích gộp trong cái phân tích mà điều trị hỗ trợ cho cái nhóm mà ung thư đại trực tràng tiến xa tại chỗ tại vùng có DMMR đó thì cái tỷ lệ đáp ứng hoàn toàn về mô bệnh học tương đối là cao, từ 60 cho tới 80% số trường hợp, và cái thời gian mà coi như là DFS tương đối là dài. Và các thầy cô có thể thấy rằng cái waterfall plot nó hướng tới cái việc thoái triển nó rất là nhiều. Thì đó là ung thư đại trực tràng. Về ung thư dạ dày và thực quản thì sao? Thì người ta thấy rằng đó là ung thư dạ dày thực quản là một trong những loại tương đối là khó trị, đặc biệt là carcinoma tuyến hoặc là carcinoma tế bào gai. Chúng tôi chỉ nhấn mạnh là ung thư dạ dày trong cái bài trình bày của mình. Thì chúng ta thấy rằng là về mặt sinh học phân tử, tùy thuộc vào cái vùng, chúng ta sẽ có những biểu hiện sinh học phân tử khác nhau, và kể cả là cái việc đáp ứng của các cái điều trị sinh học phân tử nhắm trúng đích và điều trị miễn dịch nó cũng sẽ khác nhau trong các cái giai đoạn tiến xa về di căn. Và cũng như là giai đoạn sớm thì chúng ta cũng còn chờ rất là nhiều các cái kết quả nghiên cứu. Tuy nhiên thì người ta thấy rằng trong ung thư dạ dày, đặc biệt là ung thư dạ dày và ung thư thực quản và đoạn nối, thì người ta thấy rằng là đối với carcinoma tuyến, nếu mà chúng ta điều trị hóa trị phối hợp với lại miễn dịch, nó sẽ giúp làm gia tăng cái cơ sở cộng gộp cho cái hiệu quả điều trị. Và người ta thấy rằng là khi việc mà dùng hóa trị để giết chết những cái tế bào sinh ra những cái kháng nguyên có thể giúp cho cái việc mà điều trị thêm cái miễn dịch vào nó hiệu quả hơn. Và hiện nay thì trong ung thư dạ dày thực quản thì người ta đã xét nghiệm một số các cái yếu tố, đặc biệt có PD-L1
và một số tình huống chúng ta có xét nghiệm TMB, tuy nhiên là chúng ta cũng sẽ không có thực hành thường quy ở tại Việt Nam của chúng ta, mà hiện nay chúng ta chỉ xét nghiệm PD-L1 và tình trạng MMR. Và các cái nghiên cứu trên giai đoạn di căn thì hóa trị và ICI nó đã cho những cái kết quả, đặc biệt có 3 cái nghiên cứu chính là nghiên cứu checkmate 649 cho bộ đôi Nivo EB hoặc là hóa trị phù hợp với lại Nivolumab, hoặc là nghiên cứu 590 cho hóa trị phù hợp với Pembrolizumab, và nghiên cứu KNOT 859 cũng là một cái hóa trị so với lại Pembrolizumab mà cho một cái phân nhóm khác. Thì các cái nghiên cứu chúng ta thấy rằng so sánh ở bên tay phải, 3 cái nghiên cứu chính bên tay trái, thì người ta thấy rằng là đối với trong các nghiên cứu này thì cái lợi ích rất rõ khi mà bướu thể hiện PD-L1, đặc biệt là PD-L1 trên 5% trong nghiên cứu checkmate, hoặc là trên 10% đối với các nghiên cứu của KNOT thì coi như là nó sẽ có cái hiệu quả tương đối là cao. Và EMA cũng đã chuẩn thuận nghiên cứu checkmate 649 cho carcinoma tuyến của dạ dày, đoạn nối hoặc là của thực quản cho cái điều trị điều trị miễn dịch phối hợp với lại hóa trị, cũng như là nghiên cứu cũng như là các cái nghiên cứu như là KNOT 589 thì cái HR cho nhóm quần thể điều trị chung là 0.78, đường biểu diễn nó tách bạch nhau ra, và HR cho nhóm mà có biểu hiện CBS lớn bằng 1 là 0.73, mà CBS lớn hơn bằng 10 là 0.65, tức là cái độ biểu hiện của PD-L1 càng mạnh thì coi như hiệu quả càng cao. Đây là các cái kết quả của nghiên cứu KNOT 590, chúng em cũng sẽ giới thiệu nhanh lướt qua. Đó là OS trong nhóm bệnh nhân chung và OS trên những nhóm bệnh nhân mà có CBS lớn bằng 10% thì hiệu quả là cao. Và như vậy đó thì một cái phân tích gộp trên 6 nghiên cứu pha 3 trong ung thư carcinoma tuyến dạ dày thì người ta thấy rằng phối hợp với hóa trị và IO có khuynh hướng cải thiện sống còn. Biểu hiện PD-L1 quyết định biên độ lợi ích, nhưng chỉ số điểm cắt thì chưa biết rõ. Chúng ta chưa biết là lớn bằng 1%, lớn bằng 5% hay là lớn hơn bằng 10 thì coi như là nó được hưởng lợi. Nhưng mà hiện nay thì hầu hết là chỉ cần có biểu hiện PD-L1 thì nó sẽ có lợi. Và IO có lợi ích rất rõ trong dân số châu Á của chúng ta. Một số cái phân tích được trình bày tại ESMO Asia năm ngoái 2025 cho thấy rằng nhóm dân số châu Á dường như có thể được hưởng lợi tốt hơn so với các nhóm dân số khác. Và một cái phân tích gộp trên 17 thử nghiệm lâm sàng khác cho thấy rằng nó sẽ có lợi khi mà chúng ta thêm vào cái điều trị miễn dịch, đặc biệt là đối với những tình trạng mà MSI2 hoặc là PD-L1 CBS thể hiện cao thì cái HR nó tương đối là tốt. Và với bệnh nhân PD-L1 có biểu hiện thấp, CBS nhỏ hơn 5, nó nên tăng cường hóa trị hay không, thì các nghiên cứu cho thấy rằng là cái hóa trị bộ 3 so với lại hóa trị bộ đôi thì nó sẽ không làm tăng cái tỷ lệ đáp ứng, nhưng mà nó làm tăng cái nguy cơ tác dụng phụ độ 3 trên hệ tiêu hóa và hệ tạo huyết, cũng như là nó không làm kéo dài thời gian sống còn, hoặc là cái thời gian sống còn chung nó sẽ thay đổi tùy theo các nghiên cứu. Và đối với bệnh nhân mà PD-L1 có biểu hiện cao thì chúng ta có những cái phác đồ không hóa trị hay không, thì đây cũng không là một cái thực hành tiêu chuẩn, vì có một nhóm bệnh nhân chúng ta thấy rằng nó sẽ xấu nhanh. Và chúng tôi xin giới thiệu nhanh một số các nghiên cứu như nghiên cứu KNOT 811 là cái chỉ định trong điều trị đầu tay trong ung thư biểu mô tuyến dạ dày hoặc thực quản tiến triển đã được FDA chấp thuận. Sau khi có kết quả nghiên cứu thì chúng ta thấy rằng là cái việc mà chúng ta phối hợp giữa một cái điều trị miễn dịch phối hợp với điều trị nhắm trúng đích và hóa trị sẽ mang lại lợi ích so với lại là điều trị nhắm trúng đích và hóa trị liệu. Chúng em cũng sẽ đi nhanh qua cái phân tích này. Cũng như là hiện nay thì đối với lại giai đoạn sớm thì chúng ta đã có những cái chỉ định điều trị hỗ trợ hoặc tăng hỗ trợ. Tuy nhiên thì phần lớn số nghiên cứu sẽ thất bại vì chỉ có một số các nghiên cứu đạt được kết cục chính. Và đây là cái điều trị chu phẫu. Thì đối với lại thêm vào điều trị miễn dịch nó mang lại số hiệu quả gia tăng cái tỷ lệ BCR. Tuy nhiên một số các nghiên cứu thì không cho thấy sự khác biệt về mặt sống còn. Mặc dù cái EFS nó có thể tỷ lệ EFS nó có thể nó tăng. Trong đó thì một số các nghiên cứu đạt được kết quả, tuy nhiên phần lớn các nghiên cứu sẽ có phần âm tính. Gần đây thì chúng ta có cái kết quả nghiên cứu của Matterhorn khi mà phối hợp giữa cái điều trị hóa trị Epilot, Durvalumab so với lại hóa trị trước mổ ung thư dạ dày, sau đó là chúng ta điều trị phẫu thuật và điều trị hỗ trợ sau mổ. Thì người ta thấy rằng là về các kết quả nghiên cứu thì BCR tốt hơn khi mà chúng ta thêm miễn dịch vào hóa trị bộ 3. Và kéo dài cái thời gian sống còn và đạt được cái ý nghĩa thống kê, cho nên là gần đây thì Matterhorn cũng đã được chấp thuận trong điều trị ung thư dạ dày giai đoạn sớm mà chu phẫu, tức là điều trị trước mổ và điều trị sau mổ. Và như vậy thì để kết luận cho bài trình bày của mình thì chúng em xin có một số ý là hiện nay sinh học phân tử đã mở ra thời kỳ mới trong cái điều trị chính xác, mà thêm vào đó thì điều trị miễn dịch có vai trò quan trọng trong ung thư ống tiêu hóa, và liệu pháp miễn dịch phối hợp với kháng HER2 cộng hóa trị thì gia tăng hiệu quả trong cái điều trị ung thư dạ dày.
kể cả HER2 dương tính và có biểu hiện của PD-L1 và liệu pháp miễn dịch đơn trị là lựa chọn bước 1 được khuyến cáo trong ung thư đại trực tràng, có coi như là tính bất ổn định vi vệ tinh hay là MSI-2, kể cả là điều trị bước 1 cũng như là hiện nay đã có chỉ định cho một số cái điều trị cho ung thư dạ dày ung thư đại trực tràng giai đoạn 3 mà điều trị hỗ trợ. Phần trình bày đến đây là hết. Em xin chân thành cảm ơn. Cảm ơn bài báo cáo của bác sĩ chuyên khoa 2 Phan Tấn Thuận. Một lần nữa khẳng định là vai trò của miễn dịch đối với ung thư đường tiêu hóa. Đối với ung thư đại trực tràng mà di căn có MSI hoặc là MMA thì chúng ta thấy là vai trò của miễn dịch đơn trị liệu rất là hiệu quả. Còn đối với trong cái trường hợp mà giai đoạn 3 đã mổ rồi thì có một cái nghiên cứu đó là cái nghiên cứu Atomic Atomic cũng thấy là BFS nó HR bằng 0,5. Còn đối với trường hợp mà cái ung thư mà tiến xa tại chỗ hay tại vùng thì cũng có nghiên cứu nét có 71% bệnh nhân mà ung thư nếu mà MSS thì tỷ lệ đáp ứng trên 50%, còn đối với MSI thì 100% tỷ lệ đáp ứng hoàn toàn. Còn đối với cái ung thư dạ dày thì có rất là nhiều cái thông tin. Nếu mà ung thư dạ dày mà có PD-L1 trên 5% thì cái hiệu quả của cái hóa một miễn dịch. Còn đối với ung thư dạ dày mà có HER2 dương tính thì ta Bempro với trastuzumab và hóa trị thì cũng cho một cái kết cục rất là tốt. Còn theo cái nghiên cứu của Matterhorn thì cái vai trò của hóa trị của cái thuốc miễn dịch trong cái điều trị chu phẫu cũng cho kết quả rất là hiệu quả. Như vậy một lần nữa khẳng định là cái thuốc miễn dịch rất là hiệu quả trong cái ung thư đường tiêu hóa. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ đến một cái đề tài thứ hai là vai trò của cái liệu pháp điều trị miễn dịch đối với cái ung thư cổ tử cung. Xin trân trọng kính mời tiến sĩ Trần Ngọc Linh với cái đề tài là vai trò của liệu pháp miễn dịch trong ung thư cổ tử cung ạ. Dạ, cảm ơn lời giới thiệu của bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Hồng Minh Phước. Chúng ta tiếp qua cái đề tài của tôi nói hiện nay đó là liệu pháp miễn dịch trong ung thư cổ tử cung. Chắc hồi trưa này thì các anh chị cũng đã nghe qua một cái bài nó cũng nói về cái liệu pháp miễn dịch ha. Cái bài này đó thì mình ung thư cổ tử cung đó thì liên quan tới HPV. Mọi người đều biết là trong cái sinh bệnh học đó thì có sự chèn gắn của bộ gen HPV vào gen của ký chủ và từ đó gây ra các đột biến dẫn tới ung thư. Do có sự hiện diện của các gen HPV nên tính xung kháng nguyên rất là cao, đó là cơ sở tốt cho liệu pháp miễn dịch. Nhiều cái thử nghiệm lâm sàng về miễn dịch điều trị ung thư cổ tử cung cho kết quả khả quan và đã được đưa vào các hướng dẫn điều trị. Cái nội dung của bài thì chúng tôi sẽ nói về tại sao ung thư cổ tử cung có tính sinh miễn dịch cao. Thứ hai là các dấu hiệu sinh học hay là các biomarker dùng trong cái dự đoán đáp ứng miễn dịch trong ung thư cổ tử cung, các thử nghiệm lâm sàng về liệu pháp miễn dịch trong ung thư cổ tử cung và các hướng dẫn điều trị hiện nay. Chúng ta tại sao ung thư cổ tử cung có tính sinh miễn dịch cao thì chúng ta biết đó là nó có cái biểu hiện của kháng nguyên lạ là kháng nguyên E6, E7, HPV trong cái ung thư cổ tử cung và cái vi môi trường bướu nó vào cái tế bào miễn dịch. Chúng ta thấy đó là cái cơ chế cốt lõi đó tại liên quan tới HPV và người ta thấy là ung thư cổ tử cung đó thì liên quan tới trên 95% các ung thư cổ tử cung nó có nhiễm HPV, nó do HPV và đây là yếu tố quyết định cái tính sinh miễn dịch cao. Cái kháng nguyên virus là cái kháng nguyên ngoại lai, tế bào ung thư thì biểu hiện cái kháng nguyên này là E6, E7, oncoprotein. Đây là kháng nguyên lạ và hệ miễn dịch rất là dễ dàng nhận diện. Và cái tải lượng kháng nguyên cao và ổn định tại vì do HPV nó tích hợp cái DNA vào tế bào. Thành ra là E6, E7 được biểu hiện liên tục và trình diện kháng nguyên kéo dài. Chúng ta biết cái này là cái sinh bệnh học. Từ cái nhiễm HPV, khi mà nhiễm lúc đầu đó thì nó nằm ở cái dạng episome, tức là cái bộ DNA nó nằm riêng biệt, nó không có chèn gắn, nó không có gắn vô cái bộ gen tế bào. Thì lúc này đó thì những cái protein nó không có biểu hiện và nó cứ sinh sôi và nó thảy ra ngoài thôi. Chỉ có một khi mà nó đã gắn vào, nó chèn gắn vào hay là integration, tức là nó tách ra thì tách ra ngay cái vị trí E2 này, nó tách ra nó gắn vô tế bào ký chủ. Cái E2 này đó khi mà bị tách ra thì cái gen này nó bị đứt ngay chính giữa, thành ra nó mất cái hoạt động của E2. Mà E2 mất hoạt động thì nó không có kềm chế được cái E6, E7, tại E2 là nó điều hòa hoạt động của E6, E7. Thành ra cái E6, E7 nó sẽ tăng liên tục. Và khi mà tế bào mà tăng sinh ở đây là một cái gen nó đã chèn sẵn vô trong đó rồi. Thành ra E6, E7 nó theo và nó sẽ biểu hiện ra cái protein là protein E6, E7. Và protein E6, E7 đó thì nó tạo thành quá trình sinh ung, tại vì mình biết nó tác động lên cái RB và cái B53 là những cái tumor suppressor gene và nó gây ra ung thư.
Chúng ta thấy đó trên cái biểu hiện của những cái tiến trình mà từ cái tế bào bình thường mà thành tế bào ung thư đó, thì cái HPV DNA nó càng ngày nó càng nhiều, cái mRNA của E627 nó nhiều, và cái E627 oncoprotein nó càng ngày nó càng nhiều cái quá trình ung thư. Như vậy đó, khi mà nó trở thành ung thư là những cái E627 protein nó rất là cao, và như vậy nó cao như vậy đó thì đó là môi trường miễn dịch của cơ thể rất là dễ dàng nhận diện đó. Thế thì nhận diện bằng cái gì? Nhận diện bằng những cái tế bào miễn dịch ha. Chúng ta thấy là có cái hiện tượng là những cái lympho thâm nhập bướu rất là nhiều, và cái tế bào tua rất là hiện diện rất là nhiều ở đây. Thì để cho bướu nó phát triển thì nó làm, đương nhiên là nó phải có cái cơ chế để nó né cái sự miễn dịch này, và một trong những cái cơ chế đó là nó tạo ra cái PD-L1 và cái DP1. Thành ra mình thấy là PD-1 là cái cơ chế giúp cho cái tế bào ung thư cổ tử cung nó né miễn dịch, và nhờ nó né được miễn dịch thì nó mới phát triển được. Đó là cái nguyên lý để mình điều trị miễn dịch trong cái ung thư cổ tử cung. Thành ra cái dấu hiệu sinh học dùng trong dự đoán đáp ứng miễn dịch của ung thư cổ tử cung đó, nếu mà chúng ta nghe qua thì chúng ta biết đúng là cái PD-L1 tức là làm cái PD-L1 bằng kỹ thuật với một miễn dịch là CBS. Đây là kỹ thuật tiêu chuẩn, tiêu chuẩn. Thành ra miễn dịch trong ung thư cổ tử cung là PD-L1 và là tiêu chuẩn. Đối với những cái marker khác, ví dụ MMR kỹ thuật là hormone miễn dịch, hoặc là MSI kỹ thuật là PCR hoặc NGS, thì cái khả năng tức là nếu mà DMMR và MSI2 thì khả năng đáp ứng miễn dịch cao. Tuy nhiên đối với ung thư cổ tử cung thì tần suất nó thấp, nó chỉ khoảng 3 tới 5% thôi, không dùng để quyết định điều trị miễn dịch ung thư cổ tử cung. Mà nói ủa, hồi nãy bài mới giờ trước đây nói là ung thư đại tràng, hoặc là sau này mình nói ung thư nội mạc tử cung, thì cái marker đó là cái DMMR, cái MMR và cái MSI. Nhưng mà MMR và MSI đó là những cái đột biến đó xảy ra trong cái quá trình phiên mã, trong cái quá trình sao chép. Còn cái đột biến còn cái cổ tử cung đó thì cái gen đó nó biểu hiện ngay từ đầu rồi, chứ nó không trong cái quá trình sao chép đó nữa. Thành ra là cái chỉ số của nó là PD-L1. Còn TMB hoặc là TIL đó thì còn đang nghiên cứu và không để dùng để quyết định để điều trị miễn dịch ung thư cổ tử cung. Chúng ta nói tiếp về các thử nghiệm lâm sàng về liệu pháp miễn dịch trong ung thư cổ tử cung. Thì nó có nhiều cái thử nghiệm lâm sàng, nhưng mà tôi nói những cái thử nghiệm lâm sàng đã đưa đến cái quyết định điều trị, đến cái chỉ định điều trị. Thì ở đây thì tôi nói tới hai cái thử nghiệm lâm sàng chính, tức là cái Lotus 826. Trước cái Keynote 826 thì nó có Keynote 158 ha. Thì Keynote 826 là pembrolizumab cộng hóa trị cộng trừ bevacizumab so với hóa trị cộng trừ bevacizumab trong ung thư cổ tử cung. Cái này đó thì đối với ung thư cổ tử cung mà tồn tại dai dẳng, người ta nói là persistent đó, tức là sao mình đã hóa trị triệt để, hóa xạ trị trong thời triệt để mà nó cứ tồn tại hoài, nó không có lúc nào nó dứt hết, mình gọi là persistent ha. Tái phát là recurrent, di căn metastasis và chưa được điều trị toàn thân trước đó. Những bệnh nhân là mình có tổng trạng tốt thì có hai cái nhánh, một nhánh là pembro cộng với hóa trị cộng trừ bevacizumab, một nhánh là placebo cộng hóa trị cộng trừ bevacizumab, và điều trị cho tới khi tử vong, tiến triển hoặc độc tính không chấp nhận được hay là kết thúc nghiên cứu. Chúng ta thấy là 63,6% có kèm với bevacizumab, và cái hóa trị trước có bệnh nhân có hóa xạ trị trước đó, tức là nhằm trong cái nhóm tái phát thì trên 50%, và chưa điều trị trước đó, tức là di căn đầu tiên nó de novo đó thì nó khoảng 20%. Chúng ta coi đó thì thấy là gì? Di căn đầu tiên thì nó gần khoảng ngay từ đầu thì nó khoảng 20% ha. Còn những cái trường hợp khác, chúng ta thấy PD-L1 đó thì nó may đó, cũng là trong cái nghiên cứu này thì người ta lấy lúc đầu ta không có thử PD-L1 ngay từ đầu, nhưng mà khi mà tức là có thử ngay từ đầu mà không có lựa là trường hợp nào âm tính thì mới bị loại ra, nhưng mà ta thấy nhìn chung là khoảng 90% là có PD-L1 trên 1 ha. Thành ra mình biết cái cơ chế ngay từ đầu của nó đã thành được ung thư thì PD-L1 nó phải cao. Thành ra nó có biểu hiện ngay từ đầu cũng khá là nhiều, và khoảng trên 60% là có xài bevacizumab. Kết quả thì như thế nào? Kết quả thì chúng ta thấy về PFS và về OS nha, thì đều có thuận lợi và khác biệt để đều có cái thống kê. Thì hazard ratio đó thành lên khoảng 0,6 mấy, tức là nó có lợi ích về cải thiện sống còn đó, nó khoảng là 30 mấy %. Nếu mà chúng ta coi tiếp đó, thì những cái nhóm nào là có lợi nhiều nhất? Chúng ta thấy nhóm có lợi nhiều nhất và nhóm ít có lợi hơn đó. Thì chúng ta thấy hầu như là nhóm nào cũng có lợi, trừ là cái gì? Trừ là cái nhóm PD-L1 dưới 1. PD-L1 tính theo CBS mà dưới 1 đó, thì chúng ta thấy cái này đó gần như là cái hazard ratio nó bằng 1.
Thành ra không có lợi ích, còn lại là hầu như có lợi ích hết. Có nhiều hơn, có ít hơn, có một số cái mình thấy nó cắt qua, thí dụ như 65 tuổi trên hoặc là có di căn xa ngay từ đầu đó, thì nó hơi cắt qua, nhưng mà nhìn chung là lợi ích rất là lớn. Và như vậy đó, từ tháng 10 năm 2021 thì pembrolizumab được phối hợp với hóa trị có hay không kèm với bevacizumab đó cho điều trị ung thư cổ tử cung dai dẫn tái phát của di căn bướu có biểu hiện PD-L1 lớn CPS mà lớn hơn bằng 1 đó, được FDA chấp thuận trong cái điều trị. Chúng ta coi cái tác dụng bất lợi là gì? Nếu chúng ta coi so sánh hai cái nhóm là một nhóm có pembro và nhóm placebo đó, mà những cái tác dụng chung đó thì cái nhóm có pembro nó có thể gia tăng lên chút yếu. Thí dụ là 70 thì cái này là từ 3 trở lên là 79. Nghiêm trọng đó là thí dụ 28, 30% thì 33%, nhưng mà khác biệt này không có gì thống kê. Chính là thể ra là gì? Chính là nó những cái tác dụng phụ mà liên quan tới miễn dịch, những tác dụng phụ liên quan tới miễn dịch là chính. Chúng ta coi rõ ràng là những tác dụng phụ liên quan tới miễn dịch như là nhược giáp, cường giáp thì nó có tăng lên rất là nhiều trong cái nhóm mà có xài pembro. Thì đương nhiên mình biết là tại vì chỉ nhánh pembro thì mình mới có liên quan tới miễn dịch. Người ta sợ gì? Sợ là khi mình dùng vô đó, tại vì đa phần bệnh nhân mình có làm hóa xạ trị đồng thời đó, thành ra người ta sợ là có gia tăng cái tác dụng phụ lên ruột hay không. Đây là một cái tác dụng phụ cấp tính cũng có mà mãn tính cũng có. Những cái mãn tính do ruột đó thì chúng ta thấy là rất may là nó không có gia tăng lên bao nhiêu hết, 2,1% so với 3%, không có ý nghĩa thống kê. Thành ra là nhìn chung đây là một cái là an toàn, một cái điều trị khá là an toàn, cái phác đồ này là an toàn. Tiến tới một bước nữa, hồi nãy thì mình xài cho cái nhóm là persistent recurrent metastasis, tức là tồn tại dai dẳng tái phát di căn. Thì bây giờ đó thì mình sẽ tiến lên luôn, mình điều trị bước 1 luôn, trong những cái nhóm người ta gọi là locally advanced, tức là tiến xa tại chỗ, kết hợp với hóa xạ trị đồng thời điều trị ung thư cổ tử cung giai đoạn tiến xa tại chỗ. Cái cơ sở khoa học đó thì người ta nói một cái hiệu ứng, ta gọi là một cái hiệu ứng hiệp đồng, tức là khi mình xạ trị vô bướu nguyên phát thì có chuyện gì xảy ra? Khi cái bướu còn nguyên đó thì cái lượng kháng nguyên nó còn rất là lớn, như vậy thì những cái tế bào nó bị phá hủy đó thì nó giải phóng cái lượng kháng nguyên ra rất là lớn. Nếu mà giải phóng ra lượng kháng nguyên thì sao? Thì cái bào trình diện kháng nguyên, tế bào tua đó nó sẽ trình diện kháng nguyên và nó sẽ có cái hiện tượng cái miễn dịch mà mình gọi là miễn dịch adaptive đó, tức là miễn dịch mắc phải, tức là mình gọi là mắc phải, tức là miễn dịch bây giờ nó mới sinh ra chống lại cái kháng nguyên đặc hiệu đó. Nhưng mà kèm theo đó thì khi mà những cái tế bào mà nó bị phá hủy một lượng lớn như vậy đó thì nó sẽ có hiện tượng sửa chữa, và khi mà sửa chữa mà hàng loạt vậy đó thì nó sẽ có những cái sửa chữa chuỗi đôi này kia đó thì nó sẽ có những cái sai lệch trong sửa chữa này, và như vậy đó thì nó tạo ra, nó lại kích thích cái hệ thống miễn dịch bẩm sinh, thành ra là cả hai cái nó đều tác động vô bướu. Ngoài ra đó, khi mà cái đáp ứng miễn dịch mà xảy ra đó không phải nó ở bướu nguyên phát không, mà nó có thể lên trên những cái vị trí di căn xa khác, người ta gọi là hiệu ứng Abscopal. Thành ra cái này đó, thành ra là chẳng những mà xạ ở đây nó giảm ở đây, mà những cái di căn xa vi thể đó nó cũng có thể nó bị tiêu diệt qua cái hiệu ứng này. Cái nghiên cứu đó thì cái nghiên cứu là Keynote A18, mình biết đó là một cái nhóm là hóa xạ trị đồng thời tiêu chuẩn cộng với một cái nhóm là hóa xạ trị đồng thời có kèm với pembrolizumab. Đương nhiên là để so sánh thì cái nhánh này ta sẽ cộng với placebo. Đo những trường hợp nào ung thư giai đoạn tiến xa mà có nguy cơ cao nữa. Cái này nó đặc biệt đó, tại vì nếu mà mình làm nguy cơ thấp thì khác biệt nó không có ý nghĩa. Tại vì nó tức là trong một cái nhóm mà nguy cơ dù tiến xa mà nguy cơ nó cao hơn bình thường ha. Chúng ta coi nguy cơ cao là như thế nào. Nguy cơ cao ở đây biểu hiện đó mình thấy đó là thứ nhất là cái giai đoạn mình thấy là 1B và 1B2 và 2B, tại lúc đó người ta xếp giai đoạn FIGO 14 2014. 1B2 của FIGO 2014 thì phiên qua cái FIGO hiện giờ đó là 1B3. 2B đó thì ta nói là có hạch. Nếu mà 2B có hạch thì FIGO bây giờ mà phiên qua đó thì nó là giai đoạn là 3C. Thành ra là nó có khác ha, có khác. Thì chúng ta thấy đó là trong cái nhóm này đó thì chỉ số mà có hạch thì rất là cao. Mình thấy ba cái này cộng lại đó, không có hạch nó chỉ có khoảng 85%, 17% thôi. Còn có hạch nó phải 85%. Và hạch được định nghĩa là đường kính ngắn nhất trên CT MRI, đó là 1,5 cm. Tức là hạch nhiều, hạch kích thước lớn. Là đây là những cái yếu tố nguy cơ rất là rõ. Và chúng ta thấy là thì PD-L1 một lần nữa giống như mình thấy đó, giống như nghiên cứu trước đó, là trên 90%, cái này tới 94%, cái này tới 95% là có PD-L1 dương tính. Thành ra đối với ung thư cổ tử cung đó thì cái PD-L1 lớn hơn bằng 1, rất là lớn, trên 90%. Kết quả như thấy gì ha, cái xạ trị thì liều như nhau,
cái này đó thì kỹ thuật xạ trị đó thì người ta dùng chủ yếu là kỹ thuật cao không ha, tức là IMRT và VMAT, tức là những kỹ thuật cao là 90%. Làm xạ trị áp sát đó thì người ta cũng làm cái kỹ thuật 3D cũng trên 90%, thành ra là nguy cơ cao làm kỹ thuật cao xạ trị và có kèm theo pembrol. Thì kết quả như thế nào? Kết quả thì chúng ta thấy là có lợi ích về BFS với hazard ratio là khoảng 70% và có lợi ích về OS với hazard ratio cũng khoảng 70%, cải thiện được 30% sống còn. Chúng ta thấy là cái tỷ lệ mà sống còn 2 năm đó thì từ 80 lên tới 87%. Và như vậy đó thì kết hợp miễn dịch và hóa xạ trị đó và duy trì miễn dịch thì tăng đáng kể BFS và có cải thiện cái OS. Chúng ta thấy cái phân tích cuối kỳ đó thì cái lợi ích này đó nó được kéo dài, lợi ích kéo dài qua 4 năm, qua 4 năm và như vậy đó, và cái hazard ratio đó cũng ổn định, tức là lợi ích khoảng 30%. Hai cái đường này đó là cũng khá là phân biệt, tức là nó cũng lợi ích cũng khá là rõ. Như vậy đó, dựa vào đó đó thì cái FDA đã chấp thuận vào tháng 1 2024 là pembrol phối hợp với hóa xạ trị đồng thời trong điều trị ung thư cổ tử cung giai đoạn tiến xa tại chỗ, giai đoạn 3 và 4A, tức là tiến xa tại chỗ mà phải có là nguy cơ cao nữa, chứ không phải là cái nhóm đơn thuần. Thế chúng ta coi cái Forest Law thì chúng ta thấy nè, hầu như tính chung thì có lợi ha. Tuổi trên 65 hồi nãy mình cũng mới thấy cái khi nó 826 tuổi trên 65 cũng không có, cũng cái đường này nó cũng cắt qua một. Cái kỹ thuật xạ mà không cao thì nó cũng hơi bị cắt qua một. Cái giai đoạn 1B2 tới 2B tức là tiến xa mà nguy cơ không cao thì cũng bị cắt qua một, tức là cái không có rõ. Nhưng mà nếu mà tiến xa nguy cơ cao thì lại rất là rõ. Nhưng mà cái này đó thì người ta gọi là phân tích dưới nhóm mà là post hoc. Thành ra cái post hoc đó nó không có nằm trong cái dự định nghiên cứu ban đầu, người ta chỉ phân tích dưới nhóm thôi. Thành ra là tính chung thì vẫn dùng được, nhưng mà nhóm lợi ích nhiều hơn là nhóm có nguy cơ cao hơn. Và người ta cũng sợ là biến chứng lên ruột đó, tại vì mình biết xạ trị sẽ lên ruột rất là nhiều. Thành ra là chúng ta thấy biến chứng lên ruột cấp là tiêu chảy cũng không có tăng giữa hai nhóm. Biến chứng lên ruột mà mãn tính là viêm đại tràng, viêm đại trực tràng, xuất huyết này kia đó thì nó cũng bằng nhau giữa hai nhóm. Thành ra người ta thấy dù có kết hợp vô pembrol thì nó cũng an toàn, nó an toàn đối với cái phác đồ này. Ở cái phân tích cuối kỳ thì pembrol cộng với hóa xạ trị đồng thời và pembrol duy trì thì cho thấy cải thiện có ý nghĩa về BFF và OS ở ung thư cổ tử cung giai đoạn tiến xa nguy cơ cao. Duy trì trong vòng 2 năm nha mấy anh chị. Và phân tích post hoc đó thì thấy là pembrol cộng với lại hóa xạ trị đồng thời thì cải thiện BFS OS so với hóa xạ trị đồng thời trong ung thư cổ tử cung giai đoạn 3 và 4A bất kể tình trạng hạch. Nhưng mà ở giai đoạn 1B2 và 2B đó thì khác biệt không đủ có ý nghĩa thống kê. Post hoc xin nói lại ha, thành ra xài thì vẫn có cơ sở nhưng mà nó không có mạnh bằng cái là phân tích nếu mà ra tốt. Hồ sơ an toàn của pembrol cộng với hóa xạ trị đồng thời phù hợp với các tác dụng phụ của từng liệu pháp và có thể quản lý tốt. Các dữ liệu nhất quán phân tích giữa kỳ ủng hộ cho pembrol, giữa kỳ và cuối kỳ luôn, và ủng hộ cho pembrol và hóa xạ trị đồng thời như là một tiêu chuẩn mới cho cái nhóm dân số này. Thế thì câu hỏi đặt ra đó là như vậy trong điều kiện của mình có thể sử dụng được hay không? Thì rõ ràng đó thì khi nó 826 đó thì chúng ta đã áp dụng rồi. Trong những trường hợp tồn tại dai dẳng tái phát di căn thì mình đã áp dụng rồi. Thành ra là tôi nghĩ là đối với Keynote A18 đó, trong cái tình huống này thì với cái tình hình mà ở đây thì mình vẫn có thể áp dụng được. Cái duy nhất là cái affordable, tức là cái tính chi trả của người bệnh có đáp ứng được hay không. Cái hướng dẫn điều trị thì như thế nào? Chúng ta thấy NCCN 2026 đối giai đoạn 1B3 tức là 1B3 và 2A2 đó nó tương ứng với 1B2 của FIGO 2014 mà mình làm đó, thì người ta thấy hiện giờ mình thấy ha, thứ nhất là concurrent hóa xạ trị đồng thời không có, thứ hai là có thể là phẫu thuật đầu tiên, và thứ ba là hóa xạ trị đồng thời cộng với lại có thể cắt tử cung đối một số cái trường hợp cụ thể lựa chọn. Thành ra ở đây mình không thấy xuất hiện cái pembrol ở đây. Nhưng mà nó giai đoạn 2B tới 4A chúng ta là hóa xạ trị đồng thời cộng trừ concurrent and maintenance pembrolizumab, tức là hóa xạ trị đồng thời cộng với pembrol lúc hóa xạ trị đồng thời và sau đó là duy trì bằng pembrol. Category 1 cho là FIGO 2014 set 3A, 3B và 4A. Category 2B cho một số trường hợp là set 3 và 4A. Chúng ta thấy rõ
nguy cơ cao thì lợi ích rất rõ, và nguy cơ ít hơn thì lợi ích nó sẽ ít hơn. Đối với trường hợp mà tái phát di căn đó, hoặc là chúng ta thấy đó, đây là, xin lỗi, cái phác đồ này đối với hóa xạ trị đồng thời đó, thì mình cho thấy là cisplatin cộng với pembrolizumab, chúng ta coi lại giống như hồi nãy, tức là category 1 đối với giai đoạn 3, 4A, category 2B, một số cái trường hợp giai đoạn 3, 4A hoặc là cái giai đoạn sớm, giai đoạn nguy cơ, tức là giai đoạn tiến xa mà nguy cơ thấp hơn, không có phải nguy cơ cao. Còn đối với những trường hợp mà tái phát hoặc là di căn đó, thì chúng ta thấy những cái trường hợp mà bướu mà có PD-L1 mà positive á, thì là cộng pembro cộng trừ bevacizumab, cộng pembro cộng bevacizumab. Trong những trường hợp mà bước 2 thì chúng ta cũng thấy xuất hiện pembrolizumab có thể là đơn trị, nhưng mà ở đây đó thì mình thấy là TMB. TMB nằm ở đây nè, chứ nó không có nằm ở trên, còn tất cả ở trên đó mình thấy là PD-L1 hết. Để kết luận đó thì ung thư cổ tử cung có tính sinh miễn dịch cao do tải lượng kháng nguyên ngoại lai cao, đó là ở 6 và 7 HPV. Cái dấu hiệu sinh học dự đoán đáp ứng được pháp miễn dịch đó là PD-L1 và cái chỉ số là lớn bằng 1. Các thử nghiệm lâm sàng thì cho thấy miễn dịch kết hợp với hóa trị điều trị bước 1, bước 2 giúp tăng đáng kể cái PFS và OS trong ung thư cổ tử cung tồn tại dai dẳng tái phát di căn. Miễn dịch kết hợp với hóa xạ trị đồng thời và sau đó duy trì miễn dịch thì giúp cải thiện sống còn có ý nghĩa so với hóa xạ trị đồng thời trong ung thư cổ tử cung giai đoạn tiến xa và nguy cơ cao. Kết quả các nghiên cứu này đã được đưa vào khuyến cáo điều trị hiện nay và có thể đáp ứng được, có thể ứng dụng được trong điều kiện thực tế của Việt Nam hiện nay. Cái phần trình bày của tôi đến đây là hết. Xin chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý đồng nghiệp. Xin cảm ơn phần trình bày của tiến sĩ bác sĩ Trần Đặng Ngọc Linh. Thì chúng ta thấy là ung thư cổ tử cung là một cái loại ung thư rất là phù hợp cho điều trị miễn dịch thông qua trình bày cái cơ chế sinh mệnh học ung thư cổ tử cung, đặc biệt là bệnh nhân nhiễm HPV, và thông qua hai cái nghiên cứu là nghiên cứu KHKT 826 cho cái ung thư cổ tử cung dai dẳng tái phát di căn có lợi khi mà phối hợp với hóa trị với điều trị miễn dịch, đặc biệt là trên những bệnh nhân có CPS lớn hơn bằng 1. Cũng như là nghiên cứu KHKT A18 cho thấy rằng là việc phối hợp pembrolizumab với lại hóa xạ trị đồng thời mang lại hiệu quả tích cực ở hầu hết tất cả mọi khía cạnh về điều trị hiệu quả, cũng như là tác dụng phụ không tăng thêm nhiều. Và hiện nay là đã được đưa vào thực hành tiêu chuẩn cũng như trong các khuyến cáo quốc tế. Để tiếp nối chương trình, chúng ta có bài trình bày tiếp theo của cáo viên chuyên khoa 2, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Như Thành về kết quả điều trị bước 1 bằng liệu pháp miễn dịch trong ung thư biểu mô tế bào gan quá chỉ định phẫu thuật, dữ liệu thực tế tại bệnh viện bướu Thành phố Hồ Chí Minh. Xin kính mời anh. Bài của bác sĩ Như Thành là bài ung thư gan. Có chép chưa ạ? Không chép thì chúng ta đổi báo cáo viên nhé. Thành xuống chờ chút xíu. Xin mời báo cáo trước báo cáo của bác sĩ Nguyễn Tiến Sơn, cá thể hóa điều trị ung thư nội mạc với liệu pháp miễn dịch. Xin mời báo cáo viên bác sĩ Nguyễn Tiến Sơn. Kính thưa quý thầy cô, ban chủ tọa đoàn, kính thưa quý thầy cô, các anh chị trong hội trường ngày hôm nay. Thì tiếp theo hai cái phần trình bày rất là hấp dẫn và tiêu hóa cũng như là về phụ khoa. Thì theo xin trình bày một cái bệnh lý thì chúng ta cũng khá là thường gặp. Tuy nhiên thì tiên lượng nó sẽ xấu hơn rất là nhiều. Với cái đề tài là kết quả điều trị bước 1 liệu pháp chế kim miễn dịch trong cái ung thư biểu mô tế bào gan quá trình phẫu thuật và cái gì thực tế từng điện ung bướu. Và đây nội dung gồm có 3 phần. Thì khi chúng ta thấy rằng thì đối với lại Labocan hiện nay năm 2022 thì ở đây thì cái ung thư biểu mô tế bào gan một trong những lý thường gặp nhất, và đặc biệt chúng ta chú ý rằng thì cái tỷ lệ tử vong nó gần như là nó bằng với lại cái tỷ lệ mắc. Do đó thì chúng ta thấy rằng thì cái ung thư biểu mô tế bào gan cái tiên lượng nó rất là xấu. Ở đây thì dữ liệu từ một cái dữ liệu hồi cứu tại Hàn Quốc chúng thấy rằng thì những trường hợp bệnh nhân mà không điều trị đấy, những trường hợp bệnh nhân mà quá trình phẫu thuật cái PCOC hoặc là PCOD ở đây thì chung vì sống còn nếu chúng ta không điều trị chỉ đâu đó chỉ khoảng từ 1 cho tới 3 tháng mà thôi. Đối với lại và với sự ra đời của các thuốc điều trị nhắm trúng đích như là những cái TKI, đầu tiên chúng ta có cái sorafenib và sau này thì chúng ta có những cái phương pháp điều trị miễn dịch hoặc là những cái TKI, chúng thấy rằng thì cái chung vị sống còn bệnh nhân dần được cải thiện với 11 tháng cho sorafenib. Ngoài ra thì những cái bước sau những cái thuốc ra đời sau này, chẳng hạn những bộ đôi miễn dịch, chúng thấy rằng thì chung vị sống còn có thể lên tới gần 21 tháng.
Và ở đây thì một trong những cái dữ liệu chúng ta rất là quen thuộc từ nghiên cứu IMRAE 150, trong đó thì cái sự kết hợp của bộ đôi atezolizumab kết hợp với bevacizumab, tức là em gọi tắt trong mình trình bày mình là AB. Đây thì vai trò của AB chúng thấy rất là rõ trong cái cải thiện vượt trội so với lại sorafenib trong cái hiệu quả về mặt PFS cũng như là OS với chu kỳ sống còn lên tới 19 tháng. Bên cạnh đó thì trong một cái dữ liệu ở đây thì dữ liệu đời thực tại Đài Loan cho thấy rằng thì trên cái nhóm bệnh nhân ung thư biểu mô tế bào gan trên 54 trường hợp ở đây thì cũng đạt được tỷ lệ sống còn 5 năm lên tới là 19,6%. Và đặc biệt những trường hợp bệnh nhân có đáp ứng thì ở đây thì chúng thấy rằng thì cái tỷ lệ sống còn lại còn cao hơn rất là nhiều với 47,4%. Bên cạnh đó thì Himalaya cũng là một cái dữ liệu trong cái châu đó thì chúng ta cùng đánh giá cái hiệu quả của cái liệu pháp miễn dịch. Ở đây là chúng ta sử dụng cái hai thuốc miễn dịch trong cái điều trị đối với ung thư biểu mô gan. Chúng ta sẽ chú ý vào hai cái nhánh chính của nghiên cứu với dân số rất là gần 400 bệnh nhân mỗi nhánh. Trong đó thì phác đồ là tremelimumab kết hợp với dolomab, chúng ta đã trong thực hành lâm sàng chúng ta quen thuộc với tên gọi là STRIDE. Bên cạnh đó thì so sánh với cái nhánh cũng TKI rất là quen thuộc là sorafenib. Ở đây thì hay mà trong cái dữ liệu cập nhật mới nhất ở đây tại thời điểm 5 năm chúng thấy rằng thì trung bình sống còn toàn bộ trên cái khi chúng ta sử dụng cái bộ đôi STRIDE cũng đã đạt được trung bình sống còn cải thiện về mặt sống còn toàn bộ với lại giảm 34% nguy cơ tử vong. Bên cạnh đó mới theo dõi dài, chúng ta theo dõi dài hơn tại thời điểm 5 năm á. Ở đây thì thấy rằng thì cái số lượng bệnh nhân mà chúng ta có 10 cứ 5 bệnh nhân chúng ta sẽ có một bệnh nhân sống còn sau 5 năm với cái trung bình sống còn tại điểm 5 năm ở đây là 19,6%, rất là ngoạn mục. Bên cạnh đó thì trên những cái đối tượng mà bệnh nhân có đạt được cái kiểm soát bệnh trên cái dữ liệu từ STRIDE, từ một cái nghiên cứu rất là lớn, từ nghiên cứu pha 3, chúng ta thấy rằng thì những trường hợp bệnh nhân nếu đạt được tỷ lệ đáp ứng trong cái nghiên cứu này đạt được tỷ lệ kiểm soát bệnh ở đâu đó thì dao động từ khoảng 60 tùy theo cái phân nhóm, thế là tỷ lệ trên 60%. Thì những trường hợp bệnh nhân có đạt được kiểm soát bệnh thì cái sống còn tại thời điểm 5 năm nó còn cao hơn trên cái dân số chung nữa, với tỷ lệ sống còn 5 năm ở đây lên đến gần 30% trường hợp. Và cái dữ liệu mới nhất tại ESMO Asia, chúng ta thấy rằng thì trên cái nhóm dân số đối tượng bệnh nhân châu Á ở đây bao gồm Trung Quốc, Hồng Kông và Đài Loan, thấy rằng thì cái dữ liệu, đặc biệt là cái dữ liệu sống còn ban đầu nó đã tách ra rất là rõ rệt giữa hai cái nhánh mà sử dụng phác đồ STRIDE hoặc là sorafenib, với cái HRR ở đây lên tới 0.6, tức là giảm tới 40% nguy cơ bệnh tử vong. Đặc biệt trên cái phân nhóm mà bệnh nhân sử dụng đơn trị, những trường hợp sử dụng đơn trị với durvalumab cũng đạt được cái hiệu quả so với sorafenib, giúp giảm 32% nguy cơ bệnh tử vong. Về mặt dân số châu Á chúng thấy rằng thì cái tỷ lệ đáp ứng cũng đạt được là 27,6%, nó cũng tương đồng với những kết quả dân số chung chứ đó. Tuy nhiên trong cái nhóm dân số châu Á thấy rằng thì cái tỷ lệ đáp ứng này nếu mà so sánh lại với cái TIGA chúng ta hay dùng, cái tỷ lệ đáp ứng nó rất là cao, nó lên tới gấp 9 lần so với lại nếu chúng ta chỉ dùng cái sorafenib đơn trị. Và ở đây thì một dữ liệu nữa cũng muốn xin phép được chia sẻ. Ở đây là một cái dữ liệu đời thực, trong đó là cái nghiên cứu DT-REAL. Ở đây thì một cái dữ liệu thực trên cái nhóm dân số đa quốc gia, là một nghiên cứu dữ liệu đời thực đa trung tâm và quốc gia. Ở đây thì nhóm dân số ở trong cái nghiên cứu này thì người ta cũng đưa ra những trường hợp bệnh nhân mà không phù hợp với lại những cái tiêu chuẩn lựa chọn trong những cái nghiên cứu pha 3 như của Himalaya, thì những trường hợp bệnh nhân có điều trị tàn thương trước đó hoặc là cái thể trạng nó sẽ kém hơn những trường hợp bệnh nhân đưa vào nghiên cứu pha 3, hoặc là những huyết khối hoặc cái chức năng gan nó sẽ xấu hơn trai bức BC. Đây em thấy rằng thì trên nhóm số này thì có những trường hợp bệnh nhân có bán bụng thì tỷ lệ cũng rất là cao, xơ gan, cũng như là có bệnh nhân có cái BB4 tức là có huyết khối thì cũng được đưa vào cho so với lại nếu Himalaya không ghi nhận. Thì đây trong nghiên cứu này thì cũng ghi nhận 20% nhóm bệnh nhân Himalaya thì có cái BB4 cũng như là BS bằng 2 lên tới gần 50% các trường hợp. Thì rõ ràng thì trong cái kết quả nghiên cứu dữ liệu đời thực ở đây cho thấy rằng thì trên cái nhóm dân số chung cái tỷ lệ đáp ứng sống còn toàn bộ cũng đạt được là 20.4 tháng, với cái tỷ lệ kiểm soát bệnh chung cũng đạt được là gần 60%. Và trên cái nhóm dân số mà chúng thấy rằng thì không phù hợp với lại những cái điều trị trong những cái dữ liệu pha 3 như là của Himalaya thì vẫn đạt được cái trung bình sống còn lên tới 12.2 tháng. Và trong cái BCOC 2025 chúng ta thấy rằng thì cái dữ liệu cái hướng dẫn cũng đã được cập nhật. Trong đó thì cái vấn đề chúng ta sẽ bên cạnh những cái cá thể hóa liên quan tới lại điều trị người bệnh theo những cái tiến trình Q cũng như là những cái điều trị can thiệp, chúng ta có thấy rằng thì những cái liệu pháp miễn dịch mới cũng ngày càng được đưa vào với cái vai trò bên cạnh cái Himalaya thì chúng ta có bộ đôi STRIDE, bên cạnh nghiên cứu IMRAE 50 chúng ta có bộ đôi AB, thì chúng ta có thêm những cái thuốc được phê duyệt chẳng hạn ipilimumab kết hợp ipilimumab hoặc là camrelizumab cũng như là ribo kết hợp với riboceranib. Thì đây là những cái thuốc miễn dịch. Tôi thấy rằng thì cái vai trò của miễn dịch ngày càng được ưu tiên trong điều trị bước 1 đối với ung thư biểu mô tế bào gan.
Vậy thì cái dữ liệu đề thực tại bệnh viện Ung bướu như thành phố Hồ Chí Minh như thế nào? Ở đây thì chúng em cũng tổng kết lại dữ liệu tại bệnh viện Ung bướu, trong đó thấy rằng thì cái điều trị bước 1 thì ở đây thì cũng tăng dần qua các năm, trong đó thì cái số lượng bệnh nhân ung thư biểu mô tiêu gan đến bệnh viện 4 ngày càng tăng, cũng như số lượng bệnh nhân mà có khả năng tiếp cận với điều trị bước 1 cũng ngày càng tăng. Trong đó thì năm 2024 thì có 162 trường hợp bệnh nhân điều trị với tiếp cận với điều trị bước 1. Trong đó thì những cái điều trị lựa chọn thì đầu tay chúng thấy rằng thì vẫn là những cái TKI với những với cái khả năng thuận tiện cũng như là cái chi phí nó có thể chấp nhận được. Trong đó thì cái sự những bệnh nhân thì ban đầu khi mà bộ đôi AB khi mới đưa vào sử dụng thì ở đây thì cũng có những trường hợp bệnh nhân thì cũng bắt đầu từ năm 2002, có những trường hợp bệnh nhân bắt đầu được sử dụng với đôi AB, và thấy khoảng cuối năm 2025 khi mà cái bộ đôi Stride được đưa vào áp dụng trong cái thực hành lâm sàng thì chúng thấy rằng thì cái số lượng bệnh nhân được tiếp cận với cái điều trị miễn dịch thì cái ngày càng gia tăng. Bên cạnh cái sự sẵn có của thuốc, chúng thấy rằng thì nhờ những cái chương trình hỗ trợ đến từ nhiều phía, chúng thấy rằng thì cái số lượng bệnh nhân được tiếp cận với điều trị miễn dịch thì cũng ngày càng gia tăng tại bệnh viện Hồ Chí Minh của chúng em. Thì do đó thì để làm rõ cái hiệu quả của cái điều trị miễn dịch như thế nào thì chúng em cũng đã tiến hành một cái nghiên cứu. Ở đây thì đề tài này cũng đã được thông qua Hội đồng khoa công nghệ bệnh viện với chủ nhiệm đề tài bác sĩ Nguyễn Đức Toàn. Chúng em cũng đã tổng kết lại khoảng trong số những trường hợp bệnh nhân ở đây thì em xin phép chia sẻ, đại diện nhóm nghiên cứu chia sẻ ở đây thì có 40 trường hợp bệnh nhân ung thư biểu mô tiêu gan điều trị bước 1 với lại phác đồ AB, bệnh nhân tiến xa di căn điều trị bước 1 không thể phẫu thuật được, thì chúng em là sau khi chọn lựa từ 55 trường hợp thì có 5 trường hợp chỉ điều trị có một chu kỳ không ghi nhận, hoặc là những trường hợp bệnh nhân là không đánh giá đáp ứng đầy đủ thì cũng không đưa vào nghiên cứu. Ở đây thì trên nhóm dân số ở đây thì tuổi trung vị là 59 tuổi, trong đó chủ yếu là cái trường hợp BCLCC chiếm 87,5%, y cấp bằng 1 thì chiếm 65%. Chỉ số chai chủ yếu là chai bất A chiếm hơn 95%. Tình trạng viêm gan siêu vi thì có 7,5 trường hợp là không có viêm gan siêu vi. AFP ở đây thấy về mặt cái dân số nghiên cứu, trong dân số này thì cũng cái độ gánh nặng bú cũng khá là nhiều, trong đó AFP trên 400 thì chiếm 57,5%. Bệnh nhân có xâm lấn tĩnh mạch lớn thì ở đây 65% và có di căn ngoài gan là khoảng 50%. Và anh Bi rách 3 thì cũng có một trường hợp. Và tỷ lệ đáp ứng ở đây thì trên cái nhóm phác đồ AB tại bệnh viện Ung bướu thì cũng ghi nhận được cái tỷ lệ đáp ứng là 27,5%. Trong đó cũng ghi nhận có 3 trường hợp bệnh nhân là chuyển đổi được phẫu thuật, và thời gian sống còn chuẩn bị thời gian sống còn là 6,5 tháng. Và khi mà so sánh với các dữ liệu khác cũng như tác giả Nguyễn Thị Dùng cũng như là tác giả Đào Nguyễn Hằng Nguyên thì ở đây thấy rằng thì trong cái nhóm số của chúng em thì về mặt cái tỷ lệ đáp ứng cũng như là cái BFS nó khá thấp. Nhưng mà nếu mà coi lại thì lý do ở đây có thể nhìn thấy là cái gánh nặng khối bú, cái gánh nặng bệnh tật ở đây nó rất là cao hơn so với những cái dữ liệu của các tác giả tại Việt Nam cũng như là cái dữ liệu nghiên cứu 50 với cái nhóm dân số mà AB trên 400 ở đây lên tới 57,5% so với những cái dữ liệu đó chỉ đâu đó khoảng 30-40%, cũng như có tỷ lệ mà xâm lấn mạch máu hoặc là di căn ngoài gan thì nó cũng nhiều hơn. Trong nghiên cứu này của chúng em nó cũng nhiều hơn, do đó thì một phần giải thích cái tỷ lệ đáp ứng cũng như là cái chu kỳ sống còn nó cũng ngắn hơn. Về mặt sống còn toàn bộ ở đây với thời gian chuẩn bị theo dõi là 15,6 tháng thì đạt được là chu kỳ sống còn ước tính là 18,56 tháng với tỷ lệ sống còn 2 năm là 42,5%. Ở đây thấy thì do cái dữ liệu này nó cùng bệnh nhân thì cũng khá còn nhiều bệnh nhân cũng đang còn bắt đầu điều trị, do đó thì sẽ cần thêm những cái thời gian để theo dõi để cái chu kỳ sống còn này nó chín mùi, nó có thể đầy đủ hơn. Dạ. Tuy nhiên thì khi mà so sánh lại thì cái chu kỳ sống còn trong nghiên cứu này của chúng em thì cũng đạt được 18,6 tháng, nó cũng gần như khá là tương đồng với những cái dữ liệu của các tác giả trước đó, với cái chu kỳ sống còn 2 năm đó đạt được trên 40%. Về phân tích dưới nhóm ở đây thì em cũng tiến hành phân tích dưới nhóm thử trong cái nhóm nhân số này. Khi mà phân tích dưới nhóm sống còn thì trường hợp bệnh nhân đối với lại BFS thì khi phân tích đa biến thì cái bệnh nhân có xâm lấn mạch máu hoặc là có cái bệnh nhân có tỷ lệ đáp ứng một phần thì đạt được cái hiệu quả điều trị nó sẽ tốt hơn trên đây. Và về mặt sống còn toàn bộ như hình quý thầy cô các anh chị thấy thì những trường hợp bệnh nhân mà có đáp ứng, bệnh nhân có đáp ứng một phần hoặc bệnh nhân có bệnh ổn định thì cái sống còn toàn bộ nó cũng tốt hơn những trường hợp bệnh nhân không đáp ứng, hoặc là những bệnh nhân có chai bất A 5 điểm so với bệnh trai bất A6 hoặc là B7 thì cái tỷ lệ sống còn nó cũng sẽ tốt hơn rất là nhiều. Và đối với tỷ lệ đáp ứng thì cái chỉ số mà khi mà chúng ta phân tích đơn biến cũng như đa biến thì có một cái chỉ số duy nhất, đó chính là cái y cấp. Trường hợp bệnh nhân y cấp bằng 1 thì tỷ lệ đáp ứng sẽ tốt hơn trường hợp bệnh nhân y cấp bằng 0 trường hợp đó bệnh nhân sẽ có đáp ứng tốt hơn trường hợp bệnh nhân y cấp bằng 1. Và về cái độc tính ở đây thấy rằng thì hầu như những trường hợp bệnh nhân các chỉ số ANPI thì cũng khá là tương đồng từ lúc bắt đầu điều trị đến khi mà tại thời điểm mà tiến hành nghiên cứu trên khoảng 28 trường hợp có đánh giá đầy đủ. Và tỷ lệ bệnh nhân sử dụng bước 2 đối với phác đồ AB ở đây cũng đạt được 60% các trường hợp. Về độc tính điều trị ở đây thì thông thường cũng ghi nhận về độc tính liên quan tới huyết học cũng như là gan thận, chủ yếu là độ 1, độ 2.
với cái biến cố đó mệt mỏi mệt mỏi thì cũng chủ yếu độ 1, độ 2 và cũng không ghi nhận trường hợp tiêu chảy hay nôn ói. Biến cố bất lợi liên quan tới bevacizumab chủ yếu là tăng huyết áp, tuy nhiên độ 1, độ 2 cũng không biến cố bất lợi liên quan tới vấn đề huyết khối, và những biến cố về miễn dịch cũng ghi nhận một số trường hợp có suy thận cũng như suy thượng thận cũng như cường giáp, tuy nhiên chủ yếu là độ 1, độ 2. Còn về đối với strike thì ở đây thì thấy thì mới đưa vào áp dụng tại bệnh viện Ung bướu. Do đó thì chúng em tổng kết trên 15 trường hợp thì cũng trong đó có 5 trường hợp thì đã có đánh giá đáp ứng. Đánh giá đáp ứng thì có 3 trường hợp ghi nhận là bệnh nhân đáp ứng một phần, một trường hợp bệnh nhân đáp ứng bệnh ổn định và một trường hợp bệnh tiến triển. Thì đối với 3 trường hợp đáp ứng một phần thì có 2 trường hợp bệnh nhân đã được chuyển đi phẫu thuật. Thì ở đây thì nhìn trong cái biểu đồ ở đây chúng ta sẽ rõ ràng hơn. Một bệnh nhân thì đã phẫu thuật rồi, và sau khoảng thời gian khoảng gần 9 tháng thì bệnh nhân cũng đã chuyển phẫu thuật, bệnh nhân này đã hoàn tất phẫu thuật. Và một trường hợp thì cũng sau khoảng thời gian 4 tháng đáp ứng một phần cũng đã được chuyển đến khoa và đang chờ phẫu thuật. Một trường hợp nữa thì bệnh nhân thì về mặt đánh giá đáp ứng thì sẽ được trình bày phần phía sau, thấy rằng thì bệnh nhân cũng đang được xem xét phẫu thuật. Và một trường hợp thì bệnh nhân đáp ứng với khoảng thời gian chuẩn bị là 6 tháng, chỉ riêng có một trường hợp bệnh nhân không đáp ứng. Sau khoảng hai chu kỳ điều trị thì bệnh nhân này cũng đã được chuyển qua bước 2. Tuy nhiên thì tất cả những trường hợp bệnh nhân điều trị ở đây thì vẫn đang còn sống. Và để rõ ràng hơn trong cái vai trò của cái phác đồ strike trong cái điều trị ung thư gan, xin phép chia sẻ một cái lâm sàng. Đây là một trường hợp bệnh nhân nam 65 tuổi, bệnh nhân nhập viện với lại lý do nhập viện là đau ba Mỹ hạ sườn phải. Ở đây thì bệnh nhân khám lâm sàng này có gan to dưới sườn 2 cm, cũng như chỉ số HB ở đây là 129,93 nanogram trên ml. Bệnh nhân có viêm gan siêu vi C, viêm gan siêu vi B, chai bút A 6 điểm. Lâm sàng đây hình ảnh chúng thấy rằng hình ảnh MRI rất là rõ ràng, một cái khối tổn thương gan hạ vận thùy 8 có đầy đủ rất là tính chất của cái bắt thuốc cũng như thải thuốc ở thùy tĩnh mạch. Ở đây thì tại hạ vận thùy 8 như hạ vận thùy 4, và đặc biệt trường hợp bệnh nhân này thì bên cạnh hai cái khối rất là bự thì cũng có vài những cái nốt sang thương vệ tinh ở trong đại rác gan hai thùy. Do đó thì bệnh nhân được bên cạnh đó thì bệnh nhân cũng được nội soi trước khi điều trị, nội soi tiêu hóa trước khi điều trị thì cũng ghi nhận có loét dạ dày. Ở đây thì bệnh nhân được chẩn đoán một trường hợp ung thư biểu mô tế bào gan BCLCB giai đoạn mà BCLB chai bức A 6 điểm và có loét dạ dày và có cả tăng huyết áp nữa phần tiền căn trước đó. Thì bệnh nhân được hội chẩn đi chuyên khoa ở đây thì thấy rằng thì cái tổn thương gan đa ổ chưa phù hợp với Tây do cái khả năng thất bại cao và cũng chưa phù hợp với phẫu thuật. Do đó thì bệnh nhân được hội chẩn điều trị toàn thân. Thấy rằng thì trên một cái trường hợp đối tượng bệnh nhân có loét dạ dày có cả bệnh lý tăng huyết áp thì rõ ràng thì theo hướng dẫn chúng ta sẽ có những cái lựa chọn điều trị miễn dịch trong first line. Và trên đối tượng bệnh nhân này thì trên một người có tiền căn loét dạ dày cũng như là miễn dịch thì chúng thấy rằng thì tăng huyết áp thì cái lựa chọn Prostride là một cái lựa chọn phù hợp cho bệnh nhân. Thì sau 4 chu kỳ ở đây thì chúng thấy rằng thì cái tổn thương gan đáp ứng rất là tốt. 4 chu kỳ ở đây từ tháng 20 tháng 10 cho đến tháng 2 2026. Khối u ở đây trên hình ảnh critical anh chị thấy thì đáp ứng gần như là trên 50%. Với chỉ số AFP nó giảm dần theo thời gian, thấy là từ khoảng hơn 100 sau đó hiện nay chỉ còn dưới 50. Và tôi thấy rằng thì trong cái dữ liệu nghiên cứu Himalaya thì những trường hợp bệnh nhân có độ đánh giá có độ sâu đáp ứng bướu thì đáp ứng sâu thì cũng liên quan thời gian tiên lượng sống còn cũng tốt hơn. Bên cạnh đó thì trường hợp này thì cũng có ghi nhận cái độc tính tăng men gan trong khoảng sau cái chu kỳ điều trị đầu tiên á, thì khi mà coi lại những cái dữ liệu từ những cái dữ liệu nghiên cứu thì thấy rằng thì cái độc tính tăng men gan liên quan tới miễn dịch đó, cũng là một cái độc tính cũng có thể xuất thường gặp trên đối tượng bệnh nhân điều trị với phác đồ miễn dịch như là phác đồ strike. Trường hợp bệnh nhân này thì tăng RAT2 thì bệnh nhân cũng đã phục hồi sau 2 tuần. Thấy rằng thì dữ liệu nghiên cứu từ nghiên cứu Himalaya cũng cho chúng ta thấy rằng những trường hợp bệnh nhân có những cái biến cố miễn dịch cũng là một cái dự án đáp ứng và đạt tiên lượng sống còn tốt hơn những trường hợp mà không có những cái biến cố miễn dịch. Và về mặc dù bệnh nhân có những cái độc tính về gan, tuy nhiên chỉ số ANPI của bệnh nhân thấy rằng ở đây thì thông qua tất cả các chu kỳ điều trị đều ổn định. Và bệnh nhân thì hướng xử trí thì tiếp tục thêm 4 chu kỳ nữa thì sẽ xem xét liệu rằng chúng ta có thể khả năng can thiệp phẫu thuật hay chúng ta tiếp tục duy trì hoặc là có thể can thiệp tại chỗ với Tây hay không. Dạ. Thì kết luận bệnh trình bày của mình ở đây thấy rằng thì cái vai trò của điều trị toàn thân bước 1 với liệu pháp miễn dịch ở đây thì chúng thấy đã thể hiện rất là rõ thông qua các dữ liệu nghiên cứu, từ nghiên cứu lâm sàng pha 3 như dữ liệu nghiên cứu Himalaya, nghiên cứu IMRAY 150 hoặc là Himalaya 50 thì chúng thấy rằng thì hiệu quả đặc biệt trên những dữ liệu lâm sàng trên nhóm dân số châu Á và những cái dữ liệu thực cho thấy rằng thì cái hiệu quả đã được chứng minh trong thông qua cái việc cải thiện về mặt tỷ lệ đáp ứng, cải thiện sống còn, và đặc biệt với dữ liệu tại bệnh viện Ung bướu với cái phác đồ AB đã đem lại kết quả với tỷ lệ đáp ứng là 27,5%, tỷ lệ kiểm soát bệnh là 60%, PFS là 6,54 tháng cũng như là chung vị sống còn ước tính là 18,56 tháng. Và với cái phác đồ strike ban đầu chúng thấy rằng thì
có thể cũng thấy những cái tín hiệu tích cực, mặc dù số lượng bệnh nhân chưa nhiều. Tuy nhiên thì cái khả năng tiềm năng mà có thể chuyển đổi phẫu thuật ở bệnh nhân, có một số trường hợp bệnh nhân đáp ứng tốt thì cũng hứa hẹn có nhiều cái dữ liệu tốt trong tương lai. Dạ, xin hết phần bài trình bày của mình. Cảm ơn quý thầy cô, các anh chị đã lắng nghe. Cảm ơn bài báo cáo của bác sĩ Nguyễn Duy Thành. Bài báo cáo có giá trị thực tiễn. Bài báo cáo thì đã giới thiệu đầy đủ các cái liệu pháp miễn dịch đối với cái ung thư tế bào gan, bước 1 của ung thư tế bào gan mà tiến xa mà mình quá chỉ định phẫu thuật. Thì qua cái nghiên cứu, qua cái báo cáo của Brain 150 và Himalaya thì cho ta thấy thì cái cải thiện được OS, PFS và cái tỷ lệ đáp ứng so với cái sorafenib trước đây. Còn tại cái dữ liệu địa thực tại bệnh viện Ung Bướu qua 40 trường hợp thì ta thấy nếu mà dùng cái phác đồ AB thì cái tỷ lệ đáp ứng là 27,7%. Rồi cái PFS là 6,5 tháng và OS thì 19 tháng. Nó cũng tương đồng với với cái thử nghiệm là IM Brace 150. Và tiếp theo chương trình thì trân trọng giới thiệu bác sĩ chuyên khoa Nguyễn Tiến Sơn với một cái đề tài là cá thể hóa điều trị cái ung thư nội mạc tử cung với cái liệu pháp miễn dịch ạ. Kính thưa quý ban chủ tọa, kính thưa quý thầy cô cũng như quý anh chị đồng nghiệp, thì tiếp theo buổi sinh hoạt khoa học thì em xin chia sẻ về điều trị miễn dịch ung thư nội mạc tử cung. Thì đối với ung thư nội mạc tử cung tới thời điểm hiện tại thì cái điều trị miễn dịch chủ yếu là đưa vào giai đoạn tiến xa di căn hoặc là tái phát. Còn giai đoạn tại chỗ tầy vùng thì sau hóa xạ phẫu thuật thì đã có những nghiên cứu cho thấy cải thiện hoặc DMF, nhưng mà đưa vào hướng dẫn điều trị thì chưa. Cho nên trong khuôn khổ bài này thì em sẽ nói về điều trị miễn dịch ở giai đoạn tiến xa di căn. Về các hướng dẫn điều trị thì người ta đã chấp thuận cái việc điều trị miễn dịch kết hợp với hóa trị, hoặc là điều trị miễn dịch kết hợp với hóa trị kết hợp với một cái tác nhân kháng bào trong điều trị bước đầu của ung thư nội mạc tử cung giai đoạn tái phát di căn. Và bước 2 thì sẽ là điều trị miễn dịch đơn trị liệu hoặc kết hợp với điều trị đích, hoặc là các điều trị miễn dịch kết hợp với nhau. Về nội tiết thì liệu pháp nội tiết cũng là một trong những cái liệu pháp toàn thân trong điều trị ung thư nội mạc tử cung. Tuy nhiên cái liệu pháp nội tiết thì chỉ sử dụng trong một số trường hợp đặc biệt, như là diễn tiến cái triệu chứng lâm sàng không có gánh nặng cho bệnh nhân, hoặc là diễn tiến chậm và có những cái thụ thể nội tiết. Về điều trị toàn thân ung thư nội mạc tử cung giai đoạn này thì trước kia thì chủ yếu là hóa trị và liệu pháp nội tiết. Về mặt hóa trị thì có rất là nhiều cái nghiên cứu để đánh giá hiệu quả của hóa trị. Thì đa phần cái hiệu quả của hóa trị nó chỉ kéo dài PFS, chứ OS thì kéo dài rất là ít. Và cái phác đồ hóa trị chuẩn trước kia đó là carbolatin paclitaxel. Liệu pháp nội tiết cũng vậy, thì nó cũng chỉ dành cho một số trường hợp trong ung thư nội mạc tử cung giai đoạn tiến xa di căn. Về liệu pháp miễn dịch trong ung thư nội mạc tử cung thì có gì đặc biệt so với những cái liệu pháp khác? Thì đối với ung thư nội mạc tử cung thì đối với những số cái ung thư thì người ta khi sử dụng liệu pháp miễn dịch dựa trên các điểm kiểm soát miễn dịch thì người ta hay đánh giá chỉ số PD-1. Tuy nhiên PD-1 tuy nhiên trong ung thư nội mạc tử cung thì người ta không có sử dụng cái PD-1 để trong điều trị ung thư nội mạc tử cung. Lý do thì trong ung thư nội mạc tử cung nó vẫn có những cái biểu hiện về PD-1, nhưng mà người ta thấy là trong những trường hợp âm tính thì cái ung thư nội mạc tử cung nó vẫn đáp ứng tốt với điều trị miễn dịch. Cho nên là cái dấu ấn về PD-1 thì nó không sử dụng trong cái việc xét là đánh giá điều trị miễn dịch hay không, mà ta xét đến dấu hiệu hai cái dấu hiệu đó là cái độ ổn định vi vệ tinh và cũng như là cái sự chữa bất hợp sai, tình trạng MSI và MMA. Đối với những cái tế bào bình thường thì chúng ta thấy là trong quá trình mà nhân bản DNA thì nó sẽ có những sai sót, và khi có sai sót thì có rất là nhiều hệ thống để sửa chữa những cái sai sót đó. Thì trong đó thì có một hệ thống MMA là hệ thống sửa chữa bất cập sai. Thì nếu mà tế bào bình thường cái hệ thống này nó không bị khiếm khuyết thì nó sẽ sửa chữa được và nó không gây ra những cái sai sót về lúc mà nhân bản DNA, và nó sẽ làm cho không gây ra những cái bất ổn về vi vệ tinh. Đối với hệ thống sửa chữa bất cập sai thì
nó dựa trên các protein để sửa chữa. Những 4 protein này khi mà nó kết hợp với nhau thì nó sẽ nhận diện ra những cái sai sót khác nhau để nó sửa chữa. Và khi nó có bất thường về các protein này thì nó sẽ dẫn đến là cái tăng khả năng hỏng cũng như là làm tăng tải lượng đột biến DNA. Và khi mà cái khả năng sửa chữa bất cập sai nó bị khiếm khuyết thì nó sẽ tạo nên những cái lỗi trong quá trình nhân bản DNA, bao gồm là xóa đoạn vi vệ tinh hoặc là thêm đoạn, cho nên nó tạo ra các cái tình trạng bất ổn định vi vệ tinh có thể thấp cao, hoặc là nếu mà nó không có sai sót thì là cái vi vệ tinh ổn định. Về cái xét nghiệm thì đối với tình trạng MMA thì người ta xét nghiệm dựa trên protein, cho nên là sẽ sử dụng hormone miễn dịch. Còn cái tình trạng MSI thì sẽ phân tích DNA. Đối với nhiều loại ung thư thì nó có biểu hiện của khiếm khuyết sợi chứa bất cập sai. Tuy nhiên đối với ung thư phụ khoa và ung thư đường tiêu hóa thì nó thấy có tỷ lệ cao hơn, đặc biệt là ung thư nội mạc tử cung. Và ta thấy là trong ung thư nội mạc tử cung, cái tần suất mà tương quan giữa tình trạng khiếm khuyết sợi chứa bất cập sai và tình trạng bất ổn định vi vệ tinh mức độ cao là mức độ tương quan của nó là 90%. Như vậy thì đối với bước 1 của ung thư nội mạc tử cung giai đoạn tái phát di căn thì cái liệu pháp miễn dịch nó mang lại những cái hiệu quả gì thì tiếp theo em sẽ xin trình bày một số cái nghiên cứu. Đầu tiên đó là nghiên cứu cây nốt 868, là một cái nghiên cứu pha 3, người ta nhằm đánh giá hiệu quả của hóa trị kết hợp với pembrolizumab so sánh với cái điều trị chuẩn là hóa trị đối với giai đoạn 3 mà không có điều trị trì căn được bằng phương pháp tài trợ tại vùng, hoặc là giai đoạn 4. Còn đối với trường hợp mà bệnh nhân tái phát thì nếu mà có hóa trị liệu trước đó thì phải qua 12 tháng. Và trong cái nghiên cứu này thì phải xét nghiệm được cái tình trạng MMA, thì chia làm 2 nhóm ngẫu nhiên. Một nhóm là hóa trị kết hợp với pembrolizumab, còn một nhóm là hóa trị kết hợp với placebo. Sau đó thì nếu mà bệnh không tiến triển thì sẽ chuyển qua pha duy trì. Và cái kết chính là PFS, kết cục phụ đó là OS và những cái đánh giá khác. Về đặc điểm nhân số giữa cái phân nhóm có điều trị miễn dịch hay là không điều trị miễn dịch thì gần như là tương đương với nhau. Về mặt kết quả thì bất kể là tình trạng có khiếm khuyết sợi chứa bất cập sai hay không, có hoặc không có, thì người ta cho thấy rằng nếu mà chúng ta thêm vào miễn dịch trong cái điều trị ung thư nội mạc tử cung giai đoạn này thì đều có lợi cho những cái bệnh nhân mà có sử dụng miễn dịch. Do cái lợi ích đáng kể được quan sát ở thời điểm giữa kỳ, cho nên là cái nghiên cứu này thì người ta đã yêu cầu chấm dứt để những cái người mà sử dụng giả dược được ngưng cái sử dụng giả dược. Về mặt OS thì cho dù là phân nhóm BMMA hay là DMA thì về mặt OS thì người ta vẫn chưa thấy được cái sự lợi ích có ý nghĩa thống kê. Tuy nhiên người ta đánh giá là có thể là do mình cái biến cố chưa đủ, với là cái số điểm tại địa điểm phân tích nó chưa đạt. Nhưng mà cái xu hướng thì nó có vẻ như là nó sẽ tách rời cái đường của điều trị có miễn dịch, có nghĩa là cái điều trị miễn dịch nó sẽ có ưu thế là nó sẽ có cái khuynh hướng nó sẽ tốt hơn về mặt OS. Còn về mặt tỷ lệ đáp ứng thì đối với cái điều trị miễn dịch thêm vào hóa trị thì ta cho cái tỷ lệ đáp ứng tương đối là cao, kể là cả phân nhóm mà có hay là không có khuyến khuyết sợi chứa bất cập sai. Nếu mà có khuyến khuyết thì nó tỷ lệ đáp ứng nó lên tới 82%. Còn nếu mà không khuyến khuyết thì là 72% nếu chúng ta phối hợp giữa miễn dịch pembrolizumab với hóa trị. Và cái thời gian duy trì đáp ứng thì đối với điều trị miễn dịch thì bất kỳ phân nhóm nào thì nó cũng kéo dài thời gian đáp ứng. Ngoài ra trong các cái phân loại mô học thì ta thấy là hầu hết các phân loại mô học thì nó đều có lợi nếu mà chúng ta có sử dụng điều trị miễn dịch. Và ở đây thì người ta cũng đánh giá thêm một cái xét nghiệm về PD-1 để người ta xem là trong cái nghiên cứu này cái đầu vào của người ta là người ta sẽ sử dụng cái MMA, nhưng mà trong cái nghiên cứu này người ta cũng đánh giá xem là đối với tình trạng PD-1 thì nó có ảnh hưởng tới kết quả hay không. Thì ta thấy là bất kể tình trạng PD-1 dù có là dương tính hay âm tính thì có điều trị miễn dịch nó đều mang lại lợi ích. Bất kể phân nhóm là có khuyến khuyết về sợi chứa bất cập hay không thì đều nếu mà chúng ta sử dụng miễn dịch thì dù là PD-1 âm hay là dương tính thì đều có hiệu quả. Và các tác dụng phụ thì đối với cái phân nhóm mà có sử dụng pembrolizumab thì các tác dụng phụ liên quan tới miễn dịch sẽ cao hơn, là do chúng ta có sử dụng miễn dịch.
Một cái nghiên cứu khác là nghiên cứu DUI, là nghiên cứu cũng nhằm mục đích là xem hiệu quả của miễn dịch trên ung thư nội mạc tử cung giai đoạn 3, không điều trị triệt căn được, hoặc là giai đoạn 4 hoặc là giai đoạn tái phát. Tiêu chuẩn nhận bệnh thì nó cũng tương tự như là cái nghiên cứu KHKT, nhưng mà cái nghiên cứu này thì nó chia làm 3 nhánh. Với 2 pha đầu tiên là pha hóa trị thì mỗi nhánh sẽ sử dụng hóa trị carbolatin paclitaxel. Một nhánh thì sẽ kết hợp thêm durvalumab placebo. 2 nhánh còn lại ở pha hóa trị thì sẽ kết hợp với durvalumab. Sau cái pha hóa trị, tức là sau 6 chu kỳ, nếu mà bệnh không tiến triển thì chuyển qua cái pha duy trì. Trong pha duy trì thì cái nhánh mà ban đầu chúng ta sử dụng durvalumab placebo thì chúng ta sẽ sử dụng thêm một cái tác nhân kháng bạc nữa là olaparib placebo. Còn 2 nhánh còn lại thì một nhánh là durvalumab kết hợp với olaparib placebo, và cái nhánh cuối cùng là sẽ durvalumab kết hợp với olaparib. Cái mục tiêu chính vẫn là BFS. Thì trong cái kết quả của nghiên cứu này thì dù là ở trên cái phân nhóm có khiếm khuyết sửa chữa bất cập sai thì dù là OS hay là BFS thì có vẻ như là nó đều tốt hơn về phía là chúng ta có sử dụng miễn dịch, bất kể là chúng ta có thêm olaparib hay không. Tức là đối với phân nhóm mà đi MMA có khiếm khuyết trong sửa chữa bất cập sai thì chỉ cần miễn dịch thôi là chúng ta đã có thể có lợi ích so với cái điều trị chuẩn bằng hóa trị. Và tỷ lệ đáp ứng nó cũng tăng. Nếu mà chúng ta trong cái phân nhóm này có miễn dịch thì nó sẽ tăng lên hơn 70% so với khoảng 40% của hóa trị. Còn phân nhóm mà không có khuyến khuyết về sửa chữa bất cập sai thì chúng ta thấy là nếu mà chúng ta chỉ sử dụng miễn dịch không thì gần như nó sẽ không cải thiện, kể cả BFS hoặc là OS, trừ khi là chúng ta có thêm một cái tác nhân nữa là kháng vạc thì nó mới tăng cái hiệu quả của cái điều trị. Về mặt tỷ lệ đáp ứng thì trong cái phân nhóm BMMA thì người ta cũng thấy là dù chúng ta có thêm điều trị miễn dịch hay không thì nó cũng không có tăng được cái tỷ lệ đáp ứng. Tuy nhiên cái thời gian kéo dài đáp ứng thì nó sẽ tăng đáng kể. Kể cả là chúng ta thêm vào miễn dịch hoặc là thuốc kháng báp thì cái thời gian kéo dài đáp ứng nó đều tốt hơn so với chúng ta chỉ sử dụng miễn dịch. Cái đó là điều trị bước 1. Thì như vậy thì trong điều trị bước 1 thì chúng ta có thể sử dụng miễn dịch kết hợp với hóa trị, hoặc là miễn dịch kết hợp với thuốc kháng báp để thêm vào hóa trị để tăng cường cái hiệu quả về mặt BFS cũng như là tỷ lệ đáp ứng cho những cái bệnh nhân ung thư nội mạc tử cung giai đoạn tiến xa di căn. Và với điều trị bước 2 thì chúng em cũng xin chia sẻ cái nghiên cứu study 158. Cái nghiên cứu này thì là dành cho rất là nhiều cái loại bướu đặc, trong đó có nội mạc tử cung. Trong cái nghiên cứu này thì ung thư nội mạc tử cung có khoảng 79 bệnh nhân, trong đó có 49 bệnh nhân là có tình trạng khiếm khuyết bất cập sửa chữa sai. Thì cái nghiên cứu này thì sẽ là bước 2, tức là bệnh nhân phải thất bại với một cái điều trị bước 1, ít nhất là một điều trị bước 1 trước đó, và sau đó được điều trị. Cái nghiên cứu này là nghiên cứu pha 2, một nhánh điều trị với điều trị miễn dịch là pembrolizumab đơn trị liệu. Thì kết quả trong cái phân nhóm mà ung thư nội mạc tử cung thì chúng ta thấy là trong 79 bệnh nhân thì có tỷ lệ đáp ứng là 48%, tỷ lệ kiểm soát bệnh khoảng 66%, và cái trung vị BFS là 13,1 tháng. Ở thời điểm 5 năm thì vẫn còn, ở thời điểm 4 năm thì vẫn còn hơn 60% bệnh nhân còn sống. Người ta xem lại về những cái bệnh nhân mà có tình trạng DMMA thì người ta thấy là cái tỷ lệ đáp ứng lên tới 57%, trung vị BFS lên tới 25,7 tháng. Và một cái nghiên cứu khác cũng là một nghiên cứu pha 3 để so sánh giữa việc điều trị hóa trị so với điều trị miễn dịch kết hợp với một điều trị đích là lenvatinib, cũng là những cái bệnh nhân ung thư nội mạc tử cung tái phát đã thất bại, đã tiến triển sau một cái ít nhất một life hóa trị. Có platinum chia làm 2 nhóm, một nhóm là điều trị bằng điều trị miễn dịch pembrolizumab kết hợp với lenvatinib, nhánh còn lại là điều trị bằng hóa trị doxorubicin hoặc là paclitaxel. Thì trong cái nghiên cứu này người ta cũng thấy là dù là có bất thường về MMA hay không thì việc điều trị bằng pembrolizumab kết hợp với lenvatinib nó đều mang lại hiệu quả về mặt BFS trên toàn bộ dân số là 7,2 tháng so với 8,3 tháng. Còn đối với cái dân số mà không có khuyến khuyết sửa chữa bất cập sai, tức là BMMA, thì ta thấy là cũng có cải thiện là 6,6 tháng so với 3,8 tháng. Và OS nó cũng cải thiện bất chấp là có hay không có khuyến khuyết sửa chữa bất cập sai.
Đối với toàn bộ dân số là 18,3 tháng so với 11 tháng, còn đối với tình trạng BMI là 17,4 so với 12 tháng. Và tỷ lệ đáp ứng đối với trong nghiên cứu này ta thấy là có sử dụng miễn dịch kết hợp với lenvatinib nó cũng cao hơn, gấp đôi so với chúng ta chỉ sử dụng hóa trị. Và gần như tất cả các phân nhóm thì ta cũng thấy là đều, nếu mà chúng ta sử dụng hóa trị cộng với lenvatinib thì nó đều tốt hơn so với hóa trị tiêu chuẩn ở cái nhánh hóa trị tiêu chuẩn. Như vậy thì đối với điều trị miễn dịch trong ung thư nội mạc tử cung thì nó giúp cải thiện về mặt OS, PFS cũng như là tỷ lệ đáp ứng, bất chấp là bước 1 hay bước 2. Trong điều trị bước 1 thì chúng ta phải kết hợp với hóa trị, còn trong điều trị bước 2 thì chúng ta có hai lựa chọn. Nếu mà có tình trạng khuyến khích sự chữa bất cập sai thì chúng ta có thể đơn trị liệu bằng miễn dịch, còn nếu không có thì chúng ta có thể kết hợp giữa miễn dịch với lại điều trị lenvatinib. Và trình bày của em đến đây là hết ạ. Xin chân thành cảm ơn quý thầy cô. Cảm ơn phần trình bày rất là hay của bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Tiến Sơn. Chúng ta lại thấy một cái vai trò của miễn dịch trong một cái bệnh lý ung thư nội mạc tử cung. Đây là một bệnh lý cũng có tính sinh miễn dịch cao, nhưng mà tính sinh miễn dịch này đó tạo ra trong cái quá trình mà phiên bản, tức là nhân đôi của bướu đó. Và cái chỉ số mình đánh giá đó chính yếu là bằng cái MMR, tức là MMR, DMMR hoặc là MSI2. Trong đó là những cái thuốc rất là nhiều cái thuốc khác nhau. Thì ở đây là mình thấy trình bày là có những cái thuốc chính là cái pembrolizumab và cái durvalumab, có thể cộng hay là cộng thêm những cái thuốc khác, ví dụ như là ức chế TKI đó, giống như là lenvatinib hoặc là cái olaparib là ức chế PARP. Thì chúng ta phải nhớ là khi mà chúng ta sử dụng đó thì phải sử dụng đúng cái chỉ định được khuyến cáo, và cái chỉ định đó thì nó sẽ đi đúng theo cái thiết kế nghiên cứu ban đầu, chứ mỗi cái nó có những cái điều kiện sử dụng khác nhau. Thành ra là khi sử dụng thì chúng ta phải làm đúng cái phần này. Chúng ta qua cái phần báo cáo, cái bài tiếp theo của bài này, cũng là cái bài cuối của cái phiên hôm nay, là chăm sóc giảm nhẹ cho bệnh nhân ung thư trong kỷ nguyên miễn dịch. Xin mời báo cáo viên là bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Mạnh Duy đến từ bệnh viện bướu Thành phố Hồ Chí Minh. Dạ, kính thưa ban chủ tọa, kính thưa quý anh chị, quý thầy cô và các bạn đồng nghiệp ạ. Thì hôm nay rất là vinh dự thì em cũng xin được báo cáo một chủ đề, đó là chăm sóc nhẹ cho bệnh nhân ung thư trong kỷ nguyên miễn dịch. Và để tiếp nối các cái dữ kiện, chúng ta cũng thấy rất là ngoạn mục trong điều trị về ung thư, thì cái đời sống của bệnh nhân ngày càng dài hơn, và từ đó nó sẽ có những cái vấn đề mới phát sinh. Thì lúc này thì cái vai trò chăm sóc nhẹ là một cái người đồng hành để cho bệnh nhân vững tin trong cái điều trị. Và em cũng xin lướt qua một số cái ý chính trong cái bài ngày hôm nay. Thứ nhất là về em xin nói qua cái định nghĩa của chăm sóc nhẹ. Thì đây là một cái ngành chăm sóc, và thực sự nó là một cái cách để tiếp cận bệnh nhân. Thì chúng ta sẽ tiếp cận một cách tổng thể về những cái đau khổ về thể chất, tâm lý, xã hội và tâm linh. Và chúng ta không chỉ tiếp cận từ giai đoạn bệnh nhân cuối đời, mà là từ giai đoạn bệnh nhân mới chẩn đoán thì bệnh nhân cũng đã bắt đầu có những cái vấn đề nghiêm trọng. Và những cái dữ liệu trong chăm sóc nhẹ tại Việt Nam thì vẫn thực hiện theo cái hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế đã ban hành năm 2022. Thì chúng em sẽ thực hành chăm sóc nhẹ dựa trên những cái dự phòng và giảm nhẹ những gánh nặng về mặt thể chất, tâm lý, xã hội và tinh thần. Và em cũng xin lướt qua một số cái dữ liệu về chăm sóc giảm nhẹ trên thế giới. Thì chăm sóc nhẹ cũng đã được quan tâm từ những năm 1948, và tới những năm 2002 thì WHO cũng đã ra những cái định nghĩa về chăm sóc giảm nhẹ. Và em cũng xin lượt qua những cái cột mốc về chăm sóc nhẹ tại Việt Nam. Thì đầu tiên là từ những năm 2006 là cũng đã có những cái quan tâm về chăm sóc giảm nhẹ, những cái vấn đề ra những cái hướng dẫn về chăm sóc nhẹ cho bệnh nhân HIV cũng như là bệnh nhân cuối đời. Thì đến năm cột mốc quan trọng đó là năm 2022 thì đã ban hành cái hướng dẫn của Bộ Y tế về chăm sóc giảm nhẹ. Và từ đó tới nay thì với nỗ lực của Bộ Y tế cũng như là Hội Y học chăm sóc giảm nhẹ thì sắp tới cũng triển khai cái mô hình chăm sóc giảm nhẹ tại các bệnh viện tuyến đa khoa. Và em cũng xin trình bày một số cái lĩnh vực, những cái tiếp cận mà phía chăm sóc giảm nhẹ
tụi em sẽ thực hiện. Thì thứ nhất đó là chăm sóc nhẹ sẽ quản lý các cái triệu chứng, nâng cao cái chất lượng cuộc sống. Chăm sóc nhẹ sẽ giúp bệnh nhân hiểu rõ hơn về cái tiên lượng của bệnh, cũng như quản lý những cái tâm trạng của người bệnh, cái vấn đề sống còn và những cái vấn đề về chăm sóc ở giai đoạn cận tử, cũng như là quản lý những cái nguồn lực chăm sóc. Và bên phải đây là cái mô hình về chăm sóc nhẹ. Chăm sóc nhẹ nói chung nó bao gồm rất nhiều thứ, từ khi chẩn đoán, đó là đối với những cái bệnh nhân mà và khi chẩn đoán những căn bệnh mà mình sẽ biết được là nó giới hạn cái cuộc sống của bệnh nhân, và từ đó thì chúng ta kiểm soát triệu chứng, những cái vấn đề về chất lượng cuộc sống, rồi những hóa trị, xạ trị giảm nhẹ triệu chứng, các cái phẫu thuật giảm nhẹ. Và đối với những bệnh nhân mà chăm sóc giảm nhẹ đối với những bệnh nhân ở giai đoạn cuối đời, thì chúng em thực hiện những cái chăm sóc cuối đời, chăm sóc tại nhà, cũng như là đối với những cái bệnh nhân mà cái thời gian còn ngắn, còn tính theo tuần hoặc theo tháng, thì chúng em kiểm soát triệu chứng cũng như là những cái vấn đề về tâm lý cũng như là tâm linh. Vậy thì em cũng xin đi sâu vào cái bài ngày hôm nay, đó là trong kiểm nghiệm miễn dịch thì vai trò của chăm sóc nhẹ như thế nào. Thì đây là một cái sơ đồ của Tổ chức Y tế Thế giới xây dựng để chúng ta hiểu rõ hơn về vai trò của chăm sóc nhẹ. Thì chăm sóc nhẹ là xuất hiện ở trong xuyên suốt, là cái phòng ngừa bệnh tật. Và chỗ đó thì đối với những bệnh nhân mà chúng ta thấy màu xanh lá là đối với những bệnh nhân mà đang bắt đầu quá trình, đã được chẩn đoán và bắt đầu quá trình điều trị, thì vai trò chăm sóc giảm nhẹ nó vẫn còn nhỏ, và sau đó tiến dần tới khi bệnh nhân qua đời thì vai trò chăm sóc giảm nhẹ nó càng lớn hơn, và đôi khi nó còn có vai trò sau cả khi bệnh nhân mất. Đôi lúc có những thân nhân bệnh nhân thì không thể nào mà vượt qua được cái nỗi đau của thân nhân của mình khi mà bệnh nhân qua đời. Thì như chúng ta cũng thấy là chăm sóc nhẹ bây giờ nó thường sẽ cho bệnh nhân, để giải thích cho bệnh nhân có những cái trường hợp là chúng ta sẽ không có thực hiện hồi sinh tim phổi, mà để bệnh nhân mất một cách tự nhiên. Đôi khi thì người nhà sẽ đồng thuận với cái ý kiến đó, nhưng mà khi bệnh nhân qua đời rồi, một ý kiến khác của thân nhân khác, người ta thấy là tại sao không có làm hết cho người nhà của tôi đi, không có hồi sinh tim phổi, thì đôi khi đó là một cái gánh nặng về tâm lý cho những cái quyết định đó. Và không chỉ cho người nhà mà nhân viên y tế khi mà đưa ra một cái quyết định như vậy, đó cũng là thực sự là một cái gánh nặng. Và đây là một cái hình khá là hay. Thì đây là một cái lựa chọn của thân nhân cũng như là bệnh nhân, đó là ở giai đoạn cuối đời thì họ sẽ lựa chọn đó là mất tại nhà, hay là mất tại một cái phòng ICU với xung quanh là cái tiếng bíp bíp của máy thở, máy ECG và các cái máy truyền dịch. Dạ, đây là những cái ưu điểm, những cái đặc điểm của chăm sóc giảm nhẹ. Thì thứ nhất thì chúng em sẽ chăm sóc về mặt thể chất, giảm các triệu chứng, đặc biệt là triệu chứng đau, cũng như là những cái vấn đề về tâm lý và những cái vấn đề về tinh thần cho bệnh nhân. Và đặc biệt thì chúng em có một cái mô hình chăm sóc nhẹ, đó là chăm sóc giảm nhẹ toàn diện, thì cũng đánh trên 4 cái khía cạnh. Thứ nhất là mặt thể chất, thì giải quyết những cái vấn đề đau, mệt mỏi ở giai đoạn cuối đời, những cái vấn đề về xã hội, những cái đau khổ về mặt xã hội, bị kỳ thị, rồi bị cảm thấy cô đơn, bị từ bỏ, mất đi cái sự độc lập, cũng như là những cái nỗi lo lắng về những cái nguồn lực kinh tế, rồi cũng như là tương lai. Ngoài ra thì những cái vấn đề về tâm lý như là lo lắng, rối loạn lo âu, những cái nỗi lo về đau và nỗi lo về cái chết. Đôi khi những cái triệu chứng đau nó làm cho bệnh nhân chịu không nổi, và có nhiều bệnh nhân phải suy nghĩ là tìm tới cái chết. Nhưng mà khi chúng em giải quyết được những cái vấn đề đau đó thì bệnh nhân cảm thấy thoải mái, dễ chịu hơn, và từ đó thì họ cũng không có suy nghĩ tới những cái ý định là tìm tới cái chết nữa. Và những cái vấn đề về tinh thần và tâm linh của bệnh nhân thì cái này cũng khá là mới. Thì trước giờ chúng ta cũng đứng ở vị trí là một người thầy thuốc, thì khi gặp một trường hợp bệnh nhân thì chúng ta
điều trị giải quyết những triệu chứng, nhưng mà đôi khi họ lại có những cái vấn đề về tâm lý và tâm linh khá là nhiều. Họ trách là tại sao là mình là cái người bị mắc ung thư, tại sao mình là nặng như vậy, cũng như là những cái nỗi lo sợ của bệnh nhân về những cái điều mà họ chưa từng biết tới. Và em cũng hôm nay thì em cũng xin đi sâu về những cái quản lý triệu chứng trong ung thư vùng đầu cổ. Thì như chúng ta cũng thấy là đối với những bệnh nhân ung thư đầu cổ thì 40-50% ở cái giai đoạn tại chỗ tại vùng thì sẽ điều trị bước thất bại với các cái điều trị bước 1, bước 2, và có khoảng 40% những bệnh nhân ung thư đầu cổ giai đoạn tái phát di căn cần được hỗ trợ chăm sóc. Và cái bệnh nhân giai đoạn tái phát di căn thì có tiên lượng kém và cái thời gian sống còn có thể là dưới 12 tháng. Và đây cũng là những cái mặt bệnh khác là phù hợp với chăm sóc nhẹ và có những cái triệu chứng cần phải được can thiệp. Và em cũng xin lướt qua một số cái thành tựu trong cái điều trị. Thì hiện tại thì vẫn là cái bước 1 với điều trị liệu pháp miễn dịch và có thể kết hợp với lại hóa trị. Em đi sâu vào các cái phần triệu chứng thì cái kiểm soát đau này đó là một cái trụ cột trong điều trị chăm sóc giảm nhẹ. Thì em cũng xin lướt qua. Thì cái này là một cái sơ đồ là thang điểm đánh giá đau. Thì em cũng cái này cũng khá là quen thuộc với các bác sĩ điều trị ung thư. Thì cái phân độ thì chúng em thường sẽ đánh giá theo cái thang điểm là từ 0 tới 10. 0 đến 3 điểm là đau nhẹ, 4 đến 6 điểm là trung bình và 7 đến 10 điểm là đau nặng. Và cái này là cái giảm đau 4 bậc mới nhất. Thì trước kia thì chúng ta sẽ thường sẽ tuân thủ theo cái giảm đau 3 bậc của WHO, nhưng mà hiện nay thì cùng với phát triển của những cái kỹ thuật thì chúng ta sẽ có những cái giảm đau can thiệp là ở bậc 4 cao hơn. Nhưng mà chúng ta cần phải lưu ý là chúng ta cần phải xác định rõ vai trò của những cái thuốc giảm đau, ví dụ như opioid. Thì khi những cái chúng ta thất bại với những cái giảm đau ở các cái bậc trước thì chúng ta mới nghĩ tới bậc 4. Đôi khi chúng ta áp dụng ngay cái bậc 4 này để giảm đau cho bệnh nhân mà chúng ta quên mất là có những biện pháp hết sức là đơn giản với chi phí thấp và chúng ta bỏ qua thì áp dụng ngay cái này. Thì em cũng được thông tin là tại bệnh viện Ung Bướu thì ở khoa gây mê hồi sức cũng đã có những cái kế hoạch để triển khai những cái giảm đau can thiệp. Và em cũng xin đi qua một số cái triệu chứng khó nuốt, buồn nôn và suy dinh dưỡng. Thì các cái thuốc thiết yếu đó là giảm chống nôn như ondansetron, haloperidol cũng như là diazepam là những cái thuốc hỗ trợ thường được dùng cho bệnh nhân. Về chăm sóc răng miệng, chăm sóc miệng thì để giảm những cái giảm nấm thì chúng ta sử dụng các cái thuốc kháng nấm như fluconazole, cũng như là giảm đau ở vùng miệng thì là súc miệng với lidocaine. Ngoài ra thì chăm sóc nhẹ cũng thế giới thì ở các cái đơn vị bạn thì em cũng tìm hiểu là sẽ có những cái nước súc miệng Magic Mouthwash thì được khoa dược pha chế để cung cấp cho các bệnh nhân này. Ngoài ra để kiểm soát mùi hôi thì metronidazole cũng là một cái thuốc quan trọng. Và em cũng xin nhấn mạnh là tất cả những cái hướng dẫn của chăm sóc giảm nhẹ hiện tại thì nó tới từ những cái kinh nghiệm lâm sàng của các chuyên gia. Và cũng có một cái vấn đề trong ung thư đầu cổ, đó là những cái nguyên nhân mà chúng ta có thể hồi phục được thì chúng ta phải tìm và để giải quyết những cái nguyên nhân đó. Thì một trong những cái triệu chứng mà gây mệt mỏi và suy nhược ở bệnh nhân này là chúng ta sẽ rất là thường gặp. Nó sẽ trùng lắp với những cái vấn đề như là bệnh nhân thiếu máu làm cho bệnh nhân mệt mỏi, cũng như là khi mà chúng ta sử dụng liệu pháp miễn dịch thì nó sẽ có nguy cơ là suy tuyến thượng thận. Đôi lúc những bệnh nhân cũng rất là mệt vì những cái triệu chứng này. Thì ngoài ra thì chúng ta cần phải giải quyết. Còn nếu mà chúng ta không còn một cái triệu chứng gì cũng như là không có can thiệp gì hơn thì đối với những bệnh nhân mệt mỏi giai đoạn cuối thì chúng ta có thể sử dụng vai trò của corticoid. Ngoài ra những cái vấn đề mà rất là nghiêm trọng ung thư đầu cổ đó là chảy máu. Thì chúng ta cần có một số cái lưu ý như là giảm nguy cơ chảy máu bằng cách thay băng, hạn chế thay băng thường xuyên, cũng như là khi mà có chảy máu chảy ra thì chúng ta sẽ ấn và ép tại cái vị trí chảy máu từ 10 tới 15 phút bằng băng gạc, và sử dụng các cái băng gạc có tẩm adrenaline hoặc là tranexamic acid.
Trong trường hợp mà những bệnh nhân chảy máu rỉ rả kéo dài thì vẫn có vai trò của xạ trị giảm nhẹ, xạ trị cầm máu vào cái vị trí khối bướu ạ. Và em cũng xin đi vào cái khía cạnh khác của chăm sóc em nhẹ, đó là đánh giá khía cạnh về tâm lý, xã hội và tinh thần. Thì chắc chắn một bệnh nhân mà mất đi khả năng giao tiếp, đặc biệt là bệnh nhân đầu cổ, khi mà bệnh nhân mất đi cái giọng nói của mình, bệnh nhân mất đi cái khả năng giao tiếp xã hội và không thể nào gặp được người khác, thì nó sẽ nảy sinh các vấn đề về lo âu, trầm cảm, rồi thậm chí đó là mê sảng. Thì bệnh nhân sẽ có những cái hỗ trợ về tinh thần cũng như là giao tiếp với gia đình và xã hội. Bệnh nhân đối với những bệnh nhân ung thư dạng cuối cũng như là ung thư đầu cổ dạng cuối thì những cái khó khăn về tinh thần đó là họ cảm thấy mất đi về ý nghĩa về cuộc sống, lo sợ những cái có thể là cái chết, tại vì cái tiên lượng của bệnh này khá là ngắn. Và có những cái đánh giá đó là những cái đau khổ về mặt xã hội nó cũng kích hoạt những cái vùng trên não giống như là một cái đau về thể chất và cũng cần được phải can thiệp. Và khi đánh giá những cái rối loạn về tâm thần thì chúng em sẽ đánh giá về cái việc đôi khi chúng ta sẽ gặp những bệnh nhân mà mất đi những cái ý nghĩa của cuộc sống, thì cái vai trò của chăm sóc giảm nhẹ sẽ giúp cho bệnh nhân tìm lại những cái ý nghĩa cuộc sống tại cái thời điểm hiện tại, những cái nhu cầu phù hợp với họ. Họ sẽ có những cái đau khổ về mặt cảm xúc, đau buồn và mất mát, đôi khi là có những cái xung đột trong cái điều trị. Bệnh nhân thường sẽ sợ cái chết cũng như là cảm giác cô đơn, bị bỏ rơi, mất kết nối với người thân và cũng không chắc chắn về những cái điều mà xảy ra khi mà họ qua đời. Và khi mà để giải quyết những cái khía cạnh về tinh thần như vậy thì bác sĩ của mình thì hiện tại sẽ cần phải có những cái đơn vị hỗ trợ, và đặc biệt đó là công tác xã hội. Thì đó là sẽ là một cái người bạn đồng hành cùng bác sĩ điều trị để giúp giải quyết những cái vấn đề về khía cạnh tinh thần ạ. Và em cũng xin lướt qua là những cái dữ liệu về nghiên cứu Keynote 4048 về cái điều trị so sánh giữa điều trị pembrolizumab với hóa trị và phác đồ extreme trong điều trị bước 1. Thì em cũng xin lướt nhanh qua cái nghiên cứu này. Thì về đối với những bệnh nhân mà có cái chỉ số CPS trên 1 là đã được hưởng lợi từ phác đồ pembrolizumab kết hợp với hóa trị so với phác đồ extreme, thì chúng ta cũng thấy là đường biểu diễn nó tách rời. Và cái trung bình OS của nhóm sử dụng pembro kết hợp với hóa trị là được 13.6 tháng so với phác đồ extreme là 10.4 tháng, và có ý nghĩa thống kê. Về đáp ứng thì nó tương tự với tương đương với phác đồ extreme. Và về tác dụng phụ ngoại ý thì nó tương đương với nhau. Và em cũng xin đi qua cái nghiên cứu thực hiện, cái khảo sát thực hiện tại bệnh viện Ung bướu mình, là đánh giá cái hiệu quả thực tế điều trị của phác đồ pembrolizumab trong điều trị bước 1 ung thư tế bào vảy vùng đầu cổ tái phát di căn tại bệnh viện Ung bướu, được thực hiện từ tháng 8 lấy số liệu từ tháng 8 2023 tới tháng 5 2025. Và trong nghiên cứu chúng em thì chúng em có được tới được 24 bệnh nhân, và đối với những bệnh nhân mà CPS lớn hơn 1 thì sử dụng đơn trị với pembrolizumab, còn những bệnh nhân còn lại thì phối hợp với hóa trị. Thì em cũng xin lướt qua cái kết quả chính. Thì chúng em thấy được rằng cái tỷ lệ đáp ứng khách quan đó là 47%. Thì trong số các bệnh nhân được đánh giá đáp ứng thì có 9 bệnh nhân là có đáp ứng, và trong đó thì có một bệnh nhân là đáp ứng hoàn toàn, và có 5 bệnh nhân là đáp ứng một phần. Và cái trung bình thời gian điều trị là 7 tháng, và trung bình thời gian theo dõi là 6.5 tháng. Trong cái khảo sát của chúng em thì có 25% bệnh nhân tử vong trong cái thời gian theo dõi. Thì em cũng xin lướt qua slide kết quả. Về hồ sơ độc tính hồ sơ an toàn thì về độc tính thì có 8,3% bệnh nhân giảm mạch cầu hạt độ 3 và không có ca nào giảm mạch cầu hạt, không có ca nào sốt giảm mạch cầu hạt. Có 4,2% bệnh nhân thiếu máu độ 2, nôn ói và viêm gan thì chỉ ở mức độ 1-2.
có một bệnh nhân suy thận độ 3 và có một bệnh nhân viêm giáp do có liên quan tới miễn dịch ở mức độ 1. Thì khi mà so sánh thì mặc dù là cái nhược điểm của chúng em thì cái số lượng bệnh nhân cũng khá ít, nhưng mà chúng ta cũng thấy là những cái tỷ lệ đáp ứng cũng như là cái thời gian PFS, chu kỳ PFS cũng khá là tốt, cũng góp phần vào cái dữ liệu đời thực trên thế giới. Dạ, thì hôm nay em cũng có một cái ca lâm sàng khá là hay minh họa, đó là một cái trường hợp bệnh nhân nam 65 tuổi. Ca này là nhanh đi bác sĩ Duy, em kết luận luôn đi tại vì Dạ. cũng hết giờ rồi em. Dạ. Thì cái trường hợp này thì em cũng đã điều trị đủ 35 chu kỳ, và đặc điểm là ở chu kỳ thứ 28 thì bệnh nhân có cái viêm cơ tim. Thì lúc này thì chúng em cũng nghi ngờ là do cái viêm cơ tim do miễn dịch, nhưng mà khi khám tại bệnh viện Đại học Y Dược thì được kết luận đó là viêm nội tâm mạc nhiễm khuẩn, và sau đó điều trị ổn, phẫu thuật thay van tim và điều trị hết 35 chu kỳ và cũng không có biến cố gì khác. Em cũng xin kết luận đó là thì chăm sóc giảm nhẹ ngày càng trở thành một cái phần thiết yếu trong chăm sóc ung thư toàn diện, và việc tích hợp sớm chăm sóc giảm nhẹ ngay từ thời điểm chẩn đoán giúp kéo dài thời gian sống và cải thiện chất lượng cuộc sống của bệnh nhân. Pembrolizumab kết hợp với hóa trị kéo dài thời gian sống còn, cải thiện triệu chứng và nâng cao chất lượng cuộc sống, hướng tới chăm sóc giảm nhẹ toàn diện cho bệnh nhân. Em xin kết thúc bài trình bày hôm nay. Cảm ơn bài báo cáo của bác sĩ Ngọc Mạnh Duy. Thì chăm sóc giảm nhẹ là một cái phần trong chăm sóc ung thư toàn diện, trong đó thì mình phải có kết hợp nhiều thành tố về thể chất, tâm lý, xã hội và tâm linh. Như vậy là một lần nữa là đại diện cho ban chủ đoàn xin cảm ơn 5 bài báo cáo chiều hôm nay. Thì qua những bài báo cáo chiều chúng ta thấy là cái vai trò của liệu pháp miễn dịch vừa kiểm soát được bệnh và kết cục điều trị rất là tốt. Tuy nhiên tôi cũng thống nhất cái ý kiến của tiến sĩ Linh là mình phải chọn bệnh theo những cái tiêu chí của thiết kế ban đầu đưa ra, thì lúc đó là mới cái kết cục điều trị rất là mới hiệu quả. Thì một lần nữa xin cảm ơn tất cả các báo cáo viên, tất cả các thầy cô đã tham dự cái phiên 2 chiều hôm nay. Thì hội trường hôm nay thì chúng ta dành cho phần closing, cho nên mời các thầy cô mình sẽ kết thúc và chắc chờ trong giây lát để mình chờ các thành viên từ các bác sĩ từ các hội trường khác mình tề tựu vào đây để mình làm cái ending nữa. Rồi xin một lần nữa xin cảm ơn tất cả các quý thầy cô và các bác sĩ đồng nghiệp. Rồi mời báo cáo viên mình lên chụp hình á. Hỏi thư ký các hội trường.
Kính thưa quý vị đại biểu, quý vị khách quý, sau một ngày làm việc vô cùng nghiêm túc và sôi nổi với rất nhiều báo cáo chuyên sâu, nhiều phiên thảo luận giá trị và những chia sẻ rất tâm huyết đến từ các chuyên gia, Hội nghị khoa học kỹ thuật Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh năm 2026 với chủ đề tiếp cận chăm sóc toàn diện cho bệnh nhân ung thư trong thời đại mới đã đi đến phiên bế mạc. Ban tổ chức vô cùng trân trọng khi hội nghị đã nhận được sự quan tâm và tham dự của hơn 600 đại biểu trực tiếp và trực tuyến, bao gồm các chuyên gia đầu ngành, các nhà khoa học và nhân viên y tế đến từ nhiều bệnh viện, trường đại học và trung tâm ung bướu trong nước cũng như quốc tế. Sự hiện diện quý báu của quý vị chính là nguồn động viên lớn lao và là yếu tố quan trọng tạo nên thành công của hội nghị ngày hôm nay. Và ngay sau đây, ban tổ chức xin được trân trọng kính mời bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Đức Hiếu, Phó Giám đốc Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có đôi lời phát biểu tổng kết cũng như bế mạc hội nghị. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa quý thầy cô, quý chuyên gia, quý anh chị em đồng nghiệp. Bây giờ là 17 giờ 8 phút, muộn hơn khoảng nửa tiếng so với chương trình dự kiến. Tuy nhiên chúng tôi cũng rất là ấm lòng khi có gần 50 quý thầy cô vẫn còn nán lại ở hội trường này để cùng tham dự cái phiên bế mạc Hội nghị khoa học kỹ thuật Bệnh viện Ung bướu năm 2026. Kính thưa quý thầy cô, ban tổ chức xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý thầy cô, quý chuyên gia, quý anh chị em đồng nghiệp đã dành thời gian tham dự, đồng hành và đóng góp cho thành công của hội nghị năm nay. Trong khuôn khổ của chương trình, hội nghị đã có 10 phiên khoa học cùng 47 bài báo cáo chuyên sâu thuộc nhiều lĩnh vực của chương trình phòng chống ung thư, bên cạnh các phiên vệ tinh, hội thảo chuyên gia cũng như là chương trình đào tạo liên tục, góp phần tạo nên diễn đàn học thuật phong phú, thực tiễn và cập nhật. Và thành công của hội nghị hôm nay là kết tinh từ sự quan tâm, đồng hành và đóng góp quý báu của quý thầy cô, quý chuyên gia, quý đại biểu, của các đơn vị phối hợp, của các nhà tài trợ cùng toàn thể ekip của ban tổ chức. Thay mặt cho ban tổ chức hội nghị, chúng tôi xin bày tỏ lòng tri ân sâu sắc đến tất cả quý vị đã dành thời gian tham dự, chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm và cùng nhau tạo nên một hội nghị khoa học giàu giá trị chuyên môn và nhân văn. Chúng tôi tin rằng những kết nối chuyên môn được thiết lập, những kinh nghiệm thực tiễn được trao đổi, cũng như những ý tưởng mới được khơi mở từ hội nghị hôm nay sẽ tiếp tục được lan tỏa và phát huy hiệu quả, góp phần thúc đẩy sự phát triển của ngành ung thư học Việt Nam, đồng thời nâng cao hơn nữa chất lượng chăm sóc toàn diện cho người bệnh trong thời đại mới. Kính thưa quý vị đại biểu, phiên bế mạc cũng nhằm khép lại chương trình Hội nghị khoa học kỹ thuật Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh năm 2026. Xin kính chúc quý thầy cô, quý anh chị em đồng nghiệp luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp quý vị trong 2 kỳ hội nghị tiếp theo. Hội nghị hàng năm phòng chống ung thư Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 29 sẽ diễn ra vào ngày 3 và 4 tây tháng 12 năm 2026 và Hội nghị khoa học kỹ thuật Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh năm 2027 sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 5 năm 2027. Xin trân trọng cảm ơn, xin tuyên bố bế mạc hội thảo và xin hẹn gặp lại tất cả quý thầy cô.